Con đường thiêng liêng hằng sống. Lời tựa của Ban Tốc Ký. Sau khi ấn hành xong bộ thuyết đạo của Đức Hộ Pháp đã thuyết trong 10 năm, bắt đầu từ năm Bính Tuất đến năm Bính Thân, chúng tôi tiếp tục xuất bản quyển Con đường thiêng liêng hằng sống để cống hiến quý vị một tài liệu quý giá trong vấn đề nghiên cứu nền giáo lý của Đại đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Con đường thiêng liêng hằng sống là một quyển tài liệu đầu tiên nêu rõ vấn đề siêu hình, mà từ xưa tới nay chưa có một bộ sách nào diễn tả được tận cùng chân lý. Quyển tài liệu này không những là một ánh đuốc soi đường cho người học đạo, mà còn là một tài liệu chép lại đầy đủ những cuộc đối thoại giữa các chân linh cao siêu, nhưng thiếu đạo đức với các đấng trọn lành nơi cảnh thiêng liêng hằng sống. Ngoài ra, tài liệu này có thể được xem là một biểu đồ ghi rõ sự biến thiên về cá tính cùng trình độ tiến hóa của con người qua không gian và thời gian. Trong những ngày khởi đầu ghi chép tốc ký quyển Con đường thiêng liêng hằng sống, chúng tôi bị thiếu sót một đoạn rất quan trọng là đoạn mở đầu. Nhưng may thay lúc chuẩn bị tài liệu để thực hiện lời thuyết đạo của Đức Hộ Pháp, thì được chức sắc, chức việc và đạo hữu quen thân gửi về chúng tôi nhiều tài liệu để đóng góp. Đến khi soạn ra để in, thì chúng tôi tìm thấy bài đầu của Con đường thiêng liêng hằng sống. Thật là may mắn thay, mà cũng là vinh hạnh thay mà cho chúng ta. Vì nếu Con đường thiêng liêng hằng sống mà thiếu bài đầu cũng như chúng ta đi đêm mà không có ánh đuốc vậy. Thật ra khi chép lời thuyết đạo của Đức Hộ Pháp, có nhiều tốc ký viên ghi chép, nhưng chúng tôi thì hoàn toàn thiếu mất một đoạn đầu. Đến nay lại tìm thấy trong số tài liệu mà quý vị có nhà ý đóng góp với chúng tôi muốn biết quý danh để ghi vào danh sách những ân nhân của chúng tôi, nhưng không cách nào biết được. Vậy chúng tôi thành kính ghi lại những dòng chữ này để tri ân vị tốc ký viên nào đã giúp cho chúng tôi hoàn thành quyển Con đường thiêng liêng hằng sống được hoàn toàn đầy đủ. Dầu sao, để cho quyển Con đường thiêng liêng hằng sống có một giá trị tuyệt đối về tinh thần, chúng tôi thỉnh cầu Hội Thánh thiết lập một đàn cơ tại cung đạo cầu Đức Hộ Pháp giáng đàn hiệu đính lại lần chót. Đó là ý nguyện duy nhất của chúng tôi. Thành kính. Phần 1. Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 13 tháng 8 năm Mậu Tý, ngày 16 tháng 9 năm 1948. Con đường thiêng liêng hằng sống là gì? Và 3 cách lập vị. Đêm nay Bần Đạo thuyết đạo có hơi dài chút, ráng ngồi nghe. Kể từ đêm nay Bần Đạo bắt đầu thuyết một đề tài trọng yếu. Đề tài này phải thuyết nhiều đêm mới hết, bởi thế cho nên cứ mỗi 4 đêm thì thuyết một lần. Bần Đạo ráng thúc nhặt cho con cái Đức Chí Tôn có một bửu bối nơi tay, để ngày kia tìm đường đoạt đạo. Đề tài đêm nay là Con đường thiêng liêng hằng sống. Con đường thiêng liêng hằng sống là gì? Nếu hiểu theo chân pháp của Đức Chí Tôn, thì con đường thiêng liêng hằng sống là con đường dành cho các chân hồn khi thoát xác, rồi quay về với Đức Chí Tôn để được định vị, thăng hay đọa. Nhưng nếu hiểu theo triết lý nhà Phật, thì con đường thiêng liêng hằng sống là con đường của luân hồi. Như vậy, con đường thiêng liêng hằng sống là một đề tài thuyết pháp khó khăn, muốn cho toàn thể con cái Đức Chí Tôn thấu đáo, lãnh hội đầy đủ nghĩa lý sâu xa của đề tài đó. Ít ra phải viết thành sách, mà sách ấy tới mấy ngàn trang là ít. Ấy vậy, con cái của Đức Chí Tôn ráng nghe và ráng đi cúng đặng nghe, để nữa sau khỏi hối tiếc và oán trách, nói sao Bần Đạo không cho hay trước, không cho biết trước, để được nghe những điều bí yếu trong nền đạo cao đài, những triết lý cao siêu mà chỉ có đạo cao đài mới có. Tuy nhiên, Âu cũng là một đặc ân của Đức Chí Tôn dành cho đạo cao đài ngày nay, nên mới có mấy đứa nhỏ cố gắng học được tốc ký để ghi chép những lời thuyết đạo của Bần Đạo. Vì những lời thuyết đạo này không phải của Phạm Công Tắc mà là của Hộ Pháp. Hộ Pháp thay lời Đức Chí Tôn nói đạo cho toàn thể con cái của Ngài nghe, quý hay chăng là ở chỗ đó. Bần Đạo may duyên được Đức Chí Tôn chọn làm ngự mã quân của Ngài để thay Ngài lập nền chánh giáo, tức là nền đạo cao đài này, để thay thế tất cả tôn giáo đã có từ trước. Vì lẽ các tôn giáo ấy ngày nay không phù hợp với lương tri lương năng của loài người nữa,
hay nói một cách khác là các nền tôn giáo ấy ngày nay đã bị bế. Nhớ lại, từ khi Đức Chí Tôn chọn Bần Đạo làm hộ pháp, dạy Bần Đạo phò loan và chấp bút, đặc biệt hơn hết là chấp bút, vì nhờ chấp bút mà Bần Đạo được Đức Chí Tôn dạy cách tham thiền. Khi biết tham thiền rồi mới nhập tịnh, nhưng nhập tịnh không phải dễ, chỉ sai một tí, sót một chút là có thể hỏng cả cuộc đời. Nhập tịnh mà không tới thì bị hôn trầm tức là ngủ gục, còn nhập tịnh mà quá mức thì phải điên đi mà chớ. Nhập tịnh mà đúng rồi, còn phải nhờ các đấng thiên liêng mở huệ quang khiếu nữa mới xuất hồn ra được. Con đường mà chân thần xuất ra rồi về với Đức Chí Tôn là con đường thiên liêng hằng sống đó vậy. Chính Bần Đạo được Đức Chí Tôn mở huệ quang khiếu, nên mới được về hội kiến cùng Đức Chí Tôn, và đã học hỏi được nơi Đức Chí Tôn nhiều điều bí yếu bí trọng. Ngày nay, giảng con đường thiên liêng hằng sống, là Bần Đạo muốn dìu dắt chân thần của toàn thể con cái Đức Chí Tôn về với Đức Chí Tôn qua một hình thức thuyết đạo. Con đường về với Đức Chí Tôn không phải dễ, mà cũng không phải về là tới liền. Muốn về với Đức Chí Tôn ta phải qua nhiều cung nhiều điện. Mỗi cung chúng ta gặp một sự lạ, mỗi điện chúng ta gặp một huyền vi khác nhau, phải đi từ cung này đến điện nọ, nên gọi là dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Về được với Đức Chí Tôn thì không còn hạnh phúc nào bằng. Một kiếp tu chưa chắc đã về được với Đức Chí Tôn, muôn 5.000 kiếp mà nếu thiếu tu, cũng không khi nào về được với Đức Chí Tôn. Mấy anh mấy chị ráng nhớ điều đó. Mà tu thì sao? Trong cửa đạo cao đài này đã dạy tu rồi, nhất là Bần Đạo đã giảng nhiều rồi, ấy là ta phải lập đức, lập công và lập nguồn đó vậy. Bây giờ trở lại đề tài dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Như hồi nãy Bần Đạo có nói, nhờ hồng ân đặc biệt của Đức Chí Tôn, Bần Đạo được diễm phúc hội hiệp cùng Ngài, và trước khi hội hiệp cùng Ngài, Bần Đạo cũng đã được hội kiến cùng các đấng thiên liêng nơi cõi thiên liêng hằng sống. Kể từ đêm nay, Bần Đạo không thuyết đạo, mà Bần Đạo chỉ nói lại, thuật lại những gì Bần Đạo đã thấy, đã nghe, đã biết, khi gặp các đấng nơi cảnh thiên liêng kia. Âu cũng là phương pháp giúp cho toàn thể con cái Đức Chí Tôn biết trước cảnh đó như thế nào, để nữa có về thì không bỡ ngỡ. Bần Đạo nói, con cái Đức Chí Tôn nghe, rồi tưởng tượng như mình có một người hướng dẫn, và đi đến đâu thì người hướng dẫn giải thích đến đó. Tỷ dụ như người ngoại quốc đến nước Việt Nam được một người hướng dẫn và giới thiệu các thắng cảnh tại Việt Nam đó vậy. Mỗi chân hồn nơi thế gian này, khi thoát xác đều phải quy tụ tại đền thánh này, và đi từ trong đền thánh này đến các cảnh giới khác. Tại sao phải vào đền thánh này, mà không vào các đền thánh khác? Tại vì đền thánh này tỉ như một trường thi, mỗi năm chánh phủ mở một kỳ thi như thi tú tài chẳng hạn, địa điểm đã ấn định rồi. Chỉ có thi nơi đó mới có giá trị. Tòa thánh này cũng vậy, Đức Chí Tôn lập ra để con cái của Ngài lập công, lập đức, lập nguồn, mà về với Ngài. Vào đền thánh tức là vào hiệp thiên đài, đi từ hiệp thiên đài đến cung đạo. Nhưng muốn vào cung đạo phải qua cửu trùng đài. Mỗi nấc của cửu trùng đài là mỗi lần khảo dược của các đấng thiên liêng, là mỗi lần cứu rỗi của cửu vị nữ Phật, là mỗi lần cầu xin của các đẳng linh hồn. Toàn thể con cái Đức Chí Tôn đọc lại mấy bài kinh từ đệ nhất cửu đến đệ cửu cửu, đến tiểu tường và đại tường, thì biết. Trong cửa đạo cao đài có 3 cách về với Đức Chí Tôn, hay là có 3 cách lập vị mình. Cách thứ nhất, các chân hồn mượn xác phàm phải đi theo phẩm trật cửu thiên khai hóa, tức là theo hội thánh cửu trùng đài, dùng tài sức mình lập công để đoạt đạo, nghĩa là phải đi từ bậc đạo hữu lên lễ sanh, giáo hữu, giáo sư, vân vân, phải lập công từ tiểu thừa, trung thừa đến thượng thừa, phải ăn chay từ 6 ngày mỗi tháng đến 10 ngày, rồi ăn chay trường luôn, phải tu thân, tề gia, trị quốc, bình thiên hạ. Các chân hồn đi theo phẩm trật cửu thiên khai hóa, còn phải có tự tính, rồi tha tính, tức là giác nhi giác tha đó vậy. Có tự tính rồi tha tính tức là có tự độ mình, rồi độ chúng sanh.
Đạo cao đài khác với các nền tôn giáo khác là ở chỗ đó, trước hết phải độ mình, độ gia đình mình, rồi độ ngoài thân tộc, tức là độ cả nhân loại vậy. Mình phải học để mình hiểu đạo rồi, nói sao cho thân tộc mình hiểu đạo, chẳng những nói đạo cho thân tộc mình biết mà thôi, mà phải nói đạo cho toàn nhân loại nữa. Mình học để biết đạo là lập đức, nói đạo cho thân tộc mình biết đạo là lập công, độ toàn nhân loại là lập nguồn. Có làm đủ 3 điểm đó mới về được với Đức Chí Tôn bằng con đường cửu thiên khai hóa. Cách thứ hai, lập vị mình theo thập nhị đẳng cấp thiên liêng, tức là theo hội thánh phước thiện. Nơi đây ngoài việc ăn chay giữ gìn luật đạo tùng theo chân pháp của Đức Chí Tôn, còn phải dùng đức để lập vị mình. Muốn lập đức phải đi từ minh đức, tân dân, thính thiện, hành thiện, giáo thiện, chí thiện, vân vân. Lập đức là gì? Là dùng sự thương yêu để cứu độ chúng sanh mà Đức Chí Tôn đã có nói. Sự thương yêu là chìa khóa mở cửa Bạch Ngọc Kinh, là vậy đó. Các đẳng chân hồn tái kiếp đang chơi vơi trong tứ diệu đế khổ. Muốn thoát khổ họ phải thọ khổ, có thọ khổ mới thắng khổ. Người đi theo thập nhị đẳng cấp thiên liêng là dạy người ta thọ khổ để thắng khổ. Muốn dạy người ta thọ khổ trước hết thì mình phải thọ khổ đã. Muốn thọ khổ thì không gì hay bằng dùng đức thương yêu. Cho nên bậc thứ nhất của thập nhị đẳng cấp thiên liêng là minh đức đó vậy. Có thương yêu mới thọ khổ được, ta thương cha mẹ ta mới chịu khổ mà bảo dưỡng cha mẹ lúc tuổi già, ta thương con ta mới lo tảo lo tần nuôi nó khôn lớn, ta thương những người cô thế tật nguyền ta mới tầm phương giúp đỡ họ, mà tầm phương giúp họ là thọ khổ đó vậy. Thọ khổ rồi mới thắng khổ, thọ khổ không phải một ngày, một bữa, mà phải thọ khổ cho đến nơi đến chốn, nghĩa là nuôi cha mẹ cho đến tuổi già, lo cho con từ khi còn bé cho đến lúc nó tự lo cho nó được. Hai điều đó còn dễ, đến lo cho thiên hạ hết khổ mới khó. Vì khi lo người này, hết người này đến người khác, và cứ như vậy trọn kiếp sanh mới gọi là thắng khổ. Có thắng khổ mới về được với Đức Chí Tôn bằng con đường thập nhị đẳng cấp thiên liêng. Cách thứ ba là cách tu chân, hay là cách tịnh luyện cũng thế. Những người đi trong cửu phẩm thần tiên, hay đi trong thập nhị đẳng cấp thiên liêng, khi mình nhận thấy là đã lập đức, lập công, lập nguồn rồi, hay là đã thọ khổ và thắng khổ rồi, mà còn sức nữa, thì vào nhà tịnh, để được tu chân. Nơi đây các vị đó sẽ được học phương pháp luyện tinh hóa khí, luyện khí hóa thần, tức là tinh khí thần hiệp nhất, là hường hư đó vậy. Bây giờ trở lại con đường thiên liêng hằng sống, khi chúng ta qua khỏi cửu trùng đài bước vào cung đạo, trực ngó lên trên không thấy bát quái đài nữa, mà thấy đại hải mênh mông, thấy mờ mờ mịt mịt, càn khôn vũ trụ bao la không thể gì tưởng tượng được. Bắt đầu từ lúc này chúng ta bước vào con đường thiên liêng hằng sống rồi đó. Nếu đi theo con đường cửu thiên khai hóa và con đường thập nhị đẳng cấp thiên liêng thì khác. Vì đi hai con đường đó là khi ta mãn kiếp về với Đức Chí Tôn, ta đi với cả linh hồn và thể phách. Còn hôm nay chúng ta về với Đức Chí Tôn bằng chân thần, vì bần đạo may duyên được đặc ân của Đức Chí Tôn cho phép, nên mới đi riêng, cũng như đi tắt vậy. Chúng ta ngó lên thấy như đại hải mênh mông, nhưng thật ra không phải đại hải, mà là vòm trời của càn khôn vũ trụ. Nơi xa xa, khi ẩn, khi hiện trong mây, một tòa nhà nguy nga đồ sộ, thoạt ẩn thoạt hiện mập mờ, vừa ngó thấy thì ta muốn đến ngay, không biết làm sao đến. Vừa lúc đó pháp thân ta như có một sức mạnh hút đi, không đi, mà đến mau như đi bằng máy bay vậy. Đến rồi ngó thấy quần sanh nhân loại muôn trùng, lớp đến lớp đi không biết bao nhiêu mà nói, nhiều như vậy, mà dường như không có tiếng động nào, thứ tự lớp lang có trật tự lắm. Nơi đó gọi là cung thánh, tức là cung để cho các chân hồn ra khỏi cảnh thiên liêng đi tái kiếp, mà cũng là nơi tiếp rước các đẳng linh hồn sau khi tái kiếp trở về. Nơi đó giống như một trạm hàng không, hay là trạm xe lửa vậy, kẻ đi, người đến muôn trùng, đi thì buồn, về thì vui,
nhưng tất cả đều hiển hiện lên khuôn mặt của mọi người một sự lo lắng chung. Đi cũng lo, mà về cũng lo. Đi mà lo là lo không biết xuống thế gian có làm tròn bổn phận khi giao ước với Đức Chí Tôn không. Về cũng lo là lo không biết phẩm vị mình ra sao, có còn hay mất. Lo lắm, mọi người đều lo lắm. Kỳ sau, Bần Đạo giảng tiếp về cung thánh và cung thể thiên hành hóa. Phần 2, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 18 tháng 8 năm Mậu Tý, ngày 21 tháng 9 năm 1948. Cung thừa thiên hành hóa. Y như lời hứa hẹn của Bần Đạo hôm qua, chúng ta rủ nhau dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Hôm qua chúng ta đã đến cung thánh, chúng ta đã hiểu sơ lược quần sanh nhân loại trên mặt địa cầu này. Hôm nay Bần Đạo dắt chư hiền hữu vào nơi cung thừa thiên hành hóa. Nơi đó chư thánh đang ngồi cân lường từ việc tương lai, từ trái địa cầu này qua trái địa cầu khác. Nơi đó không có một buổi nào họ không tưởng đến tinh thần nhân loại trong càn khôn vũ trụ. Từ nước này qua nước khác, họ ngồi, họ lập chương trình định quyết, ai đến, ai về để cứu vãn tình thế. Không có buổi nào họ quên được. Hạng nhất hơn hết trong cung thừa thiên hành hóa. Chúng ta hiểu rằng chư thánh không buổi nào họ quên lo cho số mạng của chúng ta. Ta phải dục tấn tới nữa, tới cung hành hóa ta dông rui trên con đường xa xăm, vòi vọi, bởi trên đường đi đến cung hành hóa thiên hạ vắng vẻ, ít ai. Từ thử tới giờ, muốn quy tiên, muốn vị Phật, chẳng phải dễ gì đoạt đặng. Từ loài người, biết người, ta so sánh coi luật pháp giúp nhân loại thành tiên, thành Phật như thế nào. Tất nhiên muốn thành tiên thành Phật phải tu bao nhiêu năm. Chúng ta coi đạo giáo tại sao không tăng tiến. Chúng ta tính xem đạo giáo đã giúp thiên hạ đoạt vị gì. Phong thần Trung Hoa hay của Phù Tang không giúp họ gì hết, chỉ làm họ tạo thêm bất mãn. Luân luân chuyển, không giúp họ tạo được phẩm vị gì hết. Phần đông họ nhờ quả kiếp họ định vị cho họ mà thôi. Vì cớ chúng ta thấy trên mặt địa cầu này nhiều vị oán đạo giáo lắm. Bần Đạo nói điều ấy để quan sát, vì chúng ta phải dục tấn trên con đường vô cùng vô tận. Kiếp sanh của chúng ta mặc cho thiên hạ nói dễ mà khó gìn chân lý. Chúng ta đi đến nơi khác hơn cảnh náo nhiệt đã trải qua. Trái lại, con đường chúng ta đi hôm nay thật là huyền diệu đẹp đẽ, an nhàn làm sao. Ta vừa bước tấn tới, thì thấy trong mình ta thơ thới nhẹ nhàng, dọc theo hai bên con đường ta đi ấy. Cảnh nào cũng hữu tình, khi nhắc đến thế gian làm ta buồn rầu, nhưng nơi đây không có cảnh nào làm cho các bạn thơ thới bằng. Hễ nói tiên, thì có tiên, mấy bạn biết sao không? Mơ mộng chẳng phải là chuyện không có, ta đi tới mãi, càng đi sâu chúng ta thấy hưởng vui khoái lạc vô cùng, chúng ta sẽ đi tới cảnh đó, để tạo ra các pháp giới. Muốn đặng thì đặng vô biên huyền bí, chúng ta thấy các việc ta chưa đoạt đến mà dòm thấy mặt thiên hạ đặng, họ không phải lãnh đạm với ta đâu, chờ ta đặng đón rước ta. Ta thấy trên khuôn mặt họ hiện ra đủ khôn ngoan, hiền từ, đức tánh thiên liêng lộng lẫy không còn một mảy may phàm cách, cái phong thần vẫn còn huyền bí vô biên, họ muốn thế nào thì đẹp cả đôi như vậy. Trái lại có một điều vẫn giữ thể pháp của họ cho dễ nhìn, như chúng ta gặp bác tiên y, như trong tượng vẽ không thay đổi mấy, đặng, thiên hạ nhận ra cho đặng. Bởi trong thâm tâm cao siêu ấy cho chúng ta tìm phương đoạt tánh, chúng ta thấy địa giới không thua gì càn khôn vũ trụ, từ thượng cổ đủ hết. Tôi xin nói không phải địa cầu này làm bạn với địa cầu này, mà thôi, mà nơi địa cầu khác họ đến làm bạn. Những đấng đến đó họ ở địa cầu khác họ qua không phải ở địa cầu này. Họ ở địa cầu về đoạt phẩm vị cao siêu, chớ địa cầu 68 này. Bần Đạo nói, ở địa cầu 68 này có loạn nhiều chớ không phải có con cái nhiều. Bần Đạo nói, họ đừng nói chuyện, mà trên đầu họ muôn ánh hào quang xẹt tứ tung ở không trung. Họ đừng nói chuyện ở đây, mà họ điều đình tới địa giới khác. Cả càn khôn vũ trụ huyền bí vô biên không tỏa đặng, ấy là một phẩm vị thể thiên hành hóa cầm quyền tạo đoan, không có điều gì họ không làm đặng. Cái quyền ấy như đàn cựu chúng ta nói, tiền trảm hậu tấu, họ nịnh có, trung có, nhưng chúng ta muốn tìm bạn mật thức tinh thần nghị lực,
Trí não huyền bí. Nơi cung thể thiên hành hóa có cảnh nào mà không có, ta thấy hoàn cảnh phụ phê phạt giới, không sở năng nào thiếu thốn, địa cầu này muốn đủ, thì họ bảo bọc cho tồn tại không thể thiếu pháp giới nào. Phần 3. Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 8 tháng 9 năm Mậu Tý, ngày 10 tháng 10 năm 1948. Bát Quái Đài và Bích Hải. Đêm nay Bần Đạo giảng tiếp con đường thiên liêng hằng sống. Chúng ta đã định bộ tại cung thể thiên hành hóa, ngày nay giảng về cung ấy. Chúng ta đi tới nữa sẽ gặp cảnh ly kỳ, nhất là buổi giảng đạo hôm nay, cốt yếu giảng cho cả chức sắc thiên phong, là các phần tử trong thánh thể của Đức Chí Tôn đó vậy. Chúng ta tiến tới mãi đi trên con đường đó xa vô cùng tận, không thể gì định thời gian. Chúng ta tới nữa, thử nghĩ, chúng ta ngồi trên chiếc máy bay như thế nào, thì đi theo cơ huyền diệu pháp như thế ấy. Ngồi trên cơ huyền diệu pháp tức là ngồi trên chiếc xe bí mật của Chí Tôn, để đến một đài sáng suốt chiếu diệu. Đài ấy có 8 gốc kêu là Bát Quái Đài, không thể gì chúng ta tả ra với lời nói đặng. Bởi đài ấy huyền bí biến hóa vô cùng, nó có 8 cửa, trong 8 cửa chúng ta ngó thấy cả vạn linh và vật loại, các hình thể vạn linh đều xuất hiện hình ảnh sáng xuất hiện ra hào quang chiếu diệu. Trong 8 gốc có 8 cái cầu, lạ thay, cầu ấy không phải bằng cây ván, mà nó là 8 đạo hào quang, cầu ấy bắc ngang bờ. Dưới cầu ấy chúng ta ngó thấy dường như một bích hải nước sao, sóng dợn như biển sôi nổi đó vậy. Trong 8 gốc chúng ta thấy đó, chắc cả thảy đều để ý nơi gốc ta đến, thấy nhân loại đi tới đi lui nhiều hơn hết. Lạ thay, cầu ấy rất huyền diệu, ai đứng đó được mới biết mình nhập vô Bát Quái Đài. Lúc để bước lên cầu, cầu ấy chuyển đi, làm cho chúng ta phải yếu, đi không đặng, chúng ta muốn thối bộ. Khi chân vừa bước tới chính mình ta ngó thấy dường như mình yếu đi, nhưng người nào bước tới cũng đặng, đi được nửa chừng nếu không đủ thiên vị, hay vì tội tình oan gia nghiệt chướng chi, mà chúng ta đã đào tạo nơi mặt thế này, chúng ta đi tới nửa cầu sẽ bị lọt xuống Bích Hải. Lọt xuống đó rồi ta thấy hồi lúc đi, còn ở trên cầu, chúng ta thấy hình ảnh còn đẹp đẽ tốt tươi, hễ lọt xuống Bích Hải, rồi chúng ta thấy hình thù đen thui dị hợm lắm, ta không thể tưởng tượng, còn hơn loài mọi kia tối đen như vậy. Tội nghiệp thay khi ta thấy nơi ấy, có nhiều bạn đồng tu với ta, những bạn chung sống với ta ở trong lòng Đức Chí Tôn đó vậy. Chúng ta may duyên được ngó thấy mình ngồi trên chỗ cao trọng để làm người khán giả, dòm thấy người bạn của chúng ta lâm vào cảnh ấy, dầu ai vững tâm thế nào tôi tưởng khó cầm giọt lụy đặng. Ngộ nghĩnh có một điều là không khi nào sai chạy, Bần Đạo dám quả quyết rằng, không có điều nào qua pháp luật vô biên ấy. Chúng ta ngó thấy mỗi việc nơi thế gian này ta, nên lấy làm bài học đặng định tâm chúng ta, đặng tu tĩnh tinh thần ta cho nên chí thiện, chí thánh, hầu xứng đáng làm phần tử thánh thể của Đức Chí Tôn. Đừng mộng tưởng một hành tàn nào trong kiếp sống thế gian này của ta có thể khuất lấp qua khỏi quyền thiêng liêng của Đức Chí Tôn được. Ta minh mẫn, sáng suốt, biết phân biệt tội phước đặng định số phận thiêng liêng, quyết hẳn rằng không có điều nào khuất lấp luật pháp thiêng liêng của Đức Chí Tôn đã định cả. Bần Đạo may duyên đặng thấy hình trạng ấy, chúng ta không thể gì định hành tàn người này hay, người kia dở, người này nên, người kia hư. Nhiều điều ta ngó thấy trong cảnh này khác hẳn với khuôn luật vô hình, chúng ta chẳng thể nào đoán trước được. Bần Đạo thấy người bạn nhờ ơn thiêng liêng của Đức Chí Tôn, ơn riêng ban cho người bạn ấy, người ấy có người chí thân là một đấng cầm quyền trọng hệ trên hư linh tức là Diêu Trì cung Thất Nương. Bần Đạo nói rõ, người ấy là Vương Quan Kỳ chú ruột của Thất Nương vậy, người mở đạo mà chẳng biết đạo là gì hết, đi theo một tư tưởng của nền chánh giáo do Đức Chí Tôn định quyết tư tưởng của người ấy và cả hành tàn. Nếu chúng ta thấy ta sẽ lên án là tả đạo bàn muôn chắc hẳn vậy. Lạ thay, khi Bần Đạo quay lại dòm thấy nhiều bạn rơi xuống Bích Hải khóc lóc, còn người đó có bận thiên phục giống hình đội mạo giáo sư, lại áo tốt vắt vai, mão cầm nơi tay, bận quần cụt ở trần đi ngật ngờ, ngật ngưỡng cười một mình không biết cười cái gì,
đi ngang qua bát quái đài như không vậy. Ấy các bạn đủ biết, dầu hành tàn của người bề hữu vi thấy trái hẳn nền chân giáo Đức Chí Tôn, mà trọn tâm tín ngưỡng Ngài, ta đoán không đặng. Người thọ thiên phục áo mão dầu không thế gì mặc vô được, ghi cầm nơi tay đi ngang vô bát quái đài không quyền lực nào ngăn cản được. Chúng ta nên lấy bài học ấy đặng để trong tâm, đừng phê bình công kích, thoảng ta có phận sự dạy dỗ, để dìu dắt cả các phần tử thánh thể của Đức Chí Tôn, và chúng ta có được quyền lấy oai nghiêm của mình tìm phương thế nào dạy dỗ đặng hiểu biết về phần hình thể và phần hồn của toàn con cái Đức Chí Tôn, ngoài ra không có quyền gì công kích, tự kiêu. Mình bất quá là một phần tử trong thánh thể Ngài, mà thôi, không đặng quá tự tôn tự trọng, cửa thiên liêng. Chúng ta có những linh hồn, thoảng may duyên tạo nhiều linh hồn nữa. Tất nhiên ta có đủ quyền năng, dìu dắt con cái của Đức Chí Tôn trở về trong đường lối khai phá của người. Ấy là phận sự của chúng ta đó. Phận sự, khi nào gọi đến phận sự, thì không có quyền sở hữu chi riêng của mình nơi đó, chẳng phải quyền hành riêng tư của mình, thì không có lý do được tự kiêu, tự làm phận sự. Nếu nói chánh đáng nữa, thì ta bất quá là cái máy thiêng liêng của Đức Chí Tôn, mạnh yếu tại nơi người điều khiển, không phải tại chúng ta có quyền tự chủ tự kiêu gì, mà đoạt được. Chúng ta có quyền thay thế làm thầy làm cha của con cái Đức Chí Tôn, chúng ta không có quyền làm chủ sự đầy đọa họ bắt làm nô lệ. Chẳng phải vì công nghiệp vĩ đại hay là công nghiệp tối cao của mình, mà trở lại khi rẽ các chân linh xuống thế gian này. Nếu các bạn không giữ cho nó công bình ấy cũng không phương thoát khỏi tội đó, bởi nó là phương pháp trị loạn vậy. Có điều thảm trạng hơn hết là có nhiều kẻ đi đến nơi, biết mình đi không được đến bờ, khóc lóc rồi trở lại. Cả thầy tưởng tượng coi họ cốt yếu tái kiếp làm người, để trả oan nghiệt của họ là vì lẽ đó. Phần 4. Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 12 tháng 9 năm Mậu Tý, ngày 14 tháng 10 năm 1948. Sự ngăn cách giữa khổ hải với bát quái đài và ao ô trì. Bần đạo giảng tiếp con đường thiên liêng hằng sống. Kỳ trước bần đạo đã đi đến bát quái đài, tưởng cả thảy đều nhớ. Hôm trước bần đạo chỉ giảng về bài học của chúng ta khi vượt qua khổ hải để đến bát quái đài. Hôm nay, bần đạo giảng tiếp tại sao chúng ta lên bát quái đài bằng con đường khác hơn con đường những kẻ đã đến. Vì những kẻ khác bị một cây cầu ngăn cách giữa khổ hải và bát quái đài. Cầu ấy buộc họ không thể gì đến bát quái đài, phải thối bước. Sự thảm trạng của họ không thể gì tả được, sự thối bước đó diễn tiến trước mắt. Chúng ta không có người nào cầm giọt lụy của mình đặng, ngó thì đau khổ vô ngần. Vậy kiếm hiểu coi, bát quái đài ấy là gì? Phải chăng là tòa tam giáo của Đức Chí Tôn, do Thánh Ngôn để lại? Chúng ta quan sát coi trạng thái. Muốn đến bát quái đài chúng ta phải qua ao ô trì, chúng ta thấy bát quái đài nó thù luộc ở dưới trồi lên trước mặt chúng ta. Chúng ta thấy hình nó giống như cây cột có 8 cửa vậy. Cột đài ấy có 8 cửa là thất đầu xa. Có 7 đầu trong 8 cửa ngăn cản các chân hồn không cho vào bát quái đài, duy chỉ chưa có cửa Phật mà thôi. Cả 7 cửa kia quỷ dữ không cho ai qua lại. Không có lực quyền nào đi ngang qua đặng. Chúng ta dòm phía dưới thấy đại hải mênh mông, nước cuồn cuộn xanh như biếc, sóng giận ba đào. Mỗi làn sóng có đề chữ khổ, chúng ta chia ra đi trên ấy. Chúng ta thấy giận hào quang nổi lên dữ tợn lắm. Mấy chữ lớn là sanh, lão, bệnh, tử. Làn sóng giận lên rồi hạ xuống. Mỗi làn đều có một chữ khổ. Chúng ta thấy đau khổ trong bụi sanh. Thấy làn sóng rồi chúng ta thấy khổ nhục, khổ dữ lắm. Mỗi làn sóng đều thấy khổ. Thử nghĩ đại hải như thế nào, thì khổ hải là cả nước mắt của chúng ta như thế ấy. Nếu chúng ta xin phép Đức Chí Tôn vô đài ấy, chúng ta biết trước rằng, đó là tòa tam giáo Ngọc Hư Cung, chúng ta được hiểu trước hết. Nếu Chí Tôn cho vô, thì chúng ta chẳng phải đi ngang qua cầu như những người kia vậy, con đường ta đi khác hơn. Chúng ta tưởng rằng, đường bần đạo dắt cứ đi trên con đường hằng sống. Con đường này khác hẳn với con đường kia.
Chúng ta dung rủi trên con đường thánh cho nên chúng ta muốn đến tất nhiên sẽ đến. Chí Tôn có bát quái đài, chúng ta ở ngoài thấy mênh mông hào quang chiếu diệu một nhà 8 cửa. Khi chúng ta vô, rồi đài ấy biến mất, chỉ còn càn khôn vũ trụ chung quanh chúng ta. Đài ấy vẫn xây mãi, mà ta biết rằng đài ấy là tòa Tam giáo. Chúng ta không thấy cái trạng thái hình thể nó ra sao, khi chúng ta đến hào quang chiếu diệu xông lên làm như ngọn lửa vậy. Lửa ấy chẳng phải là lửa thật, nó là hào quang, cho ta thấy trước, rồi nó biến mất đi. Kế thấy một cây cân công bình hiện ra trước mắt chúng ta, rồi cũng từ từ biến mất. Chúng ta thấy mình chẳng khác nào như khán giả đứng trước đài kia coi cả kiếp sanh chúng ta. Từ trước nó sẽ có trước mắt chúng ta, không điều gì sót. Phải chăng nơi ấy kinh Phật nói là minh cảnh đài, chớ không phải kiến, trước mặt chúng ta thấy. Khi trước chúng ta làm những việc gì nay, nó sẽ chiếu lại cho xem chẳng khác gì như mình xem tuồng hát bóng vậy. Mỗi khi mình hành động gì trong kiếp sanh, khi xưa hôm nay, đều ngó thấy trước mặt, và cân ấy tùy theo nên, tội phước, mà hiện tượng ra hết thảy. Quyết đoán một cách công bình không sai chút nào hết, phải chăng đó là huyền bí của tòa thiên liêng ấy? Vậy hành tạng đã có trước mắt, luật Tam giáo chẳng hề sai chạy. Kiếp sanh đã làm gì đời hay đạo, mặc luật thiên liêng không sót một điều. Chúng ta muốn coi cái bí pháp xử trị ra sao, đi vô đó, thì biết. Những người khác, họ đi đường nào, chúng ta không ngó thấy. Khi vô trong đài, rồi họ cũng như mình, đồng thể như mình. Nếu họ vô rồi không phân biệt họ được nữa, ngó thấy quyền pháp trong đài ấy tình trạng rất ngộ nghĩnh hào quang chiếu diệu. Khi bước lên cây cầu đứng rồi thấy chung lộn với nhau, vạn vạn người đi ngang qua đấy. Có một điều ngộ nghĩnh là chúng ta ngó thấy nam hóa nữ, nữ hóa nam không còn hình ảnh nữa. Đến bây giờ trong đài ấy hiện ra hai ánh lửa. Nếu người nào thiếu lòng thương yêu không biết thương mình, không biết thương người, nếu phạm vào luật thương yêu ấy, thì dầu nam, cũng phải hóa nữ. Nữ đã trọn kiếp tu thực hành nghiêm luật thương yêu đó, thì đặng hóa nam. Có một điều ta nên để ý là không biết lúc nào họ ra cửa, khi họ ra không biết họ ra cửa nào. Chúng ta ra chỉ biết mình thôi, không thể gì đoán được mấy người kia. Nếu có đoạt phẩm vị họ chỉ biết lấy họ mà thôi, họ thành tiên, thành Phật, cũng tại đó. Khi họ ra nam hóa nữ, nếu họ có tội tình gì, thì bắt họ phải trở lại đầu kiếp. Dầu cho hình luật định, họ phải đầu kiếp, nhưng họ còn quyền duy chủ của họ nữa, không có quyền luật nào buộc họ phải đầu kiếp liền được. Họ đặng vô đài ấy 1.200, 2.400 đến 3.000 năm ở đó an nghỉ vui hứng. Ngày giờ nào biết ta có thể đầu kiếp trở lại, đặng kiện pháp, đến giáo đạo, hành đạo. Chừng ấy chúng ta ra khỏi niết bàn đặng đầu kiếp. Ngày ấy chúng ta định cho chúng ta chớ không phải Ngọc Hư cung định cho chúng ta. Ta có quyền tự chủ khi đã định nơi cõi hư linh, còn khi mang xác phàm này, rồi, thì mình không định được nữa. Có nhiều đấng thiên liêng đến trọn một kiếp sanh, mà không làm gì được lại phải đầu kiếp. Ấy vậy chúng ta, nên kể trong sử của chúng ta từ thử đến giờ. Nhất là đạo giáo họ để tâm thần tìm cho nhân sanh một thuyết không đúng với chân lý thiên liêng chút nào. Họ lập thuyết là phân chúng sanh ra nam nữ, làm ra khuôn khổ nam nữ thọ thọ bất thân, cả nền tôn giáo tạo ra pháp giới bất công, là nữ bao giờ cũng chịu thiệt thòi hơn nam. Đạo vợ chồng ở trên thế gian này chúng ta nên cẩn thận để ngày kia về đến bát quái đài khỏi thất lỗi với vợ. Nếu người vợ đối tròn bổn phận với mình, thì họ được hóa nam. Chừng ấy là người bạn mật thiết với chúng ta, thoảng như chúng ta làm sai với bạn chúng ta, thì ngày kia bạn ta trách ta rằng, tôi xuống trần chung sống với bạn. Những cảnh khổ bạn không dìu dắt tôi, bạn còn hân hủi tôi nữa. Câu trách ấy ta phải chịu Phật giáo cho nữ đồng quyền nam. Tôi nói quả quyết rằng, chừng nào chúng ta thấy nơi mặt thế này đoàn em nữ phái mình biết sợ, kiêng nể pháp luật, thì nó cũng như nam vậy. Nếu bạc đại nó, hủy bỏ nó không dìu dắt đồng sống nhau, ngày giờ đến bát quái đài nó hóa nam dòm lại nó là người bạn quý nhất của mình, cũng chịu đau khổ trọn kiếp sanh.
Chúng ta tưởng lấy làm đau đớn không giúp được, trái lại còn khi rẽ gớm giết, chúng ta đến sẽ thấy chỗ đó không còn nam nữ nữa. Hư linh kia quả quyết rằng, có nhiều bạn nam ta quen biết, đầu kiếp nữ tại thế gian này, không biết là bao nhiêu, nhiều lắm. Có các đấng cao siêu đến yêu nồn tứ chuyển này đặng tạo hình các chân hồn, họ xuống tại thế đặng chuyển thế, dầu nam nữ ở các cung cũng đến tại thế gian này, làm đàn bà đặng thay các sắc dân ấy, để chuyển thế, chân thật nơi cõi hư linh kia không phân biệt nam nữ. Đức Chí Tôn nói, nam không được lấn quyền hành hơn nữ, nam nữ đều con của Đức Chí Tôn hết, nói như thế ta biết không có gì lạ. Phần 5, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 19 tháng 9 năm Mậu Tý, ngày 21 tháng 10 năm 1948. Cực lạc thế giới và hình ảnh Phật mẫu. Đêm nay chúng ta rủ nhau dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống, trước bần đạo đã đắc chư hiền hữu, chư hiền muội vào bát quái đài chung chịu với các bậc quỷ nhân hay nguyên nhân. Tưởng khi chúng ta vào đó mỗi đứa chắc hẳn rằng sẽ được gặp nhiều người bạn quen có thâm tình yêu mến chúng ta. Trước khi chúng ta ra khỏi bát quái đài, rồi không còn hình thể nhơ nhớp như trước nữa, bỏ bảy khí chất tạo thành hình thể chúng ta, nhờ đi ngang qua bát quái đài, bước thiên liêng ấy, bần đạo tả cho chúng ta rõ con đường đi ấy không phân biệt nam nữ, còn cả thảy hình hài thể chất chúng ta nhờ huyền diệu ấy mà tiêu hủy, nó biến thành đạo hào quang, chúng ta dầm lại, bần đạo quả quyết rằng chúng ta tưởng như thể xác này là gió bụi, chúng ta không còn mặc một mảnh áo, hay mảnh vải gì khác nữa. Chúng ta trở nên trầm lộn với đạo hào quang vinh diệu kia che phủ. Khi chúng ta ra khỏi bát quái đài, rồi thấy vui sướng chúng ta không tả được. Phải chăng nơi ấy là nơi chúng ta đã đoạt đặng thánh thể ta? Nhà Phật gọi tiên phong đạo cốt. Khi ra khỏi bát quái đài, các bạn chúng ta ở trong bát quái đài không có người nào là không bạn với chúng ta. Chẳng bao lâu nữa các vị ấy là thân nhân của chúng ta. Đây rồi chư hiền hữu, chư hiền muội còn ba điều vui hơn nữa, ba hạnh phúc mà chúng ta không bao giờ hưởng được nơi mặt thế này. Chúng ta đi, chúng ta dục tấn tới con đường thiên liêng ấy. Con đường này là con đường chúng ta phải đi, duy có một điều đi trên con đường chúng ta đã đi. Con đường quen này chưa gặp trong bát quái đài có người nào ác hết, dầu biết hay không biết chẳng hạn, khi về cạnh ấy không đấng nào xa lạ với chúng ta, không phải một loài với chúng ta, mà lại trong bát quái đài có cả thân nhân chúng ta đó vậy. Một điều chúng ta sẽ ngạc nhiên hơn hết là, chúng ta đi trên con đường thánh này thấy những hạng lãnh đạm ấy cũng mừng rỡ, cũng vui thấy nhau vậy. Nhưng không bằng những người đi qua cầu bát quái đài rồi, khi chúng ta tưởng tượng các đấng ấy, thì họ sẽ nghinh tiếp mừng rỡ chúng ta, mừng rỡ một cách nồng nàn như người thân nhân của họ vậy. Và họ còn ứ lụy nữa, trong đài tiếp trước mừng rỡ tôn trọng ấy, chúng ta chưa thấy vị đế vương nào tại thế gian này mà hưởng được đặc ân ấy. Chúng ta tự hiểu rằng, cõi thiên liêng hằng sống kia không phải để rước những vị chí thánh mà thôi, mà cảnh thiên liêng vinh diệu kia thoảng chúng ta biết tự tu thân giải oan nghiệt, tội chướng, thì đoạt đặng chân huệ tinh thần của chúng ta vậy. Một điều chúng ta đừng tưởng họ căm ghét chúng ta. Sự vinh hiển của họ có bao nhiêu, thì mình cũng được vui hưởng bấy nhiêu như họ vậy. Tới cửa đó hết sự ganh ghét, giành giật, hiềm thù với nhau, cảnh đó là cảnh vui hưởng hạnh phúc chung với nhau. Chúng ta thấy vật loại cũng có tình đời với chúng ta. Có một cảm tình không thể gì tả đặng, như loài chim chóc, thú cầm, cây cối, đều có để trong tinh thần của chúng ta một thâm tình quen biết nồng nàn đặc biệt với nhau. Con người ở thế gian này gọi nam thanh, nữ tú, nhưng bần đạo quả quyết rằng, thế gian này không có. Nếu có, thì cũng chẳng đẹp bằng, ở trên đó không người nào không xinh. Nơi cảnh ấy không cần gì ăn mặc, họ muốn, thì hiện tượng có, tỉ như mình muốn cái gì đẹp, thì có cái nấy, nhất là mấy cô nhỏ muốn chi đặng nấy. Cái kiếp chúng ta nơi cảnh này, là cảnh giả. Chúng ta đoạt ý muốn một điều vui hơn nữa, là những người thiếu thú nơi mặt thế này, nếu họ đoạt vị được, thì ngày đó họ vui hưởng biết bao nhiêu.
Chúng ta đến nửa xa xa dòm tới một phương trời xanh, thấy một vân động đẹp vô biên, vô giới, không tả bằng mực hay bút nghiêng được. Vân động ấy hữu tình nồng nàn, với chúng ta làm sao đâu. Chúng ta thấy xa xa kia phất phới một cây phướng theo chiều gió phất phơ, màu chiếu diệu, đầy hào quang, mà cây phướng ấy lại quen, phướng ấy là tình cố hữu với chúng ta nữa. Bần đạo dám nói chắc rằng những kẻ nào gốc gác ở Tây Ninh này đã lìa khỏi xứ sở lâu rồi, đến khi về tới Trảng Bàng trượt lên ngó thấy hình dạng núi Bà xanh ngắt kia, bắt nhớ lại mọi cảnh đáo để. Bần đạo nói cái tình của mình đối với cây phướng trước mặt kia, có muôn triệu sự mến yêu. Bởi vậy nên chúng ta ngó thấy rồi dường như kẻ ấy muốn chạy sao cho mau đến Tây Ninh, đến đặng thấy tòa lầu nguy nga chớn chở đẹp, đẽ vô cùng. Tại đó cũng biến hóa vô biên, nào nhà nghệ, nào nhà kiến trúc, làm cho cả tinh thần phải gẫm nghĩ xem mê man, không có họa đồ nào vẽ được hết. Chúng ta thấy bước qua nền bên kia chúng ta đi đó chẳng phải cát đất, đó là hào quang chiếu diệu. Chúng ta vô tòa lầu các ấy đủ các hạng người chúng ta quen thuộc hồi trước. Bần đạo chẳng cần nói, cả thảy cũng đều biết. Nội bao nhiêu đó chúng ta sẽ biết cảnh đó thế nào. Chúng ta được gặp bạn thân yêu không còn e lệ nam nữ, kìa bạn ôi! Bạn thân mến, không có gì ngần ngại nữa, tình thương chúng ta sống lại, ân ái chập chồng, anh em xác thịt. Đối với cảnh ấy nó không nghĩa lý gì hết. Bần đạo nói rằng cái luật thương yêu ấy nó hiện tượng ra không phải vô nhân đạo, nó hiện tượng tình hạnh phúc lớn lao, làm cả mấy người dòm thấy hiểu hạnh phúc, vui hưởng cái tình ấy. Họ để cái thâm tình nơi cảnh ấy, có một điều quyền năng vô tận mà chúng ta không hưởng được. Chúng ta không thể hưởng được cảnh ấy nơi thế gian này. Ngộ nghĩnh thay, tỷ như chúng ta đã lưu lạc cõi xa, khi bần đạo về đến, thấy cảnh ấy, thấy nó nồng nàn thâm thúy biết bao nhiêu, họ mừng rỡ tiếp trước. Bần đạo nói, nơi cảnh ấy chúng ta muốn gì đều có trước mắt, nên giờ khắc này, chúng ta vừa tưởng muốn người bạn nào, thì sẽ có người bạn ấy ngay. Bần đạo căn dặn một điều, đặng ngày sau về cõi thiên liêng khỏi ân hận là vợ chồng với nhau. Bần đạo nói đồng ý kiến hay không, là về tâm lý, để về đến cõi ấy, rồi ân hận. Bần đạo khó tả được, vì sự thương yêu của họ còn mặn nồng yêu ái hơn nữa. Những hạnh phúc đã qua họ rớt giọt nước mắt đau thương, trong thế gian làm người 100 năm, còn cảnh kia đời đời kiếp kiếp, chúng ta đi tới, vô cửa, họ sẽ dắt chúng ta đi tới nữa, thấy vui hớn hở vào thân ta, không biết vui hưởng thế nào, có phải chăng là nhờ nơi cửa đạo. Gọi là cực lạc thế giới, ngoài cảnh đó ra bần đạo chưa tìm được cảnh nào hơn cảnh ấy, chỉ có nơi đó mà thôi Phật gọi là cực lạc thế giới. Chúng ta vào trong cũng thấy một cái ngai, đến trước ngai vinh diệu ấy, chúng ta vừa dòm lên giường như có một đấng ấy chúng ta có thể gọi là bà già. Nếu chúng ta tưởng một vị tiên nữ, thì có một vị tiên nữ, muốn thấy già, thì già, muốn thấy trẻ, thì trẻ, rất huyền diệu. Chúng ta được vào, vô thấy bà mẹ mình, ông nội, dòm lên cũng thấy mẹ, cháu nội, dòm lên cũng thấy mặt mẹ. Bởi vậy cho nên cả tình ái của mình đều thấy cả nghiệp năng yêu ái của mình. Ở thế gian này, mẹ hay chửi mắng, rầy la, khi chúng ta về cảnh ấy thấy người mẹ có nhân tình làm sao đâu, chớ không phải như các bà mẹ ở thế gian này vậy. Hễ khi thấy bà rồi cả tình ái xưa không thể gì tả ra hình trạng được, rồi tình ấy buộc chúng ta dầu đứa nào cứng đầu bao nhiêu, mà khi thấy cái thâm tình cao trọng của bà mẹ cũng phải đổ lệ, rơi châu. Bần đạo dám chắc có nhiều người tin đạo, hiểu đạo mà chưa biết. Thử hỏi Đức Di Lạc Vương Phật, dầu Ngài đến bậc cao trọng bao nhiêu, cũng là con, nghe ra dường như chưởng quản các nơi, do quyền của Đức Di Lạc. Còn Phật mẫu nơi cung Tạo Hóa Thiên là mẹ của chúng ta. Có một điều bần đạo chẳng dám nói, muốn biết cái tình mẹ yêu con thế nào, chúng ta thấy tượng của Phật mẫu. Đức Di Lạc quỳ đằng sau lưng chắp hai tay đưa lên đó, dầu bần đạo không tả hai nghĩa lý ấy, cả thảy cũng đều hiểu quyền năng bậc nào, nghĩa là mẹ cũng vẫn là quyền mẹ. Trái ngược lại cầm quyền vi chủ, mà bần đạo làm con phải hiếu hậu vi tiên,
quyền năng ấy cũng để là mẹ. Phần 6, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 26 tháng 9 năm Mậu Tý, ngày 28 tháng 10 năm 1948. Do quyền năng Phật Mẫu mỗi khi thấy người thì y như hình ảnh của mẹ ta. Hôm nay Bần Đạo giảng tiếp dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Trước khi tiếp Bần Đạo nói rõ cái chí hướng của Bần Đạo thế nào, mà từ trước đến nay Bần Đạo giữ căn bản đặng trụ các bạn đi cùng Bần Đạo trên con đường thiên liêng hằng sống. Cả thảy các bạn nam cũng vậy, nữ cũng vậy, có một điều làm cho Bần Đạo ái ngại lo lắng hơn hết. Trước khi mở nền đạo, đã có định phận đặng đi độ những chân hồn thánh thể của Đức Chí Tôn, nhất là đối với mấy anh mấy chị niên cao, kỵ trưởng, Bần Đạo lo lắng với nhiều điều hơn hết. Vì cớ cho nên Bần Đạo giảng dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống, cốt yếu là để cho có địa vị trước mặt cả thánh thể Đức Chí Tôn, nhất là mấy anh mấy chị lớn biết con đường đi, hiểu rõ thấy trước mặt dường như mình đã biết rồi, định tinh thần, đừng mờ mệt, ái náy, sợ sệt, ngập ngừng, đường mình đi quen tất nhiên mình đặng mình đi mạnh bước trên con đường thiên liêng hằng sống. Bần Đạo cùng các bạn kỳ trước đã ghé nơi tạo hóa thiên tức tòa thiên cung Phật Mẫu là Diêu Trì Cung. Bần Đạo có nói một điều làm cho chúng ta nên suy nghĩ nhiều là huyền bí vô biên của Phật Mẫu. Bần Đạo nói sơ lược huyền năng thế nào, mà khi chúng ta vào kiến diện Ngài, ta ngó trên mặt Ngài ta thấy mặt bà mẹ ta, sanh ta, đương như bụi sống, đương lo bụi trở về. Bần Đạo tưởng ngó thấy bà mẹ sanh Bần Đạo, tưởng cả thảy cũng đều ngó thấy người mẹ của họ vậy. Nếu lấy theo cái trí học tưởng tượng không biết con mắt thiên liêng có chiếu hình mẹ ta chiếu diệu ra không, hay là huyền diệu vô biên của Phật Mẫu cho chúng ta thấy như vậy. Bà mẹ hình hài chúng ta đây, là nhân viên của Đức Phật Mẫu bên phái nữ đó. Phái nữ ráng để tâm nghe điều ấy, là nhân viên mật thiết của Đức Phật Mẫu, trước khi đã để tại thế gian này một hình hài vào lòng mình sản xuất, tất nhiên là Phật Mẫu đã giao quyền năng tạo đoan trong tay mình đó vậy. Chẳng cần nói cái vinh diệu của người đàn bà khi người con ấy, nên người, biết dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Mình về tại cung Diêu Trì dòm lên thấy tượng ảnh của mình, không vinh diệu nào bằng, cái vinh diệu ấy, có điều trọng hệ là giàu nam, nữ cũng vậy ráng giữ một điều này. Coi chừng đừng thất hiếu với cha mẹ, ngày mình ngó thấy hình ảnh của Đức Phật Mẫu, thì thấy người mẹ nhân từ, hiền hậu vô cùng, hạnh phúc mình được hưởng đó. Còn trái ngược lụng lại nếu ta thất hiếu, ta dòm vào hình ảnh của Phật Mẫu, ta thấy nét mặt nghiêm nghị và lãnh đạm, chúng ta sẽ hết sức đau khổ đó. Bây giờ, chúng ta đi vô đến cảnh ấy, muốn cái gì đặng cái nấy, vì cớ cho nên Đức Phật Kim Cang, khi đoạt đạo có đi vào cảnh ấy, để một câu thơ tượng hành khúc là chân thần ấy vậy. Bởi nơi cảnh ấy, hễ mình tưởng cái gì, muốn cái gì, thì được cái nấy. Nếu mình chưa thỏa mãn trong mấy ngàn kiếp sanh thuở trước, mà khi mình được hữu hạnh, hữu phước, về đến Phật Mẫu được, thì chừng ấy chúng ta muốn cái gì nó sẽ hiện ra để làm cho chúng ta thỏa mãn cái tinh thần, cũng như cái hạnh phúc ở thế gian này vậy. Loài người tìm mãi hạnh phúc của kiếp sanh, mà trong kiếp sanh, không bao giờ đoạt được. Chúng ta có thấy, khi trước trong đạo sử để lại, nếu chúng ta muốn biết đạo Minh Châu chúng ta đều ngó thấy trước mắt. Có một điều kẻ nào có đi, thì mới biết. Còn tánh tộc mạch nghe nói nơi Diêu Trì Cung có vườn Ngạn Uyển, mà vườn Ngạn Uyển ấy ra sao? Trong kinh luật có nói mỗi mạng sanh con người, đều có hiện tượng một bông nở trong vườn Ngạn Uyển. Mỗi khi bông ấy héo rụng tất nhiên là có một người chết, tại thế này gọi là chết chớ không phải chết. Loài người không bao giờ chết cả, chết ấy là chúng ta thay một cái áo, để ngoài, vào nhà tắm rồi ta mặc lại nữa. Sự sống chết như thay đổi cái áo kia vậy thôi. Trước mắt chúng ta, hiện tượng hào quang chiếu diệu một vườn hoa, đẹp đẽ đủ màu. Vườn hoa ở cảnh thiên liêng ấy, không phải như vườn hoa ở thế gian này đâu. Bông hoa thiên liêng ấy sẽ sống 1 triệu lần, do nơi quyền năng biến hóa của nó, và nó sẽ hiện tượng biến hóa trước mặt ta vô cùng tận vậy. Bởi vì nó thay đổi màu sắc rực rỡ vô biên.
Cho nên mỗi phen kiếp sanh tại thế này, đường tấn hóa trên con đường trí thức tinh thần, mỗi khi nhân loại tấn triển lên, thì vườn Ngạn Uyển nó sẽ đổi hình đổi tướng một cách đẹp đẽ vô ngần. Nghe trong kinh luật nói, nơi ấy là nơi vạn linh, hay nơi Ngọc Hư Cung, hoặc là nơi Cực Lạc thế giới. Nếu chúng ta tưởng tượng, thì nó sẽ hiện tượng ra trước mặt chúng ta. Có một điều là kẻ tộc mạch muốn đi tới đặng biết cái hướng của mình thế nào. Khi dòm lại thế gian phía sau lưng hiện tượng trước mặt chúng ta dường như con sông Đại Hải, và thấy bờ sông bên kia người ta đứng muôn trùng thiên số không thể nào đếm được. Còn phía xa mù tịch bên bờ sông đông đảo vô cùng, mắt ta không thể nào trông thấy, và đếm được. Chúng ta thấy xa xa thiên hạ vô số bên kia bờ họ đương khóc than đau khổ vô cùng. Có một điều làm người tộc mạch ngạc nhiên hơn hết là, không biết họ sao, mà đông đảo. Bên bờ sông bên này nam, cũng có, nữ cũng có. Bên bờ sông bên kia nam, cũng có nữ cũng có. Nhưng họ cứ dòm chừng nhau ở bên mé thiên cung. Họ buồn rầu như lo lắng, như đợi chờ ngày tái kiếp, muốn đi nửa đặng mà sống. Thương thay người mé bên kia sông dòm qua mé bên đây sông, thấy họ thảm đạm khóc lóc, buồn rầu, không biết bao nhiêu mà kể. Nam cũng vậy, nữ cũng vậy, ráng để tâm mà nghe một điều này, là một điều bí mật trọng yếu cho kiếp sanh, nên hiểu kìa. Ở mé bên đây thiên hạ hào quang chiếu dịu đẹp đẽ vô cùng, còn ở mé bờ bên kia sông, thấy hình thể họ khô khan đau thảm tiều tụy, và buồn rầu. Hỏi vậy bên này làm gì dòm bên kia lại khóc, bên kia dòm qua bên đây lại đau khổ, đó là luật thiên nhiên vẫn có một, vì luật thương yêu, mà những người đứng bờ sông bên kia dòm qua, bên đây dòm lại, là những người trước kia đã có tình thương yêu với nhau, mà những khi có sự trắc trở nhân tình, nên họ bị quả kiếp, mà họ phải tự sát lấy họ. Người đàn bà nào tự vận hay người đàn ông nào tự sát rồi người nào có thiệt lòng thương yêu chân thật ấy. Trước đã xuống uổng tử thành để đầu kiếp mà trở lại căn quả, vì không trọn căn số của mình còn niên kỷ bao nhiêu, cũng phải trở lại đầu kiếp. Vừa đến tuổi cập kê nam nữ đôi bên vừa có tình dục đã phát động ra, thì là chết, làm cho chết. Dầu hai đàn đứng trước mặt nhau, cũng không khi nào làm chồng vợ với nhau đặng. Chừng ấy người trọn lòng thương yêu chân thật, thì Đức Phật Mẫu Sư Độ cầu rỗi với Đức Chí Tôn đem vào cảnh thiên liêng hằng sống. Còn người nào không biết tình thương, thương bằng tình giả dối xảo trá phải đầu kiếp trao lại từ người. Kiếp người hữu hình, đời người vô hình, xây nhau cả 50 kiếp, thiên trùng đau đớn đáo để. Nếu biết con đường thánh vào ở nơi đó, thì trên con đường thiên liêng hằng sống là con đường đạo, hay là con đường giác ngộ, mà thôi. Chúng ta dòm bên kia thấy họ đau khổ, họ chỉ mong cái ước vọng của họ đoạt thành, nhưng tuyệt vọng, họ cũng phải đành chịu vậy thôi. Chúng ta ngó thấy tình trạng này, làm cho kẻ ấy ngày đêm mơ mộng, họ ước mong sao qua khỏi con sông ấy, bần đạo tưởng là ngân hà sông đó vậy. Chúng ta dòm xuống mặt sông bờ bên đây giữa con đường, khi chúng ta phải đi ngang qua đó dòm lại thấy bát quái đài đứng giữa không trung. Con sông ấy có 8 đạo hào quang mù mịt chiếu ra 8 cửa, chúng ta dòm tiếp trong các hào quang, đều có tượng hình ảnh vạn vật cả thảy. Bên bờ sông kia có một chiếc thuyền, thuyền ấy của Đức Phật Quan Âm Bồ Tát đã vâng lệnh Đức Di Lạc Vương Phật đi độ sanh, thuyền ấy thường qua qua lại. Vì cớ cho nên bờ bên này ngó bờ bên kia như mơ mộng, để trông chờ. Tôi tưởng bài học này ai biết được quyền năng vô biên ấy, ngó lại kiếp sống của mình, ngó thấy cả trạng thái đương nhiên. Nó không phải là cảnh phàm này vậy, mà mãi từ thử đến giờ, làm người ai có biết kiếm chỗ thật của mình không? Hại thay, họ không biết họ sống, họ không biết kiếp sanh của con người khổ não là thế nào. Phần 7, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 29 tháng 9 năm Mậu Tý, ngày 31 tháng 10 năm 1948. Sông Ngân Hà và thuyền Bát Nhã của Đức Quan Thế Âm. Ngày nay chúng ta lại tiếp tục tiến bước trên con đường thiên liêng hằng sống. Khi rồi bần đạo rủ cả thảy các bạn đi cung Diêu Trì, chúng ta lại còn rủ nhau ra trước cung Diêu Trì dòm trở lộn lại xem cảnh tục của chúng ta.
vừa thoát qua coi thế nào. Bần đạo chỉ nói nơi xa xăm của chúng ta đi qua, chúng ta thấy hình trạng bát quái đài, dưới chân có thất đầu xà, và dưới mình của thất đầu xà là khổ hải, tức là cảnh trần của chúng ta vậy. Bên kia có liên tiếp mật thiết vô một nẻo sông Ngân Hà, rồi bần đạo chỉ cho hiểu rằng, từ khổ hải ấy về cảnh thiên liên hàng sống phải đi ngang qua Ngân Hà. Có một chiếc thuyền bát nhã của Đức Quan Âm Bồ Tát, vâng lệnh Đức Di Lạc Vương Phật chèo qua lại sông Ngân Hà, và khổ hải đặng độ sanh thiên hạ. Có một điều chúng ta để ý ngó lại 8 cửa bát quái đài xuất hiện ra 8 hào quang chiếu diệu rực rỡ, và xây tròn trong 8 hạng sanh linh, đều có đủ 8 cửa có bát hồn hiện ra đủ hết, vật chất, thảo mộc, thú cầm, nhân loại, thần, thánh, tiên, Phật. Chúng ta thấy các đẳng chân hồn ấy rải khắp trong càn khôn vũ trụ. Có điều đặc sắc chúng ta để ý dòm coi người ta thế nào. Chúng ta ngó thấy các vật loại, nhất là hạng bất động vật, cũng vẫn bình tĩnh trong đạo hào quang ấy, xuất hiện ra, mà không sao xuyến dữ tợn, ra khỏi 1/3 đường. Bề xa xuôi của nó chúng ta không thấy gì đoán đặng, tỉ như ra khỏi cửa ấy 3 bậc, chân hồn ấy vẫn còn có thứ tự, ra ngoài nữa, thì lộn xộn, phải chăng nơi ấy đạo giáo cho là kim bàn đó vậy? Tất nhiên là nơi các chân hồn hiện ra, còn các chân hồn nữa, chúng ta ngó thấy trên đầu mỗi người có một đạo hào quang, đặc sắc hơn nữa là, trong ấy hiện ra một điểm linh quang hiển hiện chân tánh kiếp sanh họ, tất nhiên là vị Phật. Chúng ta quan sát tìm hiểu ngó thấy trong mỗi người chúng ta có 3 món đặc sắc mà Đức Chí Tôn đã để vào hình ảnh con người là tinh, khí, thần. Thật ra, thì 3 vật là thú, người và Phật. Thỉnh thoảng có dịp bần đạo sẽ giảng giải điều ấy cho biết nguyên căn của người xuất hiện nơi nào, đến đây, để làm gì, và chết rồi đi đâu. Phải chăng cái cảnh của Đức Phật Kim Cang đã đoạt vị, vô thọ thường thức diêu trì, chúng ta đến đó ngó thấy tinh thần tư tưởng hiện tượng, chúng ta thấy bất quá là tin tưởng đạo giáo. Bần đạo dám chắc người nào đi tìm đạo, mà có tâm định tưởng là thấy ngay, chớ nếu đi theo đạo Chí Tôn dìu dắt tới đâu, thì hay tới đó, thành ra không phải tin tưởng. Thì cái thế giới vô hình là con đường đã mở để dìu dắt cả toàn nhân loại trong càn khôn vũ trụ, không thấy được. Chúng ta thiết nghĩ Đức Chí Tôn mở đạo cho chúng ta biết phân biệt bí pháp chân truyền đặng đi theo Ngài, hay là theo thú. Vì thi hài chúng ta là thú không thể gì chối cãi được. Nếu chúng ta quan sát trong cái bí mật huyền vi của thiên liên tạo hóa từ trong phẩm tiểu hồi đến đại hồi, tới phẩm thần, thánh, tiên, Phật, thì con đường ấy đi không biết bao nhiêu thời gian mà nói, thật sự từ hồi mới tạo trái địa cầu này, tất nhiên mỗi địa hoàng mới phôi thai, chúng ta có thể tính nó là 700 triệu năm. Tiểu hồi đã đến tại mặt thế gian này tạo hình ảnh vật loại thú cầm, cho nên cốt cách nhân phẩm, từ trong giác hồn đi cho đến linh hồn, tính ít nữa, cũng 100 triệu năm. Con thú chúng ta đang mang nơi mình đây là con kỵ vật nó lăn lóc, chết sống nơi mặt địa cầu này, tới chừng nào nó có đặng nhất điểm linh tâm, thì đại hồi chúng ta đến nhập thể phách của nó là thú, thì nó tranh sống đủ điều, phải ăn phải mặc, đồng sanh dưới mặt địa cầu này đặng bảo tồn sanh mạng, phải đối phó với áp lực tạo đoan như lửa, nước, gió, mưa, nóng nực, thú dữ, vân vân. Loài người cũng giữ đã bảo tồn sanh mạng, thì chiến đấu không biết bao nhiêu là chiến đấu. Với tánh đức thú đã qua chẳng biết bao nhiêu thời gian chiến đấu đặng sống. Con người giữ được nhân phẩm, thì đừng để con thú ấy nó giữ đặng nó bảo tồn mình, tất nhiên nó sẽ đầy đọa mình. Mình ở giữa trên kia là Chí Tôn, dưới đây là thú, hỏi mình có đủ linh tánh bảo tồn danh thể khỏi phải theo ai chăng? Không lẽ mình theo thú? Thú là cái khí là sự sáng suốt khôn ngoan, là linh tâm mình vậy. Nơi trí mình đây, đương nhiên bây giờ, chúng ta thấy cả huyền vi bí mật của tạo đoan, một ngày kia không khỏi trí óc của loài người có điểm quang minh cực kỳ, họ sẽ đoạt được huyền vi ấy. Bởi trí họ quá khôn ngoan, vì vật chất, trí ấy dục họ vô đạo, phản loạn lại linh tâm, và dục tánh, phản lại tạo đoan. Chính mình đứng trong hàng quyền năng, tất nhiên khí ấy là quyền năng khôn ngoan ấy.
do Đấng Tạo Đoan ban cho, mà Đấng Tạo Đoan, tất nhiên là Đức Chí Tôn vậy. Chí Tôn ban cho chúng ta hưởng cái khôn ngoan hơn vạn loại, mà loài người thường phản lại với tạo hóa, trở nên tự kiêu, tự đắc. Sách Thánh, sách Phật nói, cái khôn ngoan của người là quỷ. Hèn chi ông bà mình nhất là An Nam, hễ khi nào thấy đứa nào xảo trá ngang ngược họ nói, thằng đó quỷ quái. Cái khôn ngoan của mình là quỷ, nếu nó dìu đường mình đi theo nó, thì mong gì đoạt được ngôi vị cao trọng đối phẩm thần, thánh, tiên, Phật mà Chí Tôn đã hứa. Nếu các con có thể hơn thầy, thì thầy cũng hạ mình cho các con đoạt được ngôi vị. Ấy là hàng phẩm của Đức Chí Tôn đối cả chân thần. Hại thay, họ không muốn nghe, và không muốn biết, bởi không dám biết mình sợ e cho họ không biết, nên quỷ tánh họ dục theo con đường thú, thành thử ra cái tấn tuồng tương tàn, tương sát nhau tại thế gian này. Đương nhiên, chúng ta thấy tình trạng khổ sở trước mắt là do nơi loài người mất nhân phẩm, mà theo tùng phục con thú, làm nô lệ cho nó, rồi họ chiến đấu sát hại nhau như con thú rừng, tương tàn, tương sát nhau, mà giành sống. Đó là bài học để cho chúng ta biết, và Bần Đạo còn thuyết nhiều nữa. Hôm nay chỉ nói sơ lược đặng mở trí để kỳ tới chúng ta có, thì giờ đặng dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Phần 8, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 5 tháng 10 năm Mậu Tý, ngày 5 tháng 11 năm 1948. Bí mật huyền vi của Bát Quái Đài và sự vận chuyển của bát phẩm chân hồn. Ngày nay Bần Đạo giảng tiếp cuộc dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Hôm trước Bần Đạo rủ các bạn đình lại nơi Bát Quái Đài, để xem cái bí mật huyền vi của cơ tạo. Chỗ ấy là toàn cả chân thần của vạn loại, biến tướng ra tạo thành càn khôn vũ trụ. Bần Đạo không cần tỏa, duy lấy cái bí mật huyền vi, mà làm bài học. Ngày nay Bần Đạo tỏa hình tướng nó ra cho rõ ràng coi có phải Phật giáo gọi kim bàn là đó chăng. Chúng ta dây mặt ngó lại nơi cõi trần là khổ hải, liên hệ với sông Ngân Hà, cõi thiên liêng, thì dòng Ngân Hà, có chiếc thuyền Bát Nhã, người ngồi dưới thuyền ấy là Đức Phật Quan Âm Bồ Tát, vâng lệnh Đức Di Lạc Vương Phật, để đưa rước các chân linh đoạt đạo. Bần Đạo xin tỏa đài bát quái ấy nó huyền vi bí mật làm sao. Trong 8 cửa xuất hiện ra 8 phẩm chân hồn, nó xoay tròn như bánh xe, chúng ta thấy chẳng khác cây đèn pha nơi mé biển, hễ có xây, thì thấy 8 đạo hào quang chiếu diệu khắp cả càn khôn vũ trụ. Cái tôn nghiêm không thể tỏa, mặt thiên liên huyền bí vĩ đại làm cho kinh khủng sợ sệt, bởi hào quang chiếu diệu ấy nó lẫn lộn trong khối sanh quang. Cái hình trạng các chân thần như chúng ta thấy ở mặt thế gian này vậy, dầu thú cầm, nhân loại, thảo mộc, chân thần hình tượng nó vẫn tốt đẹp như thường, không phải như xác thịt thú chất chúng ta vậy. Hễ 8 đạo hào quang ấy soi tới đâu, thì 8 phẩm chân thần đều cuồn cuộn chiếu diệu ra, lớp thì đi, lớp thì về, lớp vô, lớp ra, muôn trùng vạn điệp không thể gì tưởng tượng được. Và chăng, trong càn khôn vũ trụ có nhiều tam thiên thế giới, tứ đại bộ châu, thất thập nhị địa, ngoài cảnh giới ấy, thế giới này qua thế giới kia, có nhiều thế giới chưa biến hình tướng cả thế giới, chưa có vạn linh vũ trụ. Chúng ta lấy sự so sánh gọi là chủ quyền hơn hết là trong phần 72 trái địa cầu có nhân loại ở. Chúng ta tưởng tượng trái đất này bề ngang có 10.000 cây số. Chúng ta chỉ lấy một tấm ban giang chúng ta cân thử thế giới chỉ xa chúng ta 280 cây số, mà xa trái đất có một tấc thôi. Chư hiền tỷ, chư hiền muội tưởng tượng càn khôn vũ trụ lớn vĩ đại, lấy mặt thiên liêng mà thấy càng sợ sệt, thì ngoài ra không thể nào chúng ta thấu đáo đặng những chân hồn biến hóa ra vạn linh. Chúng ta ngó lại coi, trước Diêu Trì cung, nguy nga đẹp đẽ vô cùng, bên mặt có thế giới, bên trái cũng có thế giới chẳng khác, nơi cung giữa cũng chiếu diệu hào quang như trước mặt chúng ta đó vậy. Tưởng cả thảy muốn biết trước Diêu Trì cung, 3 cung ấy là gì, Bần Đạo nói rõ, cung giữa trước Diêu Trì cung là cung hiệp thiên hành hóa, bên mặt là cực lạc thế giới, bên trái là Ngọc Hư cung. Tuy vâng chúng ta thấy, với con mắt thiên liêng Bần Đạo nói quả quyết rằng, đường xa muốn đoạt đến muôn trùng xa thẳm chúng ta thấy đặng
là vì tại cung Diêu Trì chúng ta muốn cái gì, thì được cái nấy. Muốn đoạt đến Bát Quái Đài như chúng ta thấy khi nãy chẳng phải dễ. Kim Bàn chúng ta thấy con đường muôn trùng, mà không thể gì quan sát và tưởng tượng được. Bây giờ chúng ta chung vô cung Hiệp Thiên Hành Hóa, rồi lần lượt qua hai cung kia. Cung Hiệp Thiên Hành Hóa, Đức Chí Tôn để ở thế gian này cho chúng ta hiểu biết hai chữ Hiệp Thiên đem, để trong cửa đạo, tất nhiên đem hình tượng, để nơi mặt thế gian này. Ấy là nơi ngự của Tam Trấn oai nghiêm, là nơi của các đấng trọn lành đóng đô tại đó. Chẳng phải nơi mặt địa cầu này thôi, trong tam thiên thế giới, thất thập nhị địa cầu cũng vậy, đều có đại diện của mình nơi đó đặng để bào chữa tội cho vạn linh sanh chúng. Bần đạo nói nơi đây chẳng khác gì ở nơi cõi trần này, như các chỗ tòa án, để làm việc vậy. Các đấng trọn lành mới được về đó làm đại diện cho vạn linh, phải có đặc quyền mới vào được cung ấy. Dầu thần vị, thánh vị, hay tiên vị, Phật vị cũng phải đoạt được cấp bằng trọn lành mới vào cung Hiệp Thiên Hành Hóa, cung ấy đặc biệt để binh vực vạn linh sanh chúng. Bần đạo tưởng Đức Chí Tôn lập Hiệp Thiên Đài tại thế này rất ngộ nghĩnh thay. Có một điều là khi bần đạo vào thì thấy họ niềm nở, bần đạo dám chắc nơi miệng họ. Khi thấy mình đến đó hiểu được và biết được như có lời yếu thiết, họ muốn nói với mình rằng, về nếu có thể nói lại với sanh chúng tức là nhân sanh, hiểu rằng cái án của kiếp sanh họ nơi Hiệp Thiên Hành Hóa đã có nhiều, chúng ta đã đảm nhiệm nhiều nỗi khó khăn, ước ao sao các bạn hiểu luật nhân quả thiên liêng. Quyền thiên liêng thưởng phạt là gì? Định quyền thiên liêng đặng về nói lại, thuyết lại dỗ dành họ cho biết rằng, nơi cõi hư linh, còn có kẻ chí thân vẫn hàng ngày cầu nguyện và xin tội cho mọi người. Nơi Ngọc Hư Cung rất nghiêm khắc, nơi cực lạc thế giới khó khăn, mà các bạn đều có binh vực và nhiều đường mở lối cho họ đi, đặng các bạn có một điều tu tỉnh đặng nối gót theo Đức Chí Tôn. Tận hiếu với Ngài tận trung cùng thánh thể Ngài. Cả anh em nơi cung Hiệp Thiên Hành Hóa đủ phương trước, đủ quyền hành, để bảo tồn con cái Đức Chí Tôn, họ biết tự trọng họ, thì chẳng quyền năng nào ép họ đặng. Bần đạo tưởng, từ thử tới giờ, chưa có nền tôn giáo nào công chánh, nhân từ và đặc sắc công bình, là quyền thiêng liêng vô cùng, vô tận. Tưởng lại tiếng hứa của Đức Chí Tôn tận độ chúng sanh không phải quá đáng vậy. Có lẽ phương pháp khó khăn ấy, Đức Chí Tôn định quyền năng dầu thế giới vô hình cũng vậy, mà thế giới hữu hình cũng vậy. Các bạn duy có tu mà thành, tu hành, thì không ai có quyền hành nào biến nhẹ các bạn, và không có quyền hành nào bỏ rơi các bạn. Nhớ hàng ngày tưởng tượng tới lẽ ấy, để tâm hăng hái đặng làm bửu bối, mà theo chân Chí Tôn cho trọn đạo. Phần 9, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 8 tháng 10 năm Mậu Tý, ngày 8 tháng 11 năm 1948. Long Hoa hội định vị cho các chân linh. Bần đạo ngày nay thuyết vấn đề có liên hệ với cung Hiệp Thiên Hành Hóa. Chúng ta kỳ trước đã ghé nơi cung Hiệp Thiên Hành Hóa, đã hội đàm cùng các đấng trọn lành, các đấng cứu rỗi nhân loại toàn cả càn khôn vũ trụ. Có một điều trọng hệ, đương buổi này là buổi náo nhiệt. Tại sao? Tại Mãn Hạ Du Nôm Tam Chuyển, Thiên Thơ đã định Long Hoa hội, Thánh giáo Chí Tôn nói, các con phải chung cùng nhau. Tất nhiên lập Long Hoa hội, định vị cho các chân linh trong kỳ hạ Du Nôm Tam Chuyển này, định vị cho họ đặng mở thượng Du Nôm Tứ Chuyển cho các chân linh. Ngài mở Long Hoa hội ấy, tất nhiên là Ngài định chấm rất đậu cho các chân linh vậy. Vì cớ cho nên chúng ta ngó thấy có huyền vi bí mật nơi mặt thế này, Đức Chí Tôn đến mở đạo ngày nay. Chúng ta có thấy oan gia nghiệp chướng phải trả liền buổi này, không cho thiếu, trả mãn mới thôi. Bần đạo đã thuyết minh dầu cho một cá nhân, một quốc gia, hay cả toàn thiên hạ, mỗi nơi đều có quả kiếp của mình, đương hiện tượng, tấn tuần chúng ta thấy than thở, nặng nồi da xáo thịt, cốt nhục tương tàn, sát hại lẫn nhau, nguyên do không có gì lạ. Cái tấn tuần loạn Tây Sơn buổi nọ thế nào, tấn tuần này cũng vậy, quả kiếp của nước Việt Nam vay trả đó là xong. Vì cớ cho nên cung Hiệp Thiên Hành Hóa nắm quyền nhân loại cả càn khôn vũ trụ nhiều trái địa cầu,
duy có trái địa cầu 68 này các chân linh ở hiệp thiên hành hóa. Khổ tâm hơn hết là lo trái địa cầu này phải chịu oan gia của Hạ Du Luân Tam Chuyển. Ấy vậy bần đạo đã thuyết minh từ buổi mới khởi đoan, chúng ta dắt nhau đi trên con đường thiên liêng hằng sống. Bây giờ chúng ta để dấu hỏi, vì cớ nào cả toàn cầu nhân loại buổi này sanh hỗn loạn, náo nhiệt, tương tàn, tương sát nhau. Vì có tấn tuồng ấy mà cả nền chánh trị thế giới quốc gia nào cũng chinh nghiêng, siêu đổ, nguyên do tại chỗ nào. Ta tìm hiểu trước rồi mới để ý truy nguyên căn nhân quả của trái địa cầu 68 này, mới có thể hiểu được con đường tấn bộ trong cõi thiên liêng hằng sống. Con vật nó còn chung sống cùng xã hội, tất nhiên hiệp chủng cùng nhau đặng sống. Loài thú có nhiều giống, nó tự chủ lấy nó, dầu cho côn trùng, thú vật, hay ngư điểu, có nhiều loại đã sống tự chủ lấy nó được. Nhân loại là người, chẳng hề khi nào sống riêng mình được. Tại sao? Tại cái thương yêu ràng buộc trong phương sống, con người chỉ lấy trí khôn ngoan tất nhiên cái thiên lương mình đặng chung hiệp. Nói về mưu trí bảo vệ sanh mạng mình là cái mưu trí con người không đủ, lấy luật sống để làm căn bản, thì con người thua nhiều hơn con thú lắm. Bần đạo thường nói thua mà sợ, nào kêu là ông cọp, ông voi, ông sư tử, vân vân. Nhiều con thú mà con người sợ như vậy, nên lập xã hội đặng bảo vệ cho nhau, tất nhiên có lập luật xã hội, quây quần chung sống cùng nhau, mới có tinh thần vững chắc. Mà con người bao giờ cũng vậy, họ chẳng hề khi nào định phận họ phải đối trả lại xã hội nhân quần, trái lại, trí khôn ngoan, để mâu thuẫn, lường gạt xã hội, mà thôi. An gian xảo mị, con người có thể qua mặt xã hội được, nhưng luật công bình thiên liêng căn quả chẳng hề khi nào chúng ta qua mặt đặng. Vì cớ trái chủ, oan gia là tự chúng ta tạo nghiệp nơi kiếp sanh của chúng ta đã nương theo đặng sống, đặng bảo vệ sanh mạng mình mà ra. Mình còn mượn cái sống cả vật loại đặng làm phương sống. Phải ăn mới sống, phải mặc mới lành. Nếu nhân loại trần lỗ, thì dở hơn con thú nữa. Con thú không có manh quần tầm áo, nó tìm phương thế che để sống, mà hễ nương sống, tìm sống tức giết nhau đặng giành sự sống. Con người, nếu giành sống như con vật tất nhiên phải sát nhân đặng bảo vệ sanh mạng mình. Tấn tuồng ấy chúng ta thấy hiển nhiên trước mắt. Bần đạo chức vụ thiên liêng là hộ pháp, bần đạo vấn nạn các đấng thiên liêng buổi ban sơ, không thể gì con người có thể đầu kiếp làm thú. Các đấng thiên liêng trả lời dè dặt, khi tôi tưởng có nhiều chân linh không đáng địa vị nhân phẩm, Chí Tôn vẫn ban ơn cho, làm thế nào cho có sự tấn hóa toàn thể. Còn nhân phẩm trở lại, tấn tuồng ấy có hai lẽ, hoặc đứng chừng phẩm người tấn tới, mà hệ ta đứng không đặng phải thối bộ, mà con người đã thối bộ, tất nhiên con người trở lại thú rồi. Chân lý ấy để lại có lẽ thiên hạ quả quyết không xứng đáng bảo thủ. Kỳ dư nếu buổi hạ du non này định Long Hoa hội, Chí Tôn đã đau khổ về con cái của ngài biết bao nhiêu, đấng cha lành thiên liêng ấy đã thảm khổ dường nào, vì con cái của người. Ta tưởng tượng từ tạo thiên lập địa tới giờ không có nhân loại nào nơi mặt địa cầu nào được hưởng hồng ân đặc biệt như chúng ta ngày nay vậy. Nhân quần xã hội đồng sống cùng nhau tất nhiên ta phải có định chủ quyền. Từ lúc còn ăn lông, ở lỗ dị chí ngày nay, muốn bảo vệ phương sống, cất nhà trên ngọn cây, rồi tạo ra hang ổ, rồi thỉnh thoảng làm nhà, hồi buổi ấy duy có sợ thú dữ. Ở trong hang coi chừng không thấy thú gì dữ mới dám chạy ra bưng, ra ruộng tác cá đem nấu ăn, rồi coi chừng không có con gì dữ hại đến tánh mạng, chạy ra cuốc đất trồng khoai đặng nuôi sống. Có nhiều khi sợ thú dữ, không dám chung ra khỏi hang, bị ba thằng điếm nó lén ăn cắp của mình, rồi mình yếu hơn nó, không thể gì bảo vệ sanh mạng được phải chịu thua, rồi cặp bầy, cặp bọn, hễ nó làm được bao nhiêu củ, thì tao mày hiệp nhau giành lấy. Một mình mày đánh không lại nó, tao hiệp với mày đánh nó, đứa này kiếm 2, 3 người, đàn kia tìm 4, 5 người hiệp nhau đánh giết tàn phá, thành ra mắng. Mọi kia chưa chắc bảo thủ cả sanh mạng đặng, duy sợ chúng đánh trước, rồi cùng phương, hết thế mới chịu thua, rồi phải phục lụy làm tay chân nô lệ, bọn này, làm chủ bọn kia,
tổng số lại làm xã hội, quốc gia nguyên do là vậy. Từ thử tới giờ, muốn giữ trật tự công bình, bảo vệ mạng sống chung cho nhau có phương công lý, tất nhiên có định chủ quyền. Chủ quyền hồi trước, mỗi nơi có một vị đủ trí thức, đủ tài tình, đủ mạnh mẽ làm chủ nơi máng, mọi. Khi lập quốc phải tôn sùng, cung kính vị làm chúa của nước, tất nhiên chúng ta đã thấy sau này vậy, nhờ kiến thiết, nhờ định phận có nghiêm luật, như ở Nhật Bổn có khuôn khổ buổi ban sơ, bảo vệ sanh mạng nhân dân, cân giữ công chánh, cái khuôn khổ làm chúa của máng, mọi, dị chúa quốc gia, làm chủ sanh mạng toàn thể quốc dân, nó đã định vận của toàn quốc gia máng, mọi vậy. Tấn tuồng ấy chúng ta thấy hiển nhiên bây giờ còn dấu tích, mà buổi đó theo máng. Mọi một quốc gia không có khó như bây giờ, nhân trí buổi ấy hiền lương, thánh đức của họ không xảo trá, không hung ác, không như vào thế kỷ 20 này, chịu ảnh hưởng của Thiên Chúa giáo, trí lự khôn ngoan của nhân loại đi quá xa, không phương thế trị an đặng. Vì cớ cho nên chánh quyền thường bị đánh đổ. Họ nói gì công chúng kêu gọi đại đa số nhân dân cướp chánh quyền lập lại chánh trị. Ngày nay chúng ta thấy cả toàn mặt địa cầu này đều xu hướng theo dân chủ. Dân chủ là gì? Là đại đa số dân chúng tổng hợp lại nắm chủ quyền, mà ảnh hưởng cũng do đại đa số đó cầm vận mạng mặt địa cầu này. Hại thay có nhiều hạng người không đủ tinh thần học thức hay không đủ tâm đức cầm sanh mạng nhân loại. Thảo nào ta trông thấy phương tranh đấu ai mạnh là hơn, làm chúa thiên hạ với phương xảo mị, không phải làm chúa loài người theo phương pháp tối cổ, nhân loại, để lại cái giống loạn, cả tinh thần toàn thể trên mặt địa cầu này, đều loạn, chỉ vì không có quyền vi chủ, vì cớ cho nên vận mạng nước nhà không chủ quyền đặc biệt, không quyền vi chủ, tất nhiên phải loạn. Có loạn đương nhiên bây giờ họ mới biết, họ tự hiểu có quyền vi chủ ấy, mới cầm vững quốc vận, nhưng quyền vi chủ họ đã đập tan nát hết rồi. Bây giờ họ tìm tàn phương thế đào tạo chủ quyền ấy mới ra tấn tuồng ngày nay. Chúng ta ngó thấy nhân loại đương mong chiếm đoạt quyền ấy đặng bảo tồn vận mạng cho nước được tồn tại. Bây giờ nhân loại đương chạy kiếm chủ quyền ấy dầu nó thế nào, nó cũng không thể tồn tại được. Vì cớ cho nên Đức Chí Tôn đến, Đức Ngài nói, phương pháp tạo quyền của nhân loại không thể gì bền vững được, ta coi các người đập tan tành hết, ta đến cho lại, ta chỉ đường cho. Đường Đức Chí Tôn chỉ là con đường pháp chánh vậy. Ngày giờ nào trên mặt địa cầu này, quốc gia xã hội nhân quần biết tìm chủ quyền đặc sắc vĩnh cửu, công chánh, tức phải đồ theo pháp chánh của đạo cao đài, tạo hình tướng chánh thể quốc gia. Có lẽ ngày giờ đó thiên hạ mới thấy, chủ quyền đạo cao đài định thật quyền cho quốc gia, và cho toàn nhân loại. Bần đạo nói pháp chánh có năng lực đào tạo quyền hành cho nhân loại, khá sửa lại, chỉnh đốn lại, ít nữa muốn đoạt được món báu ấy, nhân loại phải tự tỉnh, định vi chủ trước lấy mình, dầu cho cá nhân, quyền sở hữu tự chủ của họ cũng do nơi đạo đức tạo thành vậy. Ấy vậy ngày giờ nào nhân loại trở lại con đường đạo đức đặng giải kiết, gây dựng phương pháp sống, mới sống vinh quang, sống ôn tồn hạnh phúc, ngày giờ nào tiêu diệt được quả kiếp hung tàn, trở lại con đường đạo đức, ngày giờ ấy quốc gia mới yên ổn, ngày giờ ấy thiên hạ mới hưởng hồng ân đặc biệt của Đức Chí Tôn ban cho. Phần 10. Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 12 tháng 10 năm Mậu Tý, ngày 12 tháng 11 năm 1948. Triết lý bí yếu của nền đạo và chân thần là gì? Bần đạo giảng tiếp con đường thiên liêng hằng sống, bởi vì có chân lý triết lý bí yếu về phần hồn của chúng ta. Buổi chúng ta đương hội đàm cùng thần, thánh, tiên, Phật đã đoạt vị trọn lành làm đại diện bào chữa cho chúng ta nơi Ngọc Hư Cung và cực lạc thế giới. Bần đạo hôm nay giảng qua ảnh hưởng với các triết lý của nền đạo, đặng mở con đường trí thức cho cả toàn thể theo bước, đặng thấu đáo chân truyền. Bần đạo nói, chúng ta đi tìm triết lý này. Hồi lúc chúng ta còn sanh tiền, tất nhiên chúng ta đi tìm con đường thiên liêng tối cao trước mắt. Chúng ta không thể gì tìm học triết lý đặng dạy dỗ chúng ta được, cho nên từ thử đến giờ, bần đạo muốn dìu dắt con cái của Ngài, đi trên con đường chân thật,
Nếu cả thảy đều để tâm nghe và suy nghĩ tiềm tàng, Bần đạo nói một cách chân thật, cái triết lý chân thật nó không có giả dối. Bần đạo cần chỉ điều trọng yếu, nên tầm hiểu để ý, đặng vô cùng diêu trì, đặng tìm hiểu chân lý của họ. Nên chánh giáo của Đức Chí Tôn, các bạn đã ngó thấy, nơi kim bàn bát quái đài xuất hiện ra bát phẩm chân hồn, chánh thể của họ thể nào, cái phách của họ thể nào. Bần đạo đã minh tả kỳ trước cái chân thần của chúng ta như xác thú chúng ta vậy. Chân thần ấy là gì? Bần đạo chỉ sơ qua đó thôi, nó là một khối linh quang, bởi vì khối linh quang tạo chân thần, thì hình thể nó là xác thân, thọ linh hồn chúng ta vậy, hình thể chúng ta mà ngày nay là xác thú. Bần đạo đã có dắt các bạn ngoạn cảnh sanh hoạt của hình thể và thể chất. Bần đạo đã dìu dắt các bạn đi trên con đường mới sơ sanh, cái thể của con người tất nhiên là con thú hữu hình chúng ta đương mang, đương lập, là nhờ nơi khối thiên lương đức diêu trì kim mẫu đã tạo. Quyền năng chân linh chúng ta có hai con thú trong chân linh chúng ta, để bảo vệ tánh mạng chúng ta. Ngày nay loài người còn tồn tại nơi mặt thế này, chẳng phải vì mạnh mẽ mà thắng cả vạn vật nơi mặt địa cầu này, để bảo tồn mình đặng. Nếu các bạn hiểu số cộng lịch sử của trái đất, các bạn sẽ thấy, trái đất này, từ mới phôi thai, duy trì cho đến ngày nay biết bao nhiêu thế kỷ có thế lực, bảo sanh mạnh mẽ. Mà có phương thế nào bảo trọng cho đến ngày nay chăng? Nếu một kiếp, chúng ta tưởng tượng được, thì thấy luật sanh hóa ngày nay, nó dữ tợn lắm, ngày nay các vật loại cầm thú, nó mạnh lụng lại, đặng bảo vệ cả sanh mạng của nó, còn loài người yếu ớt, bạc nhược, muốn bảo vệ sanh mạng mình được tồn tại, thì phải làm sao mới đặng, chúng ta đến nhờ khối sanh quang ấy tạo chân thần, ấy là nhất điểm linh của Đức Chí Tôn đó, mình nương nhất điểm linh đó, nên con người mới bảo tồn sanh mạng cho được đến ngày nay, không thể gì mình diệt nhất điểm linh quang này đặng. Bây giờ, chúng ta đã thấy giáp vòng càn khôn vũ trụ, phải chung vô hiệp thiên hành hóa, coi đại diện mình bảo vệ mình về phương diện nào, và chăng, trong càn khôn vũ trụ, chư hiền hữu, hiền muội, hiền tỷ, hiền huynh đã ngó thấy, hằng hà sa số nhân loại, chớ không phải một số hệ định, mà hết trong càn khôn vũ trụ này, trái đất này chúng ta sánh lại với càn khôn vũ trụ, dám chắc không có bằng hàng xóm láng giềng chớ đừng nói đến một thành thị hay một xã hội gì được. Bởi vậy cho nên, các đấng trọn lành đại diện chúng ta, đã tạo thành hình thể. Trong trái địa cầu này, chưa biến tướng ra sao, vì nó còn định một ở trong như mặt trăng, nó đủ 7 phần của nó biến thể này ra hằng hà chân linh của trái địa cầu. Hồi nhất kiếp của nó đoạt biết bao nhiêu vị thần, thánh, tiên, Phật, các đấng trọn lành, đã tạo trước kia dám chắc danh thể trái địa cầu 68 này. Bần đạo nói quả quyết với các bạn, hình thể của nó cao trọng lắm, vì sao nó là một hạng địa cầu chót hết trong 72, mà đứng vào hàng 68, nói đến chót mà danh thể nơi đó, nó đã tạo ra, chúng ta có được đoạt phẩm vị, là nơi cửa hiệp thiên hành hóa, bần đạo nói quả quyết, các đấng đại diện cho chúng ta có một danh thể đặc biệt, danh thể cao trọng lắm đó vậy. Chúng ta vấn nạn, chúng ta vào nơi ấy ngó thấy các đấng thiên liên hằng hà sa số, đối phẩm một cách vinh quang cao trọng, bần đạo tưởng cả thảy lấy làm ngạc nhiên lắm. Nếu chúng ta tọc mạch tìm coi trái địa cầu ở trước làm thế nào, mà tạo các đấng trọn lành được, tạo vinh quang cao trọng được, chắc cả thảy đều tọc mạch như bần đạo, cũng muốn biết như bần đạo. Loài người do ai sanh ra, thì Phật Kim Cang trước kia, đã có triết lý buổi sơ sanh cái nguyên căn tạo ra tứ khổ, mối khổ sanh kia còn tạo ra chúng ta 3 cái khổ nữa, tại sao phải sợ? Cái sợ phải hay quấy, chúng ta để ý theo dõi, chúng ta sợ khổ lắm, triết lý các đấng trọn lành đại diện chúng ta nơi cung hiệp thiên hành hóa sợ phải, sợ mà tránh khỏi, thì cái sợ ấy hữu lý, sợ mà tránh không khỏi, thì cái sợ ấy vô lý, lại còn khuôn mẫu, sửa ra tánh đức chân thành, hồn phách còn hèn hạ tại sao ai cũng vậy. Hết thảy chúng ta quan sát như thế này, tại sao chúng ta phải làm, phải ở đây, tại sao chúng ta phải mang tứ khổ,
Bằng cớ đã có hiển nhiên, chúng ta không thể gì chối cãi được. Sự thật phải tìm cái sự thật chớ. Tại sao sợ? Bần đạo đã thuyết, dầu cho cá nhân, dầu cho thôn lân, dầu cho xã hội, dầu cho toàn thể thiên hạ nơi mặt địa cầu này cũng vậy. Cũng đều có quả kiếp ấy gây dựng ra, sản xuất ra, do cơ sanh hóa của nó. Vì cớ cho nên bần đạo dắt chư hiền hữu đi trên con đường ấy. Chúng ta sanh tại mặt thế này, vừa lọt lòng mẹ phải chịu mấy muôn quả kiếp rồi, Thánh giáo Gia Tô đã gọi là tội tổ tông chúng ta đó vậy, thì thân thể này mới làm sao đây? Bởi vì chúng ta vừa có thì khóc tu oa, cái tiếng ở trong lòng mẹ mới ra, mà có tất cả các nợ, nợ trái chủ, nợ quả kiếp đủ thứ, không biết bao nhiêu món nợ. Cử hư linh các đấng trọn lành đại diện chúng ta biết bao nhiêu đấng đã gớm ghiếc quả kiếp ấy, vì sợ giật giành quyết thắng không nổi phải chịu muôn triệu năm trong quả kiếp, họ mãi ngồi trong địa vị họ thôi, không tấn thúi được, phải chăng là mối nợ mình biết để tìm phương thế đặng mình trả, mà hễ trả rồi mình lại giàu thêm nữa mới là chớ. Cái nợ nó thiết yếu nó trọng hệ, nó mắc mỏ lắm, chừng nào mình trả được mối nợ ấy, rồi thì nó sẽ vinh diệu cho mình lắm. Nếu chúng ta sợ, như người chiến sĩ ra mặt trận mà sợ chết, thì không có giá trị gì hết, phải quyết thắng mới đáng mặt tướng quân, tướng soái, đáng mặt anh hùng. Còn chiến sĩ mà sợ chết, trốn lính thì có danh vọng gì đâu. Trái địa cầu 68 này, nó có danh thể đặc biệt của nó nơi thiên liêng hằng sống, cũng nói sợ mà các đấng trọn lành đến cư ngụ, cũng do nơi đó mà ra, các đấng ấy quyết thắng, lập vị mình một cách khó khăn, nhưng vinh diệu lắm. Chân lý ấy, chúng ta không khi nào đặng mơ hồ. Duy có một điều là những trái chủ, quả kiếp nặng nề của chúng ta từ thử đến giờ, làm sao mà trả cái quả kiếp ấy cho rồi, đừng để nó theo ràng buộc cái khối thiên lương của chúng ta, buộc nhất điểm linh quan của chúng ta, tức là nó ràng buộc lấy ta, chẳng khác nào mang theo một thây chết. Làm sao bỏ được cái thây chết thúi tha ấy, thì mới thông thả, nhẹ nhàng, nhưng không thể bỏ được. Cái tình trạng khổ não ấy, làm người ta ai cũng đều biết, không cần gì tả hình tướng nó ra, cái sanh hoạt của con thú này, bần đạo tưởng đạo Phật gọi nó là con kỵ vật, con thú cởi của chúng ta. Vì cớ nên triết lý của đạo Phật nói ví dụ như, Đức Từ Hàng cởi con Kim Mao Hẩu, Đức Phật Kim Cang cởi con Đề Thính giải kiếp họ một cách vinh diệu. Con vật này nó làm cho ta thiếu chịu kiếp sanh của nó làm ta phải biểu nó trả cho đặng, phương pháp nó phải trả thế nào, là nó phải nương theo cơ quan hữu vi này, mà nó sống nó tạo, nó gây ra quả kiếp tồn tại, nó mới nương theo xã hội nhân quần, nương theo mặt địa cầu này, mà sống, nó nương theo mối nợ riêng của nó, để nó trả nợ riêng cho nó có phần đoạt được cái triết lý cao thượng rồi, nó không nương theo mặt địa cầu xã hội, mà sống nữa, nó quyết định làm tôi tớ cho xã hội, làm tôi cho mặt địa cầu này, để trả nợ tình của nó. Ngày giờ nào nó không làm tôi tớ cho cơ quan hữu hình này, thì mối nợ ấy vẫn còn vậy. Cái triết lý cao thượng hơn hết là mình không sống cho mình sống cho xã hội nhân quần. Tất nhiên chung sống trên mặt địa cầu này, thì cơ quan giải khổ của chúng ta ngày nay, chắc chắn không ai là không đoạt được đó vậy. Phần 11, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 4 tháng 11 năm Mậu Tý, ngày 4 tháng 12 năm 1948. Hạnh phúc thật của loài người và phương thế thắng khổ. Trước khi giảng trên cung hiệp thiên hành hóa, chúng ta còn một vấn đề rắc rối giữa các cuộc thiệt chiến của các chân linh đã tạo thành đạo. Có một vấn đề rắc rối hơn hết là vấn đề con người trong tứ khổ. Các chân linh đến trần này, mang cái xác phàm, tất nhiên xác thú của họ, nương với cái hình luật tấn hóa của các chân linh để lập thiên liên vị của mình. Có một điều mâu thuẫn hơn hết là muốn đoạt thiên liên vị xứng đáng, thì phải giải quyết vấn đề tứ khổ. Đã đành sanh trong vòng tứ khổ, định lại cả tinh thần, chúng ta không thể gì từ chối cái tinh thần ấy đặng, mang xác phàm phải chịu khổ với phàm, mới đoạt được thiên liên vị.
Ngài nói có một điều là tấn tuồng theo mặt luật tấn hóa trong kiếp sanh, trong hành khổ thì ai cũng thế, kỳ dư các chân linh đoạt đến tiên Phật vị họ dám có can đảm, dám có nghị lực, dám có oai quyền, họ ngó ngay tứ khổ để quyết thắng. Bởi vì họ có năng lực đủ tinh thần, mà hại thay các đấng trọn lành không đủ oai quyền, không đủ năng lực của họ, các đấng trọn lành, vì sợ hãi, bởi cớ muốn trọn lành, thì họ phải tìm hạnh phúc, họ tìm hạnh phúc trong cảnh khổ ấy. Chúng ta đều ngó thấy như vạn loại, con cá bị nhốt trong chậu, con chim bị nhốt trong lồng, con người bị nhốt trong tứ khổ. Bao giờ cũng tìm kiếm phương thế đặng thoát ngục nơi mặt càn khôn vũ trụ này. Thật tướng nó, ta là cái lồng, cái khám, nhốt cái chân linh, như con thú kia nó còn vùng vẫy thoát cảnh khổ dầu thoát không đặng, mà nó vẫn tìm thế vùng vẫy để thoát cho đặng. Các chân linh đầu kiếp mang lấy xác phàm nơi càn khôn vũ trụ này, họ đã hiểu tứ diệu đề khổ, họ phải tìm phương thế đặng thoát khổ. Nhưng luật thiên liêng định vậy, chúng ta ngó thấy để hiểu, nhất là bần đạo đã hiểu tấn tuồng ấy rồi. Con người bị đầu kiếp trong cảnh khổ, trong ngục hình, bao giờ cũng tìm phương kế hoạt động để giải khổ, tìm phương thế giải khổ không đặng, cũng kiếm phương thế an ủi lấy mình. Tất nhiên tìm mảy may hạnh phúc để gỡ khổ cho mình, ngạc nổi muốn tìm phương thoát ngục ấy. Nhưng than ôi, biết bao nhiêu là khổ hải, có nhiều khi chưa tìm đặng hạnh phúc để giải khổ, nó làm cho mình thêm tội nữa mà chớ. Ấy vậy một vấn đề không đồng năng lực với nhau, các chân linh cao siêu ấy cũng không dám đứng ra với tứ diệu đế khổ ấy, để kiếm phương thế tạo hạnh phúc mãi may trong kiếp sống đặng đỡ khổ. Bây giờ chúng ta cũng nên ngừng bước lại, đặng quan sát cái thiệt hạnh phúc của loài người, có phương thế nào thắng cảnh khổ đặng chăng? Hạnh phúc trong cảnh trần họ là gì? Chúng ta nên kiếm hiểu, có kiếm hiểu đặng mới giải quyết vấn đề thắng khổ đặng. Chúng ta chỉ ngó thấy từ thử đến giờ thiên hạ chỉ mơ ước của mình. Bần đạo nhớ đạo giáo của chúng ta có một triết lý rất hữu hình, rất ngộ nghĩnh, rất cao siêu. Có một chân linh đó đi xuống địa ngục đến chừng trả tội xong, rồi ở dưới Diêm Vương cho đi đầu kiếp. Chân linh ấy cự nữ lắm xin Diêm Vương phải cho mấy điều xin, thì chân linh mới chịu đi đầu kiếp. Diêm Vương hỏi, ngươi muốn xin điều gì? Chân linh ấy nói, cho tôi xin 4 điều, rồi đọc lên 4 câu thơ. Cha thượng thơ. Con Trạng Nguyên. Quanh nhà, ngang khoảnh, nhất hạng điền. Trai tơ, gái lịch, vợ tốt hầu sinh thảy đều. Diêm Vương nói chưa chắc, nếu có cho người cũng chưa đủ hạnh phúc, chưa đủ vinh hiển đâu. Cha thượng thơ, con Trạng Nguyên tất nhiên linh hồn ấy muốn làm Trạng Nguyên con của vị thượng thơ. Chưa chắc gì vị Trạng Nguyên ấy gặp được vị quan thanh liêm, đủ đạo đức, đủ cường lực, đủ hạnh phúc để làm cha mẹ cho dân. Thoảng gặp vị thượng thơ gian ác, gian tham, hối lộ, chung vô đầu kiếp có nên hay chăng? Chân linh ấy vẫn cầu xin cho mình được làm quan, nhất định làm quan Trạng Nguyên. Nếu thi đậu đặng Trạng Nguyên rồi cũng chưa chắc gì có hạnh phúc. Làm quan trạng như ông Tam Phương 3 kỳ thi đậu trạng gặp ông Minh Mạng làm 3 khoa thi, ông Tam Phương chiếm hết, mới 14 tuổi, mà đã 3 lần đậu trạng, nhưng tuổi còn nhỏ lắm không xuất sĩ đặng, đợi tới 20 tuổi mới xuất sĩ ra triều, nhưng đến 25 tuổi lại chết. Thử hỏi ông Tam Phương có hạnh phúc hay chăng? Dám chắc chưa có. Câu thứ 3, quanh nhà ngàn mẫu nhất hạng điền, nghĩa là quanh nhà ấy ruộng nhất hạng ngàn khoảnh đặng sau này làm giàu, mà thử hỏi có hạnh phúc chăng? Bất quá tham của thôi, chớ chưa có hạnh phúc. Câu thứ 4, trai tơ gái lịch, vợ tốt hầu sinh thảy đều. Trai tơ gái lịch tất nhiên đệ nhất trong thiên hạ hết, mà sao, có tạo hạnh phúc đặng hay chăng? Chưa chắc. Câu thứ 5, vợ tốt hầu sinh thảy đều, vợ tốt hơn mình, thì nó ăn hiếp mình, nó cậy sang, nó biết nó đẹp hơn mình, vì mình thương nó quá, nên nó cậy thế nó đè đầu mình xuống nó dọa đầu mình. Duy có câu thảy đều hơn hết thảy là câu chót, mà cũng chưa chắc tạo hạnh phúc được.
Ấy vậy từ thử đến giờ cả thảy đều hiểu dầu cho bậc đế vương cũng chưa chắc kiếp sanh đoạt được hạnh phúc. Các nhà hiền triết của nước Việt Nam ta, nhà Tông của chúng ta có để 3 câu trọng yếu: muốn lập quốc, muốn tạo hạnh phúc cho dân, quốc dân phải có 3 điều kiện: thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Ấy vậy chúng ta kiếm thử coi trong 3 điều kiện để tạo cho dân coi có phương thế gì giải khổ hay chăng: thuận lợi, thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Một thiên thời tất nhiên theo mạng trời, trời đã định cho mình tất nhiên mình phải tuân mạng trời tất nhiên tùng đạo, thiên thời tất nhiên tùng đạo, không thể gì chối được. Hai địa lợi là gì? Là cả thảy địa dư toàn trong nước dân đều hiện, đất sung túc được hay chăng, bậc thượng lưu, trí thức cần, nên tưởng lại câu ấy, mà câu ấy là của ai? Quốc vương, thủy thổ, địa lợi, dầu không đặng hưởng địa lợi nó cũng biến địa lợi, mà phải có đạo đức, có nhân tài tạo mới được. 3 nhân hòa đặng chi, nếu cả thảy không có hòa, thì loạn lạc, hễ loạn lạc, thì có giặc giã chiến tranh. Ấy vậy có 3 điều từ thử đến giờ đặng tạo hạnh phúc cho quốc dân, mà có phương thế tạo đặng hay chăng? Tạo có thể đặng chớ, nhưng chúng ta thử nghĩ đương giờ phút này nhân loại bị dọa nạt trận giặc thứ 3, đã 2 phen rồi, 2 trận chiến tranh thiên hạ chết muôn trùng vạn điệp, nhân loại sắp bị dọa nạt trận giặc thứ 3 nữa, nhân loại sống làm gì mà phải chịu nạn ấy? Có phải nhân loại đeo đuổi tìm hạnh phúc chăng? Đây một bằng cớ hiển nhiên toàn cả quốc dân Việt Nam đương tìm hạnh phúc của họ ở trong lý thuyết mơ mộng, mà thôi. Như Chánh phủ Hồ Chí Minh đương tìm hạnh phúc trong lý thuyết chớ không có gì hết. Cả toàn cầu đương khởi chiến tranh, tìm hạnh phúc cho nhân loại, bần đạo dám chắc là không có. Có là chỉ lòe loẹt các yếu điểm, để lên nạn chiến tranh giết lẫn nhau, để 2 phen thất bại, cũng vì muốn tạo hòa bình hạnh phúc cho nhân loại. Hại thay tinh thần của nhân loại bây giờ đang thống khổ, dám chắc dầu không khổ nhân loại cũng không biết nghe theo tiếng thánh, đặng tự giác sửa mình, tìm hạnh phúc chân thật, họ cứ nương theo cái hạnh phúc giả dối, nên vị thánh Gandhi bị chúng giết, mà vị thánh Delegated cũng bị kẻ ác tâm ám sát, để tranh sống. Đương nhiên bây giờ nhân loại bị thống khổ nhiều, mà nó hiện tượng ra, đặng kiếm thế giải quyết cơ quan thống trị cả tinh thần hạnh phúc của loài người. Họ lập vạn quốc liên minh, mà hội quốc liên đã làm nên cũng chưa gì hết. Bởi vì có nhiều nguyên căn cho nên Gary Davis, anh đã tượng trưng tinh thần của loài người được. Phải có người đến giữa hội quốc liên đặng hỏi, có thể bảo trọng hòa bình cứu nhân loại đặng chăng? Gary Davis chiến tướng biểu nhân loại theo anh, mà nhân loại nghe không, chính mình bần đạo cũng theo nữa. Đúng theo lý thuyết mờ ám, theo lý thuyết cộng sản thuyết này thuyết nọ, đặng tìm hạnh phúc cho loài người, mà càng tìm, càng đi sâu chừng nào, thì càng đau khổ cho nhân loại chừng nấy. Để cho thiên hạ suy nghĩ, suy gẫm tìm thử hạnh phúc chân thật thế nào. Kỳ tới bần đạo sẽ giảng thêm. Phần 12, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 05 tháng 11 năm Mậu Tý, ngày 5 tháng 12 năm 1948. Hôm rày chúng ta trên con đường thiên liên đình thuyết cuộc dục tấn của hàng sống, hôm nay bần đạo giảng tiếp. Nhưng trước hết, bần đạo cho cả toàn con cái của Đức Chí Tôn nhất là thánh thể của Ngài tức Hội Thánh hay rằng Đức Cựu Hoàng Bảo Đại vừa gửi cho ông Nguyễn Hữu Trí, tức là một vị của Chánh phủ Trung ương lâm thời Việt Nam phái đi làm quan sát viên, dự hội nghị Liên Hiệp Quốc, nhưng Đức Bảo Đại chưa cho ông dự hội nghị, vì chân tướng độc lập và thống nhất của Việt Nam chưa thành hình, chưa có thể dự hội quốc liên được. Ngài gửi cho ông 3 bức thơ tỏ vẻ đầy đủ hy vọng về sự đòi hỏi sẽ toại nguyện đem lại độc lập và thống nhất cho nước nhà. Ngài yêu cầu toàn quốc dân hiệp nhau, đừng quá trọng đảng phái chánh kiến, mà nên trọng tương lai của quốc gia, phải có lòng ái quốc chân chánh, chung tâm hiệp sức vùi giúp Ngài, thì Ngài mới có thể tạo hạnh phúc cho nước nhà và cho chủng tộc. Ấy là lời than của một vị đế vương. Ngài nói rằng, nếu tôi đoạt được cái sở vọng của toàn thể đồng chúng ta đặng, chẳng qua là nhờ ở tâm lý cương quyết của quốc dân, mà đoạt đặng, tạo quốc,
cũng do quốc dân, mà định vận mạng tương lai của nước nhà cũng do quốc dân đó vậy. Một vị đế vương đã kêu gọi, toàn thể bá tánh hiệp sức với người đặng lo tạo thành hạnh phúc, tương lai của nòi giống, và cho nước. Bần đạo tưởng lại duy có kẻ điếc, đuôi mới không biết phận sự mình đối đãi với nòi giống mình, với nước nhà mình như thế nào. Hôm nay bần đạo tiếp giảng cuộc dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống. Chúng ta ngưng bước từ hỗn rầy, nơi cung hiệp thiên hành hóa, cùng ấy có liên quan tới phần hồn của nhân loại nhất là về đạo giáo tinh thần. Nên chúng ta ngưng lại đó đặng quan sát cả hành tàng của cung hiệp thiên hành hóa như thế nào. Ta gặp các đấng trọn lành nơi cung ấy lãnh đảm nhiệm trọng yếu là bào chữa cho các đảng linh hồn được siêu thoát. Chúng ta hỏi về năng lực của các tôn giáo, đương nhiên sanh chúng đang theo dõi đặng tạo tâm hồn của mình. Các tôn giáo ấy có đủ quyền năng bảo vệ tương lai phần hồn của sanh chúng chăng? Ta sẽ thấy các đấng ấy cười và nói rằng, thoảng nơi cung hiệp thiên hành hóa này, đòi phên mời các vị giáo chủ ấy đến hiện diện đặng chứng kiến một án tiết gì của các tông đồ họ thi thú tại thế. Đương nhiên tôi xin chư hiền hữu đừng lấy làm lạ, và chăng các vị giáo chủ, lập giáo đều nương, nơi một tinh thần của họ. Tinh thần hữu định ấy có căn nguyên trong tinh thần của toàn nhân loại. Họ chỉ lấy một thuyết trọng yếu đặng làm triết lý đạo giáo của họ, tỉ như Thánh giáo Gia Tô lấy tâm làm căn bản, Lão giáo lấy thân làm căn bản, Hồi giáo lấy tín ngưỡng làm căn bản. Mỗi giáo lý đều có sở năng làm trung tâm điểm đặng vi chủ tinh thần của con người trong chỗ khuyết điểm của họ. Thoảng có một vị tu hơn theo Phật giáo, chẳng nói theo tánh đức nhà Phật, là từ bi bác ái, chỉ biết một điều trọn kiếp sanh đem thân phụng sự cho nhân loại, cho chúng sanh, sang, trọng, vinh, hiển họ coi như nước chảy, như giọt sương đầu cỏ, sang trọng như Phật, xuất thân nơi nhà đế vương, mà còn bỏ hết, mang bình bát đi hành khất đặng mà chi, để làm gì? Ngài hành khất đặng của bố thí, tạo cấp cô độc viên nuôi kẻ nghèo đói, mảnh áo Ngài không muốn mặc sang trọng hơn kẻ khó khăn. Tánh đức của Phật là ăn mày, mà ăn mày như thế ấy siêu thoát tinh thần làm sao? Thoảng một vị giáo đồ nhà Phật lấy căn bản hành khất ấy đặng tạo một cảnh chùa, rồi ngồi đợi chúng sanh đem của bố thí tới đặng ăn, mà sống. Ngoài ra nữa, còn lường gạt tâm lý của các tín đồ, đem cả mầu nhiệm thiên liêng của Phật dạy làm một món khí cụ đặng dọa nạt, hù nhát kẻ tín đồ, duy có một phương hù nhát mà thôi. Lập ra cửa phong đô có hình khảo ghê sợ đặng dụ dỗ họ nơi niết bàn, mà kỳ trung chưa hề phụng sự chúng sanh như Phật. Đến khi về cửa thiên liêng nói, tôi theo tôn chỉ nhà Phật, mà Phật đã đoạt vị, tôi cũng phải được đoạt vị như Phật vậy chớ. Hỏi vậy chớ cung hiệp thiên hành hóa mới đem lý thuyết nào, bằng cớ nào đặng bảo vệ cho kẻ ấy nơi cực lạc thế giới, và Ngọc Hư cung đặng. Nói về tâm, Đức Gia Tô truyền thánh giáo tại thế, Ngài lấy tâm làm căn bản, vì lòng yêu ái vô tận của Ngài đối với chúng sanh, Ngài nói với một mảnh tâm chân thật của Ngài có thể làm con vật hy sinh đặng tế lễ Chí Tôn, Ngài xin mang cả tội tình của loài người vào mình, cũng như con dê hy sinh mang cả tội tình cho nòi giống. Ngài đã mang cả tội tình ấy mà chịu chết trên cây thánh giá đặng cứu rỗi nhân loại. Vì một mảnh tâm yêu ái vô cùng tận mà Ngài chỉ biết sống với tình thương vô tận đó mà thôi. Ngài chỉ biết sống đây, mạng sống để trong tay của chúng sanh, đặng làm con vật tế Đức Chí Tôn, và vì Đức Chí Tôn mà thôi. Chân lý của Ngài là vậy, tâm thánh của Ngài vô cùng tận. Thoảng các môn đệ của Ngài về tới cung hiệp thiên hành hóa nói, tôi thương chúng sanh như thầy tôi nói theo chân truyền của thầy tôi tức là Đức Chúa Giêsu. Tôi cũng đem mảnh tâm đặng hiến cho Chí Tôn vậy. Nhưng tinh thần của họ không mảy may yêu ái chúng sanh, trái lại họ cầm quyền năng gọi là nhân danh Đức Chúa Trời tha tội cho nhân loại. Cầm quyền ấy đặng vi chủ tinh thần loài người. Nơi cửa hiệp thiên hành hóa ấy chúng tín đồ nói, tôi theo dõi chân Chúa, làm tôi cho Chúa, nhưng chính sách của Chúa, đem mảnh tâm làm môi giới đặng cứu khổ chúng sanh, mà kỳ thật xét đoán chân lý cao siêu của Đức Chúa, hành tàng của họ thi thú không ăn thua chi cả. Hỏi vậy,
Nếu Ngọc Hư Cung và Cực Lạc thế giới vấn nạn các đấng trọn lành nơi cung hiệp thiên hành hóa về những hành tàn của các tín đồ trái ngược lại đạo giáo của thầy họ, các đấng trọn lành ấy trả lời thế nào với hai quyền năng trị thế và giác thế? Nói đến trí, Khổng giáo lấy trí làm căn bản, trí thực muôn hình ngàn trạng, đem cái triết lý cao siêu ra tạo xã hội nhân quần không phải dễ. Đức Khổng Phu Tử phải dùng trí đặng tự tu kỳ thân. Có tự tu kỳ thân đặng mới đủ quyền năng yêu ái giáo hóa các chân linh, tức là các nhân loại đặng trọn lành, đến tột bậc lành là chí thiện. Trái ngược lại môn đồ của Ngài nương nơi trí giác ấy làm căn bản, học nhiều thấy rộng, nói cho hay cho khéo, lấy cả tinh thần cao thượng đặng hài hước nơi lỗ miệng. Còn thật chân lý không ai làm đặng. Những kẻ ấy về Ngọc Hư Cung kêu nài nói, tôi theo đạo giáo của Đức Khổng Phu Tử, đào luyện trí thức, tôi biết trọng nhân luân phẩm cách, biết giữ gìn luật lệ của thánh giáo di truyền, tôi cũng có quyền đứng vào phẩm thánh, tam thập lục thánh thế nào, tôi cũng phải được thế ấy. Chớ có lý do nào tôi về đây lại bài bác tôi ra khỏi cửa Khổng giáo đặng chăng, cung hiệp thiên hành hóa tính lẽ nào đây? Nó noi theo Đức Khổng Phu Tử đào tạo tinh thần, tôn trọng thánh giáo, phục tùng giáo lý của Ngài, sự thật chẳng thực hành gì cả mà trái ngược lại. Họ lấy trí thức để dục loạn làm cho xã hội điên đảo, lấy trí thức ngồi liếm bút lông mèo suối thiên hạ kiện cáo nhau, lấy văn chương làm cho ly dị chồng vợ người ta, dùng miệng lưỡi lường gạt kẻ dốt nát, mượn ngòi bút nó dám bán cả sanh mạng của con người. Hỏi những kẻ đó Đức Khổng Phu Tử có nhìn không? Chắc chắn không nhìn, khi Ngài đến cung hiệp thiên hành hóa đặng vi chứng vụ án đó. Trong ba bằng cớ vừa kể đó Bần Đạo quả quyết rằng, các vị giáo chủ đã tạo ra các nền tôn giáo, tinh thần của họ cũng chỉ biết phụng sự cho nhân loại, mà hại thay, cơ quan của họ đào tạo tinh thần của loài người với tinh thần trí thức của họ. Họ chịu khổ hạnh, muôn cay ngàn đắng, trọn kiếp sanh đào tạo cho đời. Rốt cuộc cả triết lý đạo giáo thay vì tạo hạnh phúc cho nhân loại, trái ngược lại đã làm khí cụ cho kẻ vô tâm lợi dụng đặng lường gạt tinh thần nhân loại hơn nữa. Thay vì làm phước họ đã làm tội nghiệp thay. Nếu cung hiệp thiên hành hóa chiếu luật tội vi trưởng, thì các vị giáo chủ ấy chưa chắc ngồi yên trên liên đài của họ đặng. Và nếu như nơi cửa cung hiệp thiên hành hóa ấy là tòa ngự của các đấng trọn lành, đặng bào chữa cho các đẳng linh hồn siêu thoát, mà các đấng ấy, nếu còn chút phàm tâm, thì chưa chắc gì các vị giáo chủ ngồi yên, cứ hầu tòa mãi mãi thôi, tín đồ các đạo giáo tạo thành, thay vì làm cho giáo chủ của họ thêm danh dự, lại gây tội tình thêm nữa. Lời tục nói, không ai hại mình nhiều hơn là kẻ thân yêu của mình. Có một điều Bần Đạo xét đoán lấy làm sợ sệt hơn hết là nền tôn giáo của Đức Chí Tôn lấy tinh thần làm căn bản. Hỏi vậy, tinh thần của nhân loại hiện ở dưới quyền áp bức của văn minh vật chất, tinh thần ấy có đủ quyền năng tự vệ lấy họ chăng? Tinh thần họ có đủ lực lượng chiến thắng chăng? Nếu thoảng tinh thần của nhân loại không quật khởi lên, tự quyết, tự chủ, tự định phận đặng, mà phải chịu làm nô lệ cho văn minh vật chất, thì tương lai của đạo cao đài sẽ ra sao? Mà chẳng những phải tự bảo vệ chiến thắng mà thôi, mà còn phải bảo vệ chân tướng của đạo đức tinh thần của loài người trở mặt ra đối với tinh thần cường liệt của Chí Tôn. Thì tương lai nơi mặt thế này sẽ như thế nào? Chúng ta cũng nên để có một câu hỏi. Có một điều ta nên để mắt nhìn coi Chí Tôn tạo hình thể nào đặng bảo trọng tinh thần đạo đức ấy. Ấy là một phương pháp ta nương theo đó đặng tạo dựng khối đức tin vững chắc bền bỉ vậy. Phần 13, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, thời Tý, đêm 13 tháng 11 năm Mậu Tý, ngày 13 tháng 12 năm 1948. Hôm nay, chiến giữa cung hiệp thiên hành hóa Bần Đạo giảng tiếp cuộc thiệt về đức tính. Có nhiều điều rắc rối giữa quyền năng binh vực các chân linh trong càn khôn vũ trụ đối với quyền trị thế của Ngọc Hư Cung và quyền giáo hóa của Cực Lạc thế giới. Về mặt triết lý, có nhiều triết lý đã gây nên một trường ngôn luận sôi nổi giữa các nền tôn giáo và tín đồ của họ. Về đức tin ta ngó thấy phần nhiều hạng thượng lưu trí thức trước mặt ta hiện giờ này, nhất là các văn sĩ.
của Á Đông ta, tức là các nhà Nho. Còn ở Âu Châu, có các nhà tự do ngôn luận, tự do tư tưởng, phần đông hạng tự do ngôn luận ở Âu Châu, đều là vô tín ngưỡng cả thảy. Họ còn đi quá nữa là bọn Anarchist, là bọn chẳng có phương châm tôn chỉ thờ phượng chi hết, chớ chẳng phải nói vô tín ngưỡng, mà thôi đâu. Các nhà ấy tới chừng trở về thiên liêng vị, rồi phải buộc mình quỳ trước mặt luật thiên liêng chịu khảo dược tinh thần. Họ muốn tránh mà làm sao tránh khỏi quyền năng vô đối của càn khôn vũ trụ, muốn tránh luật thiên liêng ấy, mà làm sao tránh khỏi đặng. Các nhà ấy họ miệng lưỡi lắm, họ phản đối kịch liệt với nhiều lý thuyết đến độ quái gở ta không thể tưởng tượng được. Tỉ như giữa cung hiệp thiên hành hóa họ nói như thế này, mấy nhà triết học cao sư đại giác đến thế lập giáo dạy đạo cho nhân sanh họ đã lập quyền sở hữu của họ, điều đó có thật, nhìn nhận. Song quyền sở hữu ấy đối với phương sanh sống của đời không có quyền năng chi hết, trái lại làm cho trở ngại bước đường tranh đấu và tấn hóa của loài người mà chớ chi quyền năng thiên liêng, mà người ta nói là quyền vô cùng tận, năng lực vô biên, quyền lực ấy thường nơi miệng nhân sanh, gọi là quyền năng tạo đoan của càn khôn vũ trụ. Có thế cho chúng tôi đức tin, lấy oai quyền, mà tạo đức tin cho chúng tôi thấy hiện tượng trước mặt, hay là quyền năng ấy có bảo trọng đặng mạng sanh của loài người, thì ai không muốn tu. Ngặt một nỗi cả triết lý ấy còn bóng dáng mờ hồ, thì chúng tôi mới mượn nơi đâu mà tạo đức tin theo đạo giáo cho được. Các vị giáo chủ khuyên chúng tôi làm lành lắm dữ, chúng tôi thấy trường đau khổ trước mắt, chúng tôi muốn làm lành ngặt thiên hạ không muốn lành, dục thúc chúng tôi phải giữ, vì chúng tôi nhịn, thì sẽ bị cái dữ của thiên hạ tàn hại. Muốn nhẫn nhục vì lòng thương yêu nhịn cái sống của mình đặng tạo cái sống cho người, mà nhân loại không nhân tay, thay vì tôn sùng sự cao siêu như chúng tôi, họ không chịu vậy. Chớ mạng sống của chúng tôi nào có quản chi, các ngài cũng ngó thấy, thế gian kìa bao nhiêu bậc đạo đức phải chịu khuất thân dưới quyền cường bức của thế gian, chịu mai một thiệt thòi, chịu ăn xin ở tạm, bây giờ mấy ngài biểu nương nơi họ mà tạo đức tin, cái đức tin trọn cả kiếp sống của các vị đạo đức ấy tôi chưa hề thấy hình ảnh nó, xin các ngài tả hình nó cho chúng tôi thấy thử coi. Các đấng trọn lành nơi cửa thiên liêng kia mới lấy lý thuyết nào đặng đối đãi với lời nói ấy. Các ngài nói, các ông bất quá là đa văn quảng kiến, tìm phương thế đặng chữa mình, chớ chân lý không phải như mấy ông bày đặt ra đó đâu. Cái chân lý là các ông không biết tin mình, thì còn tin ai, còn tin triết lý đạo giáo sao được. Đức Chí Tôn sai các vị giáo chủ đến tạo tôn giáo nơi mặt thế này, chẳng phải cầu nhân loại thờ phượng Ngài, mà chính Ngài đến, hai Ngài sai người đến chỉ để tạo đền thờ. Thờ đức tin của nhân loại tức là tạo đền thờ cho nhân loại thờ nhân loại, không phải thờ Ngài đâu. Mấy ông phản đối, nói rằng, lấy đạo đức đặng làm môi cua tạo phương pháp bảo trọng mạng sanh một cách bền vững kiên cố, chỉ thử coi, không có. Chính mình các ông còn nương nơi triết lý đạo giáo đặng tạo cái sống của các ông kia mà. Nếu triết lý đạo giáo không có, thì nhân loại sẽ thuộc vào hàng thú cầm như voi, cọp, beo, khỉ, dọc trên rừng kia. Các ông đã nương nơi đạo giáo đặng bảo trọng mình đó. Hỏi các ông nương lý thuyết nào mà biết mình cao trọng, mà biết mình hơn vạn loại, mà biết mình tối linh, biết mình là thần linh của thế gian này, mà biết chính mình các ông là điểm chân linh của trời. Làm sao các ông biết tự trọng mình là phẩm cao trọng tại thế, tối linh hơn vật loại? Các ông tính muốn chối phẩm vị cao trọng của mình đặng nạp cả mạng sanh và tâm hồn vào chỗ đê tiện, thì bảo tinh thần phải nương nơi đâu? Chính mình các ông không tin mình, thì tin ai? Không bao giờ các vị giáo chủ gạt ai. Mấy ông nói triết lý đạo giáo gạt gẫm tâm lý của nhân sanh, chính triết lý đó là cái mặt kiến, để trước mắt nhân sanh coi theo, các ông không coi, vì sợ, mà tránh đi, thì các ông tạo đức tin ở chỗ nào, tấn tuồng sanh sống dục thúc nhân loại tàn hại nhau như thế nào. Bậc trí thức tinh thần trong nhân loại, tìm hạnh phúc trong cái sống vật chất, tức là cái sống của con vật,
Loài người đã đào óc não mưu cầu hạnh phúc cho kiếp sống của loài người đã nên chưa? Đã thành hình chưa? Hay còn đang tiềm tàng, còn đang chiến đấu? Mà còn chiến đấu chừng nào, tức là còn mê man trong phương pháp tàn hại, làm tàn khổ cho kiếp sanh nhân loại mà thôi, chớ không mảy may đắc lợi. Các ông trách quyền thiên liêng, không để một oai quyền nào trước mắt không đủ năng lực định đức tin cho thiên hạ. Dám chắc dầu chính Đức Chí Tôn hiện hình biểu nhân loại theo Ngài đi nữa, con vật của họ biểu hạnh phúc của con vật, mà thôi, tại họ không theo, chớ có phải hiện ra cho thấy, mà theo đâu. Đức tin đời ta đó, trước hết ta biết ta, có biết ta, rồi mới biết thiên hạ, có biết thiên hạ, rồi mới biết đến Chí Tôn là ngôi Chúa tể tạo đoan càn khôn vũ trụ. Biết đấng ấy là biết rõ mình vậy, nếu chưa biết đấng ấy, thì đừng trông mong biết mình, mà chính mình không biết mình, thì không còn ai biết hết. Sống không đức tin, nghĩa là không tự biết mình, khác nào cây cỏ vật loại kia, thì không có nghĩa gì hết, sống ấy vô giá trị. Bây giờ hỏi vậy, vô trong trường khoa mục kia, các giám khảo hỏi tứ thơ, ngũ truyện, kinh điển, tức là các triết học nho giáo của mình đã học rồi, tới chừng nhập thi không đem theo gì hết, mà trả lời các vấn đề hạch hỏi được trúng, thì khoa mục ấy mình đậu. Đạo giáo cũng vậy, các tôn giáo, để tại thế gian cho mình thi hành triết lý ấy ra hiện tượng, tại không đức tin, rồi không làm. Biểu các phẩm thần, tiên nơi cõi hư linh tôn sùng mình trọng hậu với giá trị nào, nói thật kẻ đánh bông dụ kia, đánh trúng, thì ăn tiền, nếu để chén ngửa ra, thì thiên hạ nói trúng hết. Đức tin có ở con người tự biết, tự trọng, tự thờ mình thờ mình đặng, tức là thiên hạ thờ mình đặng. Đức tin, do nơi mình tin mình đặng, thiên hạ mới tin mình. Còn mình chưa tin mình, mà biểu thiên hạ tin mình làm sao đặng, mình không tin mình, mà biểu nhân loại tin tưởng Đức Chí Tôn là đấng tạo sanh càn khôn vũ trụ, sản xuất ra linh hồn ta sao đặng. Nếu chưa đủ đức tin làm bằng chứng vô đối, thì chưa xứng đáng làm phần tử trong thánh thể của Đức Chí Tôn, tức là hội thánh của Ngài đó vậy. Phần 14, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 15 tháng 11 năm Mậu Tý, ngày 15 tháng 12 năm 1948. Hôm nay chiến giữa các đấng trọn lành nơi cung Bần Đạo giảng tiếp cuộc thiệt hiệp thiên hành hóa, và các chân linh có trí thức tinh thần cao siêu, mà không dung nạp một tín ngưỡng nào hết, tức là các tinh thần vô đạo đức, vấn nạn về tín ngưỡng đạo giáo. Họ hỏi các đấng trọn lành, nếu quả nhiên, như các ngài buộc chúng tôi phải có đức tin đặng tu, phải có đức tin mới tu kỳ thân đặng, và dục tấn trên con đường thiên liêng hàng sống vô biên vô giới trong hàng phẩm các đấng thiên liêng, tức là các chân hồn trong càn khôn vũ trụ. Chúng tôi xin hỏi, nơi thế gian này, biết bao nhiêu tôn giáo, mà các vị giáo chủ đã tạo thành, đương roa hô nhân sanh nơi mặt thế, chúng tôi không công kích gì các đạo giáo ấy, nhưng làm cho tinh thần nhân loại mờ hồ, mất cả tín ngưỡng đạo giáo là do lẽ ấy. Chúng tôi cũng không công kích rằng, các vị giáo chủ đã để các triết lý đạo giáo nơi thế gian này là không thật bổ ích cho tinh thần nhân loại. Song chúng tôi làm chứng quả quyết một điều là triết lý của các nền tôn giáo đã phản khắc nhau, tinh thần triết học tín ngưỡng không đồng, làm cho tinh thần trí thức loài người hoang mang không biết, nên để đức tin nơi nào cho đặng. Về nhân đạo, ta thấy ai rủi sanh làm người tại thế gian này tự nhiên biết mình đến một cảnh khổ, và kiếp sống của mình là kiếp khổ. Ai cũng hiểu cả tứ khổ mà Đức Phật Thích Ca đã để tại thế gian, không phải là không chí lý, để cho tinh thần loài người nhận thấy. Bởi trọn kiếp sanh làm con người, phải biết cái khổ ấy, do nhiên, không chối cãi được. Nhưng mỗi đạo giáo có mỗi phương trước tu hành, đặng dục tấn về mặt tinh thần trên con đường thiên liêng hằng sống, có mỗi phương trước tu hành, đặng dục tấn về mặt tinh thần trên con đường thiên liêng hằng sống. Nhân đạo dạy nhân loại tùng khổ, thần đạo dạy nhân loại thắng khổ, thánh đạo dạy nhân loại thọ khổ, tiên đạo dạy nhân loại giải khổ, Phật đạo dạy nhân loại thoát khổ. Thành ra chỉ có một triết lý, chỉ vì muốn diệt khổ mà các tôn giáo để mỗi điều, mỗi nẻo, mỗi triết lý
Chúng ta thấy các triết lý ấy đều chân thật, đều bổ ích. Chân lý ấy chúng tôi không phản đối. Nhưng chúng tôi thấy, vì lẽ phải, toàn thể tôn giáo ấy làm cho tinh thần loài người không biết chọn cửa nào cho đặng. Vì cớ nên nhiều kẻ nếu trí thức tinh thần được đầy đủ đặng suy đoán, tìm hiểu, biết quan sát các triết lý đạo đức, thì sự mơ hồ như chúng tôi đã nói là chân thật, quả quyết đáng gọi là mơ hồ. Nó mơ hồ có nhiều lẽ, thoảng có một triết lý nào, mà tìm chưa tận cùng chỉ sợ một điều, nếu nhẹ tính, đem để đức tin mình nơi nào rồi, sợ thiên hạ bàn tán trích điển ấy, sợ xấu hổ, biết đáng tín ngưỡng lại sợ miệng lưỡi thế gian trích điển, rồi làm bộ mình cũng coi không chịu có tín ngưỡng gì hết. Phần nhiều các bậc có học, các triết học gia tại thế gian này có tánh ấy, đã biết mà lại sợ, biết mình tín ngưỡng là đáng mà không quyết thắng tâm lý của mình, và của người đặng định quyết sự tín ngưỡng, sợ thiên hạ cười, rồi làm màu mè không tín ngưỡng. Phần nhiều hạng hữu học như vậy, như thế, thì các đấng trọn lành trả lời ra sao? Nói, các ông đủ trí thức tinh thần, đủ học thức kiến văn đặng chủ định tinh thần tâm lý của mình, mà các ông không đủ can đảm quyết làm cái điều phải làm ấy. Các ông chán thấy một kẻ có tâm hồn cao thượng, điều gì học hỏi quyết nhận thấy là cao thượng, phải lẽ, thì họ cũng dám hy sinh tánh mạng làm cho nên tướng điều ấy. Từ tạo thiên lập địa đến chư, bao nhiêu bậc hiền triết đã hủy mình làm theo lẽ phải ấy. Chúng tôi hỏi các ông, các nền tôn giáo hiện tượng nơi thế gian có tôn giáo nào dạy thiên hạ làm quấy chăng? Nếu quả nhiên không có tôn giáo nào, dầu tả đạo, bàn môn đi nữa, không dám dạy nhân loại điều quấy, vẫn dạy điều phải mà thôi, bởi vì với lẽ phải ấy, không có tôn giáo nào đã gọi là tôn giáo mà dám dạy làm quấy, tất nhiên dạy làm phải. Nếu bậc trí thức như các ông thấy phải không dám làm, thì là bạc nhược tinh thần lắm vậy. Một điều nữa, lấy tín ngưỡng làm căn bản, từ thử đến giờ các ông đã thấy nó là môi giới, định phương châm cho nhân loại sống, như thế nào các ông chối đặng. Nếu thoảng nói các tôn giáo tại thế này, làm cho tinh thần nhân loại không thế chủ định nơi nào, mà để tín ngưỡng, chúng tôi xin nói như thế này, người ta dọn một bữa cơm có đủ món ăn, nào thịt, nào muối, nào rau, nào tương, nào chao, mà mấy người nói nhiều món quá, cứ cầm đũa cua hoài, không ăn, rồi chịu đói sao, phải ăn chớ. Các tôn giáo để tại thế gian này nêu tỏa tánh nết của loài người, làm phương châm đặng dìu dắt tinh thần loài người. Trong một cái nhà cũng có chỗ cho mấy người ở, không lẽ không có một nơi nào cho mấy người đến, người ta đem nhiều món ăn, mà không biết lựa chọn mà ăn, không phải không món nào bổ ích đặng định phần sống, tại dở không biết lựa, hay là tại làm màu, chê rẻ, trề nhúng thà chết đói không thèm ăn, lời tục nói, làm cách sạch ruột, ắt phải đói. Các nền tôn giáo có thể ví như một gia đình, người này tranh hơn thua công kích người kia, không lạ mỗi gia đình, nếu có ông bà, cha mẹ, cô bác, phải có con cháu, như đám thiếu sinh kia, nếu dạy anh mày phải phục tùng mẹ mày phải phục tùng cha mày phải phục tùng ông nội mày phải phục tùng ông cố mày. Định quyền hạn trong gia đình không phải là chuyện dối dả hay là không có thật, nhưng có một điều là khi đứa trẻ đã nên người, không cần nói đến những điều trên, mà nói như vậy. Trong gia đình mày có ông, bà, cha, mẹ và anh em mày, mà mày là một phần tử, mày là người ở trong gia đình ấy. Các nền tôn giáo đã để tại mặt thế này tùy theo trí hóa, tánh đức của nhân loại tiến tới địa điểm nào, để tôn giáo cho vừa chừng địa điểm ấy. Còn hiểu tôn giáo là gì? Lẽ ấy tôn giáo nào cũng dạy ta cho sáng đạo đức tinh thần, tổng số các tôn giáo ấy đáng tạo ra thiệt tướng của đạo đức, chớ không phải sanh ra cho nhiều đặng trích điểm nhau, tàn diệt nhau. Không có phương thế gì mà tôn giáo này tàn diệt tôn giáo kia, dầu có ganh ghét nhau không khi nào tôn giáo này có thể giết được tôn giáo khác, bởi không có năng lực lượng gì diệt tiêu nhau được cả, bởi chân lý chỉ là một chân lý, là sống trong cái sống của tín ngưỡng, sống trong con đường hằng sống, và làm cho được hằng sống vô biên vô giới.
Tạo tinh thần cho biết nguồn cội của tôn giáo là chỉ hằng sống, mà đi tìm thôi. Dầu cho 100 đường đi, ta chỉ cần biết một nẻo là đủ, chớ đi 1000 ngõ cuối cùng cũng đến một địa điểm, là cõi thiên liêng hằng sống. Đó là thiệt cảnh mà ta cần tìm chớ không phải cảnh phàm này. Ta mang thi hài thú chất, chịu khổ sở đủ đầy, ta tìm chân lý của tôn giáo, thì có tôn giáo nào mà không chỉ đường, họ chỉ nhiều chừng nào, thì con đường chắc đến chừng nấy. Nếu không chỉ được con đường hằng sống ấy không phải là tôn giáo nữa, ta không cần nghe, mà cũng không nên theo dầu bị dụ dỗ bụi mê tín dị đoan. Chừng ấy không phải chân tướng thiên liêng hằng sống, mà nhân loại muốn tìm, thì họ từ giả ngay, không hề khi nào gạt đến tận cùng, đến diệt tiêu cả sở vọng của tinh thần loài người đặng. Phần 15, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 19 tháng 11 năm Mậu Tý, ngày 19 tháng 12 năm 1948. Hôm nay trọng yếu, nên hơi lâu dài, cả thảy ngồi có bần đạo giảng tiếp về triết lý mỏi mệt xin đừng phiền. Mỗi phen cúng giờ khuya, muốn giảng triết lý nào có thể viết ra một quyển sách, mà gom nó lại thế nào là một bài văn ngắn ngủi, có đủ tinh thần không phải là dễ, khó lắm vậy. Đêm nay bần đạo giảng tiếp, trường thiệt chiến nơi cung hiệp thiên hành hóa về huyền vi bí mật của các cơ quan hiệp nhất là về triết lý, vị tha diệt kỷ tức là dĩ công diệt tư, ấy là bí pháp, nếu có thể thực hành tại mặt địa cầu này, đặng cứu vãn cả cơ quan tương khắc, tương đối, đem nhân loại ra khỏi vòng tương tàn, tương sát lẫn nhau, và chăng, trên cung hiệp thiên hành hóa, các đấng lấy thuyết dục tấn làm căn bản, dầu cho về mặt triết lý cũng ở trong tay các đấng, mà có tự do tín ngưỡng, các đấng chịu ảnh hưởng của nho giáo, nêu lên lẽ công bỏ điều tư. Ngoài ra có tín ngưỡng mới rõ danh vị của huyền vi thưởng phạt, và toàn cả quyền năng hữu hình và vô hình của Đức Chí Tôn là đấng chủ tể muôn loài. Nhưng hại thay, trong triết lý của Nho tông tín ngưỡng lấy tinh thần của nhân loại mà chịu cái ảnh hưởng ấy thôi, ấy là phương pháp trong sự tự do tư tưởng và tự do tín ngưỡng của nhân loại, mà nhân loại chịu ảnh hưởng ấy chưa đoạt được quyền vi chủ ấy. Nên giữa cung hiệp thiên hành hóa phản đối nói rằng, chúng tôi thấy tại mặt thế cả vạn loại bảo thủ sanh mạng có nhiều lẽ bất công trước mắt, trường đời hỗn loạn, mạnh được yếu thua, ngu bị tàn hại, trí được cường liệt, dầu cho nhân loại cũng vậy. Chúng tôi thấy trước mắt đương nhiên mặt địa cầu này, tấn tuần tiếp diễn mãi thế, không buổi nào dứt đặng, bậc đại giác của nhân loại kiếm phương thuốc dung hòa. Các cơ quan tuồng đời đã xô đuổi nhân loại đi trên con đường diệt vong. Buổi tương lai đây, hỏi nếu có một quyền năng vô hình định vận, định căn cho toàn nhân loại, quyền năng đó có đủ năng lực để bảo vệ họ và ngăn cản không để cho sự bất công tiếp diễn nữa không? Tưởng nếu chúng ta bị vấn nạn như vậy, chắc khó giải quyết lắm. May thay, nơi cung hiệp thiên hành hóa các đấng trọn lành chưa chịu thua họ, các đấng ấy trả lời. Cũng bởi nguyên căn dĩ tư diệt công, dĩ kỷ diệt tha, tấn tuồng tiếp diễn giờ phút nào, thì luật tương đối định mạng vận cả sanh hoạt của vạn loại vẫn còn đến giờ phút ấy. Giờ nào mà nhân loại biết dĩ công diệt tư, dĩ tha diệt kỷ, giờ ấy là giờ giải thoát cho nhân loại chớ có gì đâu. Chúng ta nhìn thấy trường đời, có khác chi nơi cửa thiên liêng kia là một điều là, những cơ quan của tinh thần vật loại tạo thành tướng, đều là dĩ kỷ vị tư, mà hệ dĩ kỷ vị tư tức có tương tranh tương đối, mà có tương tranh ắt có tương tàn tương diệt chớ có gì lạ đâu. Các vật loại đã chịu mặc luật thiên nhiên, luật ấy định quyền dĩ công diệt tư, dầu cho xã hội nhân quần đến gia đình cũng vậy. Trong gia đình toàn con cái lấy gia đình làm chủ nghĩa, mà họ lấy tư kỷ, thì gia đình ấy náo loạn, tàn mạc. Trong một quốc gia xã hội, dân phải vì quốc, tức là vì nước, mình thì quốc gia mới cường liệt, còn dân vị kỷ chỉ biết hạnh phúc cá nhân, không biết hy sinh cho quốc vận, thì nước nhà loạn lạc. Xã hội vạn quốc đương nhiên chỉ biết làm cho nước mình cường liệt, chỉ lo cho nước mình cao sang hơn các nước khác, chẳng qua, vì vị tư, vị kỷ của họ mà ra. Nước này muốn đặt mình cho cao sang hơn nước kia, tức có phản đối có phấn đấu, mà hệ phấn đấu,
thì nhân loại tương tàn tương sát nhau. Điều ấy không lạ, luật thiên nhiên dục tấn, họ dục tấn đặng chi, đặng đưa họ đến con đường hiệp nhất, tức là đường vị tha bất vị kỷ, hại thay nhân loại chưa có tinh thần đó. Điều nào vị kỷ đáng lẽ họ không gọi là công lý hay gọi là chân chánh đối với kẻ khác. Họ để giá trị ấy là đê hèn, thô bỉ, lạc hậu, là lẽ bất công, thì thế nào thế gian này không đào độn loạn ly cho được. Các bạn có giấu giếm được không? Mời các bạn ra khỏi cung hiệp thiên hành hóa xem xuống thế gian, coi thế gian đào tạo từ thử, coi tình trạng biến hóa của nó đặng quyết định, do quyền năng thế nào. Đứng trước cửa Diêu Trì cung dưới cây phướng chiêu hồn của Đức Diêu Trì, ta dòm thấy một bản đồ dường như trải ngựa cho chúng ta xem, thấy một khu đất giê ra đại hải. Đất ấy một phần bưng lầy nho nhỏ, một phần trên gò nõng, chỗ khuyết chỗ đầy, chỗ lưng chỗ vơi dơ giấy là buồn, để giá bán 300 quan. Mảnh đất ấy là thành New Ước, New York, tình cảnh điều hiu, để giá bán chỉ có 300 quan mà thôi. Rồi chúng ta thấy hình nó biến tướng ra sao. Nó thành châu thành nho nhỏ, vừa như châu thành vừa như cửa biển, các con buôn đến buôn bán. Kế thấy biến tướng ra một châu thành lớn, thiên hạ lên xuống nhất là bán vàng, xem ra tình trạng kha khá rồi. Biến nữa, thấy châu thành lớn lao, thiên hạ náo nhiệt. Đó là đến thế kỷ La Fayette, lúc ấy thiên hạ nơi thành New Ước tìm phương giải thoát nạn đô hộ của Anh. Biến nữa, thì thấy lầu đài chấn chở, cửa biển thuyền bè tấp nập, thiên hạ đô hội. Nhà thì cất 100 tầng, lầu các nguy nga không còn tình trạng như trước kia. Những nơi bùn lầy thành ra một cửa biển lớn lao vô cùng tận, giàu sang vô đối. Nếu chúng ta tưởng tượng, tại có những cái tư kỷ ban sơ, mà thành New Ước có được cảnh trạng bây giờ, hỏi nhân loại muốn bảo thủ cái nào, muốn bảo thủ mảnh đất bùn lầy, hay là cảnh đài các hiển nhiên đây? Các đấng ấy nói, chưa hết, sẽ còn thay đổi nữa, chẳng phải thành phố New Ước thôi, mà cả hoàn cầu đến hạn định của mình, đều phải đổi nữa. Các bạn Việt Nam, cho các bạn thấy bản đồ. Thành Sài Gòn, dòm thấy trên bản đồ, do con sông lớn hai bên bần mọc ly bì, kế đó con sông nhỏ, sơ rơ mấy nhà thuyền chài, bến nghé là đó, bùn lầy dơ bẩn hai bên sông lớn chảy dài vô trong ruộng đầy đặn, đưng cỏ mọc, thỉnh thoảng thấy biến tướng ra hai bên sông bớt bần, thiên hạ chen nhau cất nhà, gọi là nhà sàn, đầy dãy thuyền bè tới lui buôn bán. Biến nữa, thấy dựa bờ sông có người xuống xích cất nhà, nhóm thành làng lớn, nhà cửa thuyền bè đặt nghẹt. Biến nữa thấy ruộng khô, nhà đắp nền đất, nhà ngói, nhà tranh nhiều. Biến nữa thấy hai bên bờ sông nhỏ, bây giờ là đường Sihanouk, thiên hạ ở coi náo nhiệt, lao xao lố số. Biến nữa, con sông đó đâu mất, hai bên bờ sông lớn không còn nhà sàn như trước nữa, lại có tàu khói ra vô tấp nập, thiên hạ buôn bán. Biến nữa thấy châu thành buôn bán sầm uất, biến nữa thấy lầu đài, nhà thờ nhà nước, rồi biến nữa ta thấy châu thành đương nhiên bây giờ. Các đấng hỏi, chúng ta muốn bảo thủ thành Sài Gòn như trước, còn ruộng đất bùn lầy, hay muốn bảo thủ phong cảnh ngày nay, lại nói, chưa hết đâu còn thay đổi nữa. Bây giờ có người nhất định nói hiện giờ có đạo cao đài chờ coi đặng làm bằng chứng, tìm tòi thấy đền thánh chúng ta đây, bản đồ có rừng, cây, cọp, beo, khỉ đủ thứ thú dữ ở. Rồi thấy biến ra vài ba cái nhà tranh cất leo teo trong rừng, biến nữa, thấy phát ra một khoảnh trong cất đền thờ, với vài ba cái nhà lá làm trú phòng, rồi biến ra chòi cất cùng hết, mỗi nơi mỗi cái chòi xen lẫn nhau trong rừng có vùng đắp đất, biến nữa thấy thiên hạ vô đền thờ coi được sạch sẽ, vẻ vang. Thấy làm gì ấy ông lớn vô rồi ba người ở ngoài cửa mắng nhiếc khu ghi bới. Biến nữa thấy thiên hạ người nghèo khó tấp nập ra vô, đốn cây, băng gò muối, làm cho đất bằng phẳng. Biến nữa thấy chất đá ngói cất đền thờ lập ngói, biến nữa sập cái đền thờ đó xuống có đền thờ khác thiên hạ đang làm, tức là đền thờ đương nhiên dinh thự mọc lên cùng khắp. Hỏi đạo cao đài muốn có bảo thủ khu rừng hoang vu, hay là bảo thủ đền thánh hiện giờ, hay là muốn giữ để làm tư kỷ cho mình chăng? Các đấng ấy nói các sự biến tướng là gì lẽ công hết thảy,
Dầu cho thành Sài Gòn hay thành Nữ ước điều biến tướng theo lẽ công không vì tư được, nhà ta cất giờ phút này. Bất quá là mở phần tự hình đặng cốt yếu trong sự thống nhất, vì công, không vì tư vị kỹ được. Ấy vậy, ta thấy hữu hình hiện giờ, cái bí mật huyền vi thiên liêng trên con đường trải qua từ Bát Quái Đài đến đây thấy thế nào, thấy có những cây, khi đi ngang qua các đền đài phải biết rằng, có bàn tay của mấy người tượng nắn ra các cây đó, các vật chung quanh mỗi người nhìn thấy trên con đường trải qua ấy, cũng chính tay mỗi đứa mình đào tạo thành ra một vật chung. Nó là công không phải tư, cho đến Đức Phật Mẫu, mà các người đến kiến định, nhìn nhận là mẹ sanh của mình tại thế, chính Phật Mẫu tượng hình cho chúng mình. Phật Mẫu cũng là công, không phải tư được. Còn Chí Tôn mà ta sẽ gặp tới đây ta sẽ thấy Chí Tôn là cha của mỗi đứa mình, thấy ông định nhập vào cho công, và hết còn là tư. Về huyền bí thiên liêng, nắm cái càn khôn lập quyền năng vững chãi, do nơi cơ quan vị công bất vị tư. Thế gian này, ngày giờ nào nhân loại lấy của mình làm công, không lấy một mảnh đất nào làm tư nữa, thì ngày giờ ấy thiên hạ mới hạnh phúc. Phần 16, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 22 tháng 11 năm Mậu Tý, ngày 22 tháng 12 năm 1948. Hôm nay Hiệp Thiên Hành Hóa Đặng quan sát chúng ta đã đến tại nơi cung kiếm tìm cả sự thiệt chiến coi có cái chi phản khắc với chúng ta không. Từ hôm trước đến nay Bần Đạo đã thuyết minh những điều vấn nạn của các chân linh siêu thoát, nhưng vì thiếu đạo đức tinh thần, kiếm đủ triết lý đặng chối tội, chúng ta đã thấy các đấng trọn lành nơi cung Hiệp Thiên Hành Hóa kia chưa để cho họ đặng thắng đó vậy. Đêm nay chúng ta tưởng mình lên tại chót cung Hiệp Thiên Hành Hóa, kỳ này là kỳ trọng yếu hơn hết, bởi vì họ vấn nạn về quyền năng tín ngưỡng. Luật thương yêu công bình của các vị giáo chủ đã để tại mặt thế gian này, vấn nạn kịch liệt lắm. Chúng ta để ý, hạng nhất là chư chức sắc thiên phong nam nữ, nên cần để ý cho lắm. Bần Đạo thuyết đêm nay là đêm trọng yếu hơn hết, họ vấn nạn về tín ngưỡng. Kỳ trước Bần Đạo giảng về chỗ có nhiều tôn giáo làm cho nhân tâm bậc nhất, ngày hôm nay họ công kích về luật điều. Họ hỏi, nếu như đạo giáo có một khuôn khổ hữu hình, tất nhiên là phải chiếu theo khuôn khổ của thiên điều, mà tại sao lại các vị giáo chủ lập giáo bất đồng với nhau? Vị này nói vậy, vị kia nói khác, tất nhiên phản khắc với nhau, biểu sao nhân loại không chia rẽ, biểu sao không thống nhất. Các vị giáo chủ quan sát lại coi những đạo pháp, đạo luật của mấy vị giáo chủ ấy, vẫn là phương pháp khác bạc với nhau, phản đối với nhau, không đồng tâm không đồng đức, nhất là không đồng tánh về tư tưởng, đạo đức, tinh thần, biểu sao nhân sanh không chia rẽ. Nếu chia rẽ tất nhiên loạn lạc, đời lúc nào cũng phản khắc loạn lạc, chia rẽ. Thì các đấng trọn lành nơi cung Hiệp Thiên Hành Hóa họ chỉ ngồi họ cười, họ nói, luật hữu hình bất công của các chủng tộc nơi mặt địa cầu này, là tại nhiều tâm lý, nhiều tâm đức, nhiều tinh thần, đừng có nói là một nòi giống, một quốc gia, hay vạn quốc, tánh đức nhân loại bất đồng thay, chẳng khác nào các vị buộc vị Phật, sĩ Đạt Ta, lập giáo nơi Ấn Độ là Phật giáo ngày nay, mà Ngài đồng tâm đồng tánh với người khác giống được, Ngài vẫn làm chủ tâm lý của loài người, do tại đâu? Do mặt luật bác ái và công bình. Những phương pháp của các vị giáo chủ, dầu cho luật pháp đã lập nền tôn giáo bất điều hòa với nhau, nhưng đó cũng mở đường chỉ nẻo cho nhân loại đi đến con đường của đạo giáo, tức là tín ngưỡng thờ người và thờ trời. Còn về luật pháp của mình, Đức Phật Thích Ca có nói, nếu như Ngài không bác ái không công bình, thì đạo giáo của Ngài không bác ái công bình đặng, lập đạo từ trước đến giờ. Hỏi đấng ấy lập giáo của họ trên nền tảng nào? Có phải là bác ái và công bình chăng? Nếu không phải bác ái và công bình, thì chưa có tìm một triết lý cao siêu, để vào tâm lý tinh thần nhân loại mặt thế này. Chúng ta đã ngó thấy của ấy là nhân đó vậy. Nhưng trái ngược lại, họ còn dành phần họ đánh ép mình. Nếu chúng sanh không có tinh thần với họ, và nếu không có công bình, tâm lý, tinh thần, và không lòng thương yêu đầy dẫy, chưa đồng tâm tánh trí não, thì các ngài chưa hạ mình xuống đặng nâng đỡ tinh thần loài người dường ấy.
Đức Lão Tử thấy thiên hạ không biết nhìn phẩm vị của mình, không biết chân tướng của mình, để nơi nào mà định vị cho mình. Trái ngược lại, Ngài sanh ra tại đất Trung Hoa, bụi tâm lý nhân sanh điêu tàn, họ không biết phẩm giá con người là gì. Đến đội tâm lý loài người bụi ấy cũng xáo trộn, không còn chân phẩm của người, họ không biết tự tôn họ chưa biết phẩm vị họ, thì họ chưa tin thiên hạ, tất nhiên là thú chất vật loại. Nếu không phải có bác ái từ bi thức tỉnh nhân loại bụi ấy, thì họ chưa biết phẩm vị tối cao tối trọng của họ không còn làm con vật nữa. Nếu chẳng bác ái công bình chưa hề khi nào lập nên nền tôn giáo như thế đặng, đến ngày nay nước Tàu còn lưu lại, Ngài nói chẳng phải nói Á Đông, mà thôi đến Âu Châu cũng vậy. Ngài nói cái triết lý đạo cao siêu chân thật, người ta theo không biết bao nhiêu, nói về chân thật, thì chúng ta bảo vệ tinh thần, mà thôi, các ngài tìm thấy, các ngài ngó lụng lại, các ngài thấy tinh thần, mà thôi, dầu luật pháp tôn giáo cũng do bác ái công bình, mà lập thành. Những phương pháp họ tạo ra cho có hình tướng cốt yếu dìu dắt tinh thần nhân loại, đi đến mức cao thượng là bác ái công bình ấy là đạo nhân luân đó vậy. Nho giáo, Đức Khổng Phu tự lập tại Trung Hoa, vì Ngài thấy nhân luân buổi nọ điên đảo điêu tàn, nên mới lập ra Nho giáo, để bảo vệ nhân luân. Cũng vậy nữa, Lão Tử, Ngài thấy nhân phẩm suy đồi không còn giá trị tâm lý, nhân sanh bụi ấy mất hẳn giá trị của nhân loại, nên Ngài hạ mình xuống đặng định luật pháp, trụ cái đạo nhân luân làm căn bản. Hễ biết trọng mình, biết địa vị mình, tất nhiên thiên đạo, biết thiên đạo tất nhiên biết thiên điều tất nhiên biết Đức Chí Tôn, tạo đạo, mình phải giữ đạo. Ngài không lẽ lấy danh tánh của Đức Chí Tôn làm của tư được. Ngài nói, đệ nhất đạo, tối cao tối trọng, đặng chỉ mặc luật bác ái và pháp công chánh. Đã định cái sống trong càn khôn vũ trụ, thì phải định cái sống cho loài người, định cái sống cho toàn cả chủng tộc, cho toàn mặt địa cầu này. Luật pháp của Ngài nó đã trái hẳn phong hóa mặt địa cầu, nói về tinh thần đạo đức của tôn giáo nó là môi giới, cho nên ngày giờ này cả vạn quốc đều để tâm tìm kiếm luật pháp ấy. Vì cớ cho nên đạo Cao Đài Đức Chí Tôn có tiên tri rằng, đạo Cao Đài tất nhiên là một cây cờ báo hiệu cho vạn quốc toàn cầu hay trước là, thời kỳ Nho Tông chuyển thế đã đến. Đạo đức Chúa Jesus Christ tất nhiên là công giáo, nếu người không có bác ái, thì chưa đem xác thịt của mình làm con vật đặng tế Đức Chí Tôn. Ngài cầu xin tha thứ tội tình cho nhân loại, người ấy là người đáng để lòng thương yêu. Nếu đem ra làm kiểu mẫu cho nhân loại bắt chước, thì tôn giáo Gia Tu đã đoạt được bao nhiêu tinh thần thương yêu nơi mặt địa cầu này vậy. Nếu các ngài còn chối cãi, thì tôi nói rằng, dầu cho muôn đường ngàn nẻo, thì các ngài cũng phải chọn một. Các ngài chối không chịu dìu dẫn tâm lý loài người đi trong con đường tín ngưỡng, và dìu dắt tinh thần loài người trong luật yêu thương, và pháp công chánh. Các ngài chỉ đem mấy bản hồ sơ ra để trước mắt tòa Tam giáo mà cầu rỗi lấy mình. Tôi dám chắc các ngài không phương thế gì chối tội đặng. Dầu quân lý bao nhiêu cũng không chối đặng, các ngài chối tội xin có bằng cớ dĩ nhiên rằng, đạo Cao Đài xuất hiện, Đức Chí Tôn đến mở đạo 24 năm trường, Ngài đến ký một bản hòa ước thứ 3 với nhân loại, vì bản hòa ước thứ 2 nhân loại đã phản bội, không giữ sự tín ngưỡng của mình, vì cớ cho nên thất đạo, nhân loại đi trên con đường diệt vong tương tranh tự diệt nhau. Vì lòng bác ái từ bi cho nên Đức Chí Tôn Ngài đến, Ngài ký tờ hòa ước thứ 3 này nữa, để nơi mặt luật điều cho chúng ta. Các đấng thiên liêng chỉ ngay đạo Cao Đài mà tín ngưỡng, và từ bi cho y theo chủ pháp của mình US Humanist, nên trời và người về mặt luật bác ái, về mặt pháp công bình. Ngoài ra dầu luật pháp muôn hình ngàn tướng cũng vẫn trong luật bác ái và công bình, mà thôi. Hội thánh Cao Đài cũng vẫn do mặt luật vô hình tối cao, là mặt luật bác ái và công bình, dẫn họ đến cảnh vô hình tối cao tối trọng, cũng do luật pháp của đạo Cao Đài. Ngoài ra luật công bình bác ái tất cả còn lại là phương pháp mà thôi, kỳ tới bần đạo dạng cái quyền năng là cái hiệu nghiệm của luật bác ái và công bình. Phần 17, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh.
đêm 26 tháng 11 năm Mậu Tý, ngày 26 tháng 12 năm 1948. Kỳ trước tại Cung Hiệp Thiên Hành Hóa về mặt luật Bần Đạo thuyết cuộc thiệt chiến các nền tôn giáo để có thuyết sơ cái luật và pháp của Đức Chí Tôn đã dành cho thánh thể của Ngài thi hành đệ tam hòa ước của Ngài. Bần Đạo hứa sẽ thuyết minh cái quyền năng của luật thương yêu và pháp công chánh. Bần Đạo đã nói sơ qua cái luật quyền năng của Đức Chí Tôn đã nói buổi nọ, buổi ấy luật hình của Đức Chí Tôn cho nhân loại chưa có ký tờ hòa ước. Đức Chưởng Đạo đã có tả sơ qua cho chúng ta hiểu Đức Chí Tôn buộc thánh thể của Ngài và toàn nhân loại tùng một khuôn luật thương yêu và bí pháp công chánh. Khi đó Bần Đạo hỏi Ngài: Thầy là Thầy, Cha là Cha cả thảy sao Ngài lại xưng bằng Thầy? Thì Đức Chưởng Đạo nói: Cha thì đáng Cha, Thầy thì đáng Thầy. Nói đến Bần Đạo sẽ giảng sơ qua bài thi. Luật thương yêu quyền là công chánh, gần thiện lương xa lánh phàm tâm, làm cha nuôi sống âm thầm, làm thầy lại nhượng phẩm thần, ngồi thiên. Tức Ngài cho hiểu đệ tam hòa ước với Đức Chí Tôn, Ngài sẽ buộc nhân loại nhất là thánh thể của Ngài thi hành luật thương yêu và quyền công chánh. Bây giờ Bần Đạo thuyết về cái năng lực của luật thương yêu của quyền công chánh. Chúng ta đã thấy hiện tượng trước mặt chúng ta cả cơ quan tạo đoan hữu hình. Chúng ta chẳng cần tìm sâu xa, mà hiểu là do nơi luật thương yêu mà sản xuất. Vật gì, con gì, nó cũng có tình ân ái của nó, thoảng như nó không có tình cảm ân ái của nó, thì nó không sanh sản con cái được. Con người không có tình thương với nhau, ân tình với nhau, nên chồng, nên vợ. Nếu không như vậy chắc là chưa có con nối dòng, truyền tử, lưu tuôn cho loài người đặng. Từ tạo thiên lập địa đến giờ, luật thương yêu dầu vạn vật cũng thế, người cũng thế. Luật thương yêu muốn đủ cao trọng hơn nữa, cao sang hơn nữa, thì luật định luật nơi Ngọc Hư Cung và Tây Phương Cực Lạc, tức Cực Lạc thế giới. Nếu nói thiệt đủ tinh thần mặt luật thương yêu ấy, trừ lại cơ quan tạo đoan, cả vạn vật trong càn khôn vũ trụ này là cung Diêu Trì, tất nhiên là cung Đức Phật Mẫu đó vậy. Nói thật, nếu Đức Chí Tôn Ngài không có những tình ái, không phân ra đệ nhị sắc thân, Ngài là bạn, Ngài là cơ hữu vi tạo đoan càn khôn vũ trụ đương nhiên bây giờ. Cũng như ta, nếu chúng ta sợ cái cơ quan tạo đoan ấy, tất nhiên tạo đời của mình. Nếu bên nam, bên nữ, sợ vợ, sợ chồng, thì đâu có tạo ra đời của mình. Phải có tình ái nồng nàn, nó mới, nên chồng vợ, không phải vợ chồng thương nhau, mà thôi, nó còn xô đẩy cao xa hơn nữa. Nếu chúng ta biết, tâm, nói giống, quốc gia, chủng tộc tất nhiên chúng ta tạo đời, không phải thương chồng vợ, mà thôi, luật thương yêu ấy nó còn cao xa hơn nữa. Bởi vậy cho nên Khổng Phu Tử lập giáo, đạo Nho Tông của Ngài chú trọng nhất là Ngài lấy nhân luân làm căn bản, chặt chẽ mạnh mẽ chắc chắn lắm, vì cớ cho nên đạo Nho Tông của Ngài, để lại hơn 2.000 năm, vẫn còn nguyên lực của nó. Đương nhiên bây giờ nó còn đủ sức chuyển thế đặng nó làm căn bản mạnh mẽ chắc chắn. Căn bản nhân luân chỉ sản xuất nơi tình ái mà ra, ấy luật thương yêu Đức Chí Tôn buộc phải theo mới được, ký hòa ước với Ngài, phải thi hành cái luật ấy. Tờ hòa ước này, ký với Ngài phải cho có hiệu nghiệm, Ngài buộc ký với Ngài, thi hành theo luật, cho chúng ta khỏi phải bội ước với Ngài. Đã 2 kỳ ký hòa ước với Ngài, đều 2 kỳ bội ước. Nếu chúng ta xét đoán 2 kỳ trước, Ngài có buộc luật ấy hay chăng? Sao không có chớ. Mà tại Ngài không nói với nhân loại, không nói tức không buộc, thì không làm. Đã có định luật, mà không có buộc, không buộc, thì không đặng. Kỳ này Đức Chí Tôn không nói, mà Đức Chí Tôn buộc, lại buộc phải thi hành quyền công chánh. Chúng ta không cần tìm trời đất chi cả, cơ quan dưới thế. Nếu không có mặt công bình về tâm lý, không có bậc thước công lý tại mặt thế này, thì Bần Đạo dám chắc rằng, cả cơ quan hiển nhiên bây giờ không còn tồn tại được. Có một điều khuyết điểm chúng ta ngó thấy, một trường hỗn loạn, tương tàn tương sát với nhau, vì muốn thi hành mặt công lý, tất nhiên lấy cân công chánh làm môi giới cả cơ quan trị thế. Nhân loại loạn lạc tất nhiên mặt luật công bình chúng ta đã ngó thấy,
quả nhiên không thể chối cãi cái gì được. Công chánh là nơi miệng lưỡi loài người, tất nhiên vạn quốc đương dùng bây giờ là một phương pháp để lường gạt tâm lý nhân loại. Mặt cân công bình thiên hạ gọi là công lý, mà thế gian này chưa có công lý. Mạnh thì công lý của họ khác, giàu thì công lý của họ khác, sang thì công lý của họ khác, vinh hiển thì công lý của họ khác, nghèo thì công lý của họ khác. Cái công lý của nhân loại bây giờ là công lý giả. Vì bởi công lý giả ấy, cho nên mới có trường hỗn loạn, tương tàn tương sát với nhau, phải họ đem công lý về mặt tinh thần quả quyết, đặng cân phân cùng các chủng tộc nơi mặt địa cầu này. Nếu cân công chánh ấy thiệt tướng của nó, thì thiên hạ không có tương tàn tương sát với nhau, ngày nay máu sông xương núi. Họ dùng lời dùng tiền, thực hiện công chánh đặng lòe loẹt nghĩa lý công chánh của họ. Con người chưa có đoạt đặng công chánh thật sự, vì cớ con người chưa có mặt luật công bình bác ái dưới thế gian này. Bởi cớ cho nên Đức Chí Tôn buộc cả con cái của Ngài nhất là thánh thể của Ngài thi hành cho được thiệt tướng. Bởi vậy có câu thánh ngôn của Ngài nói, ngày giờ nào các con dòm thấy một lẽ bất công nào nơi mặt thế gian này, thì ngày giờ ấy chưa thành đạo. Phần 18, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 08 tháng 12 năm Mậu Tý, ngày 6 tháng 1 năm 1949. Hôm nay chân thật của loài người, do nơi đâu mà có, Bần Đạo giảng tiếp cái hạnh phúc Bần Đạo đã tả do cuộc thiệt chiến nơi cung hiệp thiên hành hóa. Các đấng chân linh cao siêu về trí thức tinh thần thiếu đạo đức họ phản đối. Họ cho rằng, duy có bậc chân linh cao trọng, đủ tinh thần, đủ quyền năng, đủ phương pháp mới ngó ngay tứ diệu đề, tất nhiên là điều khổ của kiếp sanh đặng lập vị mình. Phần nhiều các chân linh khác không thể gì đảm đương quyết thắng tứ diệu đề ấy đặng, tìm phương thế đặng giải khổ, mà biết không giải khổ đặng, hơn nữa, vì quá khổ, họ tìm mảy may hạnh phúc, họ phải tìm lấy hạnh phúc đặng giải khổ, duy có phương thế là tìm lấy hạnh phúc trong phương tối khổ, vì cớ mà tạo ra oan nghiệt tội tình, quả kiếp, là do nơi đó. Bần Đạo nói vì cớ ấy cho nên rủ nhau tìm coi cái hạnh phúc chân thật của kiếp sanh con người, do nơi đâu mà có. Bần Đạo cũng luôn diệt để toàn thể thánh thể của Ngài toàn cả con cái của Đức Chí Tôn lấy trí thức kiếm hiểu coi nơi cung hiệp thiên hành hóa các đấng trọn lành trả lời với họ thế nào. Bần Đạo thuyết đêm nay hơi lâu một chút, phải ráng ngồi chờ để tâm mà nghe, bao giờ cũng vậy muốn thuyết cái chân lý. Lấy cái thể pháp, mà nhất là dùng cái thể pháp ngắn ngủi khó lòng lắm, nhất là phải thúc lại trong thời gian ngắn ngủi này, vì thấy mỗi khi cúng, rồi cả thảy đều mỏi mệt, nên Bần Đạo không muốn để cho hiền hữu, hiền tỷ, hiền muội, hiền huynh, hiền đệ mệt mỏi như thế, khó lắm không phải dễ, thuyết pháp không phải dễ, dễ chăng là mấy bà lên nói 2-3 câu, rồi xuống kết cuộc của mấy bà là vậy thôi. Thế nên hôm nay tóm tắt như vậy thôi, cũng như có vị giáo sư lên đài đứng sợ hãi quá, không phải dễ, chưa có ngày giờ tìm tàng. Mỗi khi Bần Đạo thuyết, Bần Đạo để riêng một chỗ trống, để cho tinh thần toàn thể con cái của Đức Chí Tôn kiếm hiểu chăm thêm cho được cao siêu, chúng ta có thể tìm tàng được. Bần Đạo cố đưa chìa khóa cho cả thảy nắm trong tay, đặng mở ra hầu dìu dắt cả thảy đi cho trọn vẹn trong khối linh đài của Đức Chí Tôn. Ấy vậy chúng ta kiếm hiểu hạnh phúc chân thật của con người, tất nhiên của kiếp sanh, do nơi đâu mà có. Bần Đạo thường khuyên nhủ muốn kiếm một sự thật của một chân lý, hay một triết lý vô hình vô cảnh khó lắm, chúng ta phải thấu đáo cho tận cùng. Duy chúng ta tìm tàng dễ dàng là chúng ta chỉ tìm nơi cái linh đài, lấy cái nhỏ mà tìm cái lớn. Thoảng chúng ta muốn tìm phương pháp giải quyết cái thống khổ đương nhiên nơi mặt địa cầu này, họ đương đi trong cảnh vô hình, để họ tìm hạnh phúc cho nhân loại. Ôi, biết bao nhiêu cái mưu trước đặng tìm hạnh phúc, mà tội nghiệp thay cho nhân loại họ cũng tìm, họ đương khao khát cái hạnh phúc thương yêu đặng để sống. Ai đề xướng ra tạo hạnh phúc cho họ, thì họ theo, họ chỉ theo Hitler, vì họ tưởng Hitler tạo hạnh phúc cho họ đặng. Như dân Ý theo Mussolini, họ cũng tưởng tạo hạnh phúc cho họ được, mà thôi. Đương giờ phút này các chủng tộc nơi mặt địa cầu này,
Giờ phút này thiên hạ đương bị lè loẹt, vì hạnh phúc ấy làm cho tinh thần loài người đương hoang mang bất nhất, cũng vì khao khát hạnh phúc mà thiên hạ bị lường gạt tinh thần. Chúng ta suy gẫm kiếm hạnh phúc của loài người, do nơi đâu mà có? Bần đạo, để cho cả thảy đều suy gẫm tìm kiếm. Bần đạo nói trắng ra, thì chúng ta tự nghĩ mỗi anh em, mỗi người đều tự kiếm lấy mình, kiếm nơi mình, coi hạnh phúc mình ở chỗ nào, kiếp sống chúng ta từ thuở lọt lòng, hạnh phúc ở đâu, tìm thử coi, chúng ta không thấy gì hết, chúng ta duy có biết đau khổ mà thôi. Bởi cớ cho nên, bần đạo khuyên cả toàn thể nhìn ngay tứ diệu đề của Đức Phật Thích Ca là đúng, mà sự phản kháng của các chân linh nơi cung hiệp thiên hành hóa không phải là qua lẽ đó được. Chúng ta biết, kiếp sanh ta khổ, kiếp sanh ta từ buổi lọt lòng nam nữ cũng vậy, phải tìm coi hạnh phúc, do nơi đâu mà có. Bần đạo dùng phép hồi quang phản chiếu xem kiếp sống của bần đạo, chịu thống khổ bao nhiêu, và được bao nhiêu hạnh phúc chân thật. Bần đạo phải đi từ chỗ nào? Bần đạo ngó thấy bần đạo sanh ra gặp nhà nhân từ đạo đức, ông thân bần đạo là một vị quan của đời Pháp, lúc ấy, bần đạo mới có 4 tuổi, chức tức ấy cũng khá, có dư dả, dư ăn, đủ mặc, nếu ăn hối lộ có thể làm giàu được, nhưng ông thân của bần đạo đạo đức lắm, người dĩ đức vi trọng, ông thường thấy sự bất công, thì ông phản đối lắm. Nhất là trường hợp bị áp bức nòi giống của đám dân nghèo, đem tinh thần ra cứu đời như thế, nên đứng không bền bỉ, vì vẫn bênh vực những kẻ yếu hèn, kẻ cô đơn, phản đối kịch liệt với cái oai quyền đặc biệt của thiên hạ. Thiên hạ ghét những người phản đối với họ, nên họ đuổi mình, ra về với bà mẹ lo tảo lo tần mua bán nuôi sống. Bần đạo thứ 8 còn con em thứ 9 nữa ở với nhau như bầy con ở trong cái ổ nghèo ổ rách như vậy. Mấy anh mấy chị họ lớn hơn họ lập, nên danh kẻ có chồng người có vợ. Chỉ có mình bần đạo ở với cha mẹ mà thôi. Bần đạo là con chót, con áp út phải ở trong gia đình đó. Ngay buổi ấy tưởng mình vô phước, mà ngó lại ngay buổi ấy bần đạo chưa biết gì hết, chỉ có biết thương nhau, mà thôi. Thương cha có công sanh dưỡng, và chân chánh, thương mẹ bảo trọng gia đình lo tảo lo tần nuôi con, thương anh em trong gia đình, duy có biết thương, mà lo học, sợ không học, ông bà buồn rầu. Nói con không học cậu, mợ buồn lắm, vì thương yêu quyết chí học, học là tánh đức của thiên nhiên, thương nhiều quá, thương trong gia đình hơn ai hết, anh em cũng vậy, hạng nhất là trong nhà bất hòa, là điều khổ hơn hết. Anh chỉ bất hòa bần đạo theo năn nỉ, khóc lóc giải hòa, ngó lại hồi lúc đó đến bây giờ, thì lúc đó hạnh phúc nhiều hơn hết, chỉ có biết thương yêu, mà thôi, đến chừng lập được thân danh ra đứng đợt với đời, kiếp sống từ đó xét lấy mình thời buổi ấy đã tính trong óc cha đã chết hồi 12 tuổi chỉ ở với mẹ, thương mẹ sợ mẹ chết nữa không biết ở với ai, sợ quá chừng quá đổi, khi nằm ngủ cũng sợ. Ở tỉnh Tây Ninh này người ta thường chôn đám xác ban đêm, khi ngủ nghe họ giật mình thức dậy mò kiếm bà già hay hỏi con làm gì vậy, con nghe người ta đưa đám xác con sợ mẹ chết quá. Cũng vì sự thương quá đổi, chừng được 17 tuổi quyết định ra làm việc để trả hiếu cho mẹ. Bần đạo hiện tại ở Tây Ninh thiên hạ còn nhớ, buổi ấy không biết gì hết, duy có biết thương mẹ, mà thôi. Thêm nữa, mấy đứa em gái tới ngày giờ định gả lấy chồng chớ không còn ở chung nữa. Lúc ấy bần đạo đã thi đậu, nếu ra làm việc với hãng buôn ăn lương lớn, mà sợ không biết nuôi mẹ được không, lại bị người anh rể nói, em làm việc hãng buôn ngoài không có danh dự gì hết, nghe lời, nên xin sở nhà nước, làm việc mỗi tháng lương 70, 80 đồng, là nhiều lắm. Ăn xài hơn ai hết mà cũng dư một đôi chục bạc để nuôi mẹ. Đến chừng lương còn 20 đồng một tháng, chừng đó thiếu nợ lại còn thêm một bà vợ nữa. Công việc bối rối ra không biết bao nhiêu nữa. Tới chừng đó không còn lo cho mẹ được nữa. Còn lo gì nữa được, lúc đó khổ về xác mà tinh thần cũng khổ nữa, không biết buổi nào quên được. Mà trong gia đình, khi đó tạo hạnh phúc được chưa? Chưa tạo hạnh phúc được, thì bà mẹ đã chết. Năm bần đạo được 22 tuổi, đau đớn biết bao nhiêu, chỉ có biết một điều là lo lập thân danh đặng nuôi mẹ,
lập đặng thân danh, để bảo trọng anh em. Đến chừng thành danh rồi khổ đáo để, cha mẹ đã khuất hết, giàu thương bao nhiêu, cũng không còn, lại bị ác nữa, là vợ con gia đình sanh đẻ mãi, đâu có lo ngoài được nữa, khởi thống khổ tâm hồn. Tới chừng cao sang sung sướng ngó lụng lại không thấy cha mẹ, vì cha mẹ đã chết hết, hai đứa ấy đã chết hết thôi mình đeo theo anh em chết nữa, lần lượt bao nhiêu người thân ái, đều chết hết, bao nhiêu cái thương nồng nàn chỉ để nơi một người anh rể, thương hơn anh ruột nữa. Có một người em gái thứ 9, đó là người bạn thân mến trong kiếp sanh của bần đạo, mà đã quy liễu rồi, tới chừng ấy tâm hồn ngơ ngẩn, xác thịt bơ thờ, đi ra ngoài đồng ngó ngọn cỏ. Con chim nó cũng nhắc, nghe tiếng hát của mấy em cấy lúa, nghe tiếng hò của người chèo ghe, cũng nhắc tới nỗi đau thương. Từ ngày ấy, không biết buổi nào được vui, chỉ muốn tu, muốn tìm cảnh tu, cho đến từng tuổi này đáo, để tâm hồn quá lẽ. Nhờ Đức Chí Tôn đem cây đuốc huệ quang chiếu dịu tâm hồn này đặng gỡ mối đau khổ. Vì cớ cho nên bần đạo càng theo cái lý tưởng càng để tâm hồn theo Ngài, rồi Ngài giao tình thương yêu nồng nàn hơn muôn triệu lần của gia đình nữa. Hễ biết tu thì biết đạo, hễ biết đạo rồi thì biết dìu dắt anh em chị em tình thương yêu nồng nàn đáo để thương hình trạng của thiên hạ muôn ngàn đau khổ. Bần đạo đã sống bao nhiêu năm khổ chỉ biết chung chịu điều thống khổ với nhau, mà mấy anh lớn, mấy chị lớn lần lượt họ đi về Đức Chí Tôn hết, chỉ để một mình bần đạo quằn quại gánh vác hai vai, khổ anh khổ em, mà các bạn còn bơ thờ chẳng biết đạo hạnh là gì hết, nỗi lo đạo nghiệp, nỗi lo dạy dỗ mấy em, nỗi lo cho đám con trẻ, mà mấy kẻ không có tay giúp đỡ vì đạo, bênh vực cho đạo, mà tình trạng thể tánh còn thay đổi. Trái lại bần đạo đem thân mình vô cửa đạo đặng thoát ly thống khổ cho tâm hồn, mà nó lại còn tăng thêm cái thống khổ nữa. Hỏi cái thống khổ của bần đạo nơi đâu mà sản xuất? Trong cảnh khổ ấy bần đạo cũng có thể tìm hạnh phúc đặng mà sống. Nếu không có hạnh phúc, thì bần đạo đã chết rồi. Chết hồi thuở thiên hạ cường quyền áp bức đồ lưu nơi hải ngoại, chết hồi buổi đạo nguy biến suy vong. Nếu không có hạnh phúc tinh thần an ủi, thì đâu có sống đến ngày nay. Có chớ, có hạnh phúc an ủi được tâm hồn của bần đạo là khối thương yêu của bần đạo, thương yêu con cái của Đức Chí Tôn, của triệu tâm hồn ấy là hạnh phúc chân thật. Bần đạo không kiếm mà thể xác đặng mạnh mẽ, năng lực nó làm cho bần đạo sống đặng quyết thắng cả cái thống khổ, là do hạnh phúc thương yêu ấy. Bần đạo yêu thương chân thật con cái của Ngài, rồi bần đạo thấy cả thảy con cái của Ngài thương yêu bần đạo lại một cách chân thành, hỏi trong buổi chưa thương họ còn có kẻ ganh hiền, ghét ngõ, vì tinh thần ganh tị của họ. Nhờ sự thương yêu chân thật của toàn thể con cái Đức Chí Tôn đem chứng cớ ra công lý, làm cho toàn cả Tina ngó thấy khối thương yêu công bình thiên liêng hiện tượng ra, đặng làm chứng cho bần đạo. Vì thương yêu, nên mới tạo hạnh phúc, vì thương yêu, nên mới tạo ra tổ nghiệp. Ngày giờ này cái hạnh phúc thiệt tướng là bởi khối thương yêu vô tận đối với con cái của Đức Chí Tôn, tất nhiên là trong đạo đức đó vậy. Hạnh phúc nó làm cho bần đạo sống một cách mạnh mẽ, sống một cách oai quyền. Cả thầy đoán xét lại, khi chúng ta tạo dựng được một cái đại nghiệp, hay gây dựng một công nghiệp nào, mà đặng hưởng đặc ân của nó, thì công nghiệp ấy vẫn còn giá trị. Còn chúng ta có thể tạo công nghiệp cũng không phải là một thời gian không thể gì đặng. Nếu cả triệu con người tin tưởng đặng, dầu công nghiệp ấy đem mạng sống của mình đặng ký thác cho nó đi nữa, cũng phải làm. Giá trị gì một mạng sanh, đem đổi hạnh phúc cho cả triệu người, mà sao không đổi? Cái hạnh phúc chân thật, bần đạo cho hay nếu đạo cao đài sẽ hưởng được cái hạnh phúc vô ngàn của Đức Chí Tôn ban bố ngày nay đã thiệt tướng, vì vinh hạnh đó. Bần đạo đã lập được đại công đối với toàn cả con cái của Đức Chí Tôn. Bần đạo đã lập được là nhờ cái quyền năng vô đối của hạnh phúc ấy. Kỳ tới bần đạo sẽ giảng thêm năng lực thương yêu và hạnh phúc của loài người. Phần 19, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 15 tháng 12 năm Mậu Tý, ngày 13 tháng 1 năm 1949.
Kỳ thuyết pháp dấu hỏi, đạo Cao Đài có thể đem hành trước bần đạo, đã để 1 phút cho nhân loại, tạo hòa bình làm cho đại đồng tin đặng chăng, đã để dấu hỏi tất nhiên phải trả lời. Chúng ta chẳng nên chỉ biết tin nơi Đức Chí Tôn mà thôi, mà phải biết Ngài đến tạo nền tôn giáo cốt yếu là đến ký tờ hòa ước với nhân sanh, tạo hạnh phúc cho nhân sanh, và làm cho thiên hạ hưởng đặng thái bình, nơi mặt địa cầu 68 này. Tất nhiên chúng ta dám quả quyết, và để đức tin chắc chắn rằng, thế nào cũng thành tựu. Nhất là có lời quyết đoán của anh cả thiên liêng của chúng ta là Đức Lý Giáo Tông đã nói, đức tin một khối tượng, nên hình, đã hiệp vạn linh với chí linh, nghĩa là đạo Cao Đài đã thành, nhưng từ từ đi lên cho đến cái địa cảnh vô đối của nó. Ta choáng biết Chí Tôn đến ký hòa ước dưới thế gian này, chúng ta ngó thấy hòa ước của nhân sanh nhất là các liệt cường ký với nhau khoản này, khoản nọ, khoản kia đủ thứ, ký không biết mấy khoản. Với Đức Chí Tôn chỉ có 2 khoản mà thôi, 1. Luật thương yêu, Ngài định luật cho chúng ta là thương yêu, không phải thương yêu nhân loại mà thôi, mà phải thương yêu cả toàn vạn linh nữa. 2. Quyền công chánh, Ngài chỉ định là quyền công chánh. Từ thử, ta chưa ngó thấy hòa ước nào mà đơn sơ như thế, mà nó oai quyền làm sao, không thể gì thực hiện đặng, dầu cho tận thế loài người cũng không khi nào thực hiện ra đặng. Chúng ta đã hiểu và tin rằng thế nào nó cũng thành, nhưng thời gian ta không biết định đoạt, ta chỉ lương tri tức, là lấy trí tri, để hiểu chân tướng của đạo Cao Đài, làm thế nào đem hạnh phúc cho nhân loại hưởng được, và tạo hòa bình cho thiên hạ cả đại đồng thế giới. Chúng ta duy lấy trí tri tìm hiểu thôi, chúng ta thấy cái quyền năng của luật thương yêu thế nào. Tấn tuần hiển nhiên hiện từ khi có loài người đến giờ, nếu không có sức mạnh mẽ vô biên của luật thương yêu ấy, thì Đức Phật Thích Ca chưa có lập giáo thành tướng được. Khi Ngài đến riêng luyện phép tuyệt thực có 4 người theo Ngài, 4 người không phải theo Ngài làm môn đệ, mà theo coi Phật có đoạt pháp đặng chăng. Đến chân Ngài từ trên đỉnh núi tuột xuống, Ngài ăn uống lại. 4 người ấy đợi Ngài ở chân núi thấy như vậy cho rằng Ngài đã cui phàm rồi, không có đoạt pháp chi hết, nên 4 người bỏ đi. Tới chừng Ngài đi thuyết giáo Ngài tìm 4 người ấy, 4 người ấy biết Ngài chân thật mới theo. Trong 4 người chỉ có 2 người trọng yếu hơn hết, nhưng rồi đến cuối cùng chỉ còn có 1 người đoạt đặng Phật giáo mà thôi. Đạo Tiên, Lão Tử có 1 người môn đệ, và 1 đứa ở, là Từ Giáp biết đạo của Ngài. Duy có ông Doãn Hỷ theo Đức Lão Tử đoạt phép truyền giáo, mà đạo Tiên còn tồn tại đến ngày nay. Đạo Khổng Tử, tuy vâng, nó có tam thập lục thánh, thất thập nhị hiền, tam thiên đồ đệ, mà cả thảy Đức Khổng Tử chưa chắc người nào đoạt đặng. Duy có 1 người mà thôi, là thầy Sâm, bằng cớ là buổi chung quy Ngài kêu Sâm nói, ngộ đạo nhất nhi quán chi, đạo ta chỉ có 1 người biết mà thôi. Đức Chúa Jesus Christ có nửa người môn đệ mà thôi, bởi ông Pierre chối đạo 3 lần khi ăn năn khóc lóc với bà Maria mà xưng tội mình. Mahomet có 1 người môn đệ phụ nữ mà đạo hồi đã thành vậy. Chúng ta suy đoán chỉ có thương yêu, duy có 1 người thương, hoặc nửa người thương, mà các vị giáo chủ đã lập thành tôn giáo tại mặt thế này. Chúng ta xét lại thấy đạo Cao Đài còn hạnh phúc hơn các nền tôn giáo trước. Nếu nhận quả quyết, thì có 3 người, mà 3 người tất nhiên nhiều hơn Tina rồi. Cái thiệt tướng của nền tôn giáo Đức Chí Tôn hiện tượng, do quyền năng vô đối của Ngài, mà đoạt được. Trong đó các vị thừa mạng lệnh của Ngài đã vẽ nên hình, nắng nên tướng của nó. Bần đạo cứu lỗi cùng con cái của Ngài, không phải tự kiêu, hay là tự đắc chính tay bần đạo có 1 phần khá lắm. Vì cớ bần đạo trụ chúng ta dùng phép hồi quang phản chiếu đặng định tướng diện của mình, cốt yếu là 1 phần tử trong nền tôn giáo, hễ mình coi chân tướng của mình, rồi tổng số các chân tướng đó làm chân tướng của đạo, bần đạo thấy đạo Cao Đài, nên hình đặng tức là thành tướng thương yêu vô tận vô biên. Nó nên hình có nét đẹp thiên nhiên là nhờ vẽ với cây viết thương yêu, mà viết nét thiêng liêng cho thánh thể của Ngài, để theo nét thương yêu ấy đặng tạo nên hình trạng thành tướng một khối thương yêu. Ta không có mơ vọng, và không có lường gạt tâm lý nhân sanh,
Trước mặt mỗi người đều thấy, hỏi do quyền năng nào tạo thành quyền lực ngày nay. Quyền đạo ngày nay do luật thương yêu, mà thành tướng vậy. Mà nếu do luật thương yêu thành tướng, thì không có quyền năng nào tàn phá nó đặng. Nó có sợ chăng là sợ luật thù hận. May thay cả lực lượng thù hận cũng không xung đột được, bởi có bàn tay thiên liêng gạt thù hận ra khỏi rồi. Nó nên hình bởi sự thương yêu, trưởng thành trong sự thương yêu, bởi hình chất của thương yêu, hễ càng ngày càng lớn lên càng tráng kiện. Nó sẽ làm chúa cả thù hận không hề xâm lấn nó đặng. Nói quả quyết bần đạo đã đánh tan thù hận ra, khi các đảng phái dùng quyền lực đặng chiếm ngôi vị của Chí Tôn, để tại mặt thế gian này. Bần đạo đã can đảm dùng quyền của bần đạo đánh ngã hết đặng bảo trọng hình tướng thiên liêng của đạo. Bần đạo lỗ vốn cũng nhiều, bần đạo gánh lấy cả thù hận ấy, đặng bảo tồn hình thể của Đức Chí Tôn cho trọn thương yêu. Bần đạo dùng can đảm gánh cả thù hận của thiên hạ, mà bảo tồn khối thương yêu vô đối của Đức Chí Tôn không cho hoang ố, nhờ bận. Tại sao mà bần đạo dám thí mình gánh vác thù hận đặng bảo trọng nó? Bởi biết nó là Chúa của hình ảnh, của quyền trị thế tương lai. Nó là thầy của thiên hạ đặng trị thế. Nếu không trọn vẹn nó lưu lại kiểu vợ thua bị nhơ nhớp, thì không thể, vì làm thầy thiên hạ đặng. Các chi phái hồi đó dùng cường quyền, mà đoạt vị. Bần đạo là hộ pháp nắm giữ chân truyền của Đức Chí Tôn trong tay đây, mà để cho nó đoạt ngôi sáng vị như các đời vua chúa từ trước lưu lại cho nền chân giáo của Chí Tôn sao? May thay, quyền ấy không xung đột được với thánh thể của Chí Tôn, nó đã bại trận. Bởi thánh thể của Ngài có người cầm luật pháp oai nghiêm tức là cầm cây huệ kiếm trong tay đặng gìn giữ nền chân giáo, nên hình được. Nó nên được tất nhiên nó tạo cho thiên hạ được. Nó tạo oai quyền của nó thành tướng đặng, thì tạo quyền cho nhân sanh tại mặt địa cầu này về tương lai đặng. Phần 20, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 18 tháng 12 năm Mậu Tý, ngày 16 tháng 1 năm 1949. Hôm nào cung hiệp thiên hành hóa, chúng ta đến nay chúng ta lưu luyến nơi đã có thấy nhiều bài hay ho về tinh thần chúng ta. Có lẽ chúng ta ở mãi, nhưng chúng ta phải dục tấn nữa, tấn bộ trên con đường thiên liêng hằng sống. Chúng ta định lại, rủ các bạn đến đây, rất dễ. Ngày giờ chúng ta ở cung hiệp thiên hành hóa tất nhiên gần nơi Diêu Trì cung là nơi nhao rúng của chúng ta chẳng phải dễ gì mà đi đặng. Các bạn nên nhớ rằng, chúng ta là người hành khách, có một điều là muốn đi đến nơi cung ấy, dám chắc mình ngưng bước rất dễ. Chúng ta đặng một bà mẹ yêu ái vô tận vô biên. Tưởng coi bà mẹ ở nơi ấy có thâm tình với chúng ta ra sao. Bần đạo đã thuyết minh trong những điều bần đạo có hạnh phúc. Bần đạo nói thật có hạnh phúc bà mẹ của bần đạo đã quy liễu khi trước, đặng nhập vô hình thể thiên liêng. Bà mẹ sanh chúng ta tình yêu ái nồng nàn làm sao, chúng ta ngó thấy lúc mới sơ khởi. Chúng ta còn vật loại, biến thân lên cho đến nhân phẩm, thiên thần. Chúng ta đã có hạnh phúc, đứng đến địa vị như nhau, đệ nhị xác thân chúng ta sanh xuống làm người ở trong đệ tam âm quan, thì thấy cái liên khổ, trong khuôn khổ nơi cung Diêu Trì thế nào. Bần đạo giảng điều trọng yếu hơn hết, mỗi căn tu của chúng ta đây, chúng ta ngó thấy bà mẹ sanh của chúng ta chịu nguyên vẹn nơi cung ấy. Đại nghiệp nơi thiên liêng chúng ta đã đào tạo, bà mẹ sanh của chúng ta giữ gìn một cách mật thiết. Chẳng khác nào chúng ta thấy bà mẹ tại mặt thế này. Trong những cuộc lễ như ngày lễ Chúa Giáng sinh tức là lễ Noel, bà mẹ mua đồ chơi cho con, thương con cho đến đổi. Khi nó chơi, rồi mỗi vật chơi của nó đều đem chất trong một căn nhà. Sự thương yêu trọng hệ vô cùng. Mỗi vật chơi của con đều để có thứ tự. Đến khi con lớn khôn rồi, đem ra làm dấu tích sơ sanh của nó. Bà mẹ tại mặt thế này như vậy. Huống chi là bà mẹ thiên liêng, đã để ngàn muôn triệu kiếp sanh, chúng ta đã đoạt được thế nào, mà không lưu luyến nó đặng. Mỗi việc gì, mỗi hành vi gì, nơi cung ấy nó dục nhớ cho chúng ta những điều di tích lại là mỗi cảm tình vô hạn. Ngoài ra còn một điều trọng hệ hơn hết là nơi cung của chúng ta hội hiệp mỗi thân tộc thiên liêng của chúng ta đều hiểu biết cái hạnh phúc. Các bạn nên suy nghĩ lại.
Khi chúng ta lên cung ấy chúng ta tạm nghỉ nơi cung ấy, chúng ta nghĩ lại nơi thế gian này, gia đình giàu đông đảo, bất quá sống 100 tuổi, mà thôi, dám chắc bao nhiêu năm đi nữa, cũng phải về. Huống chi là các thân tộc nơi cung ấy đang chờ ta, đương trong ngóng buổi quy hồi của chúng ta. Họ muốn chúng ta trở về không uổng kiếp sanh, cái thâm tình thường lệ là cái chi? Là cái tình của chúng ta yêu ái từ buổi xa nhau. Nó khổ não lương tâm đau đớn về tinh thần vô cùng. Cần nhất chúng ta phải biết, chúng ta là một hành khách đó vậy, nơi đây, hay là nơi kia, cả càn khôn vũ trụ của hình thể biết bao nhiêu địa giới. Giờ này chúng ta sống nơi trái địa cầu 68 này, là cái nhà, trọng hệ yêu ái nhất của chúng ta, tưởng chắc ai cũng sợ chết lắm, sợ chết rồi lìa khỏi trái địa cầu 68 này. Bị cái sợ chết mà sa đọa. Nếu họ hiểu biết cái chết của họ, thì họ không có bị cái khổ hải như vậy. Bần đạo nói quả quyết rằng, trong càn khôn vũ trụ này, cái địa cầu 68 này là hạng chót, hạng khổ não nhất nơi mặt địa cầu này. Kiếp sanh nơi mặt địa cầu 68 này không phải đáng cho chúng ta lưu luyến. Mặt địa cầu này khổ não lắm, khổ não hơn hết. Chúng ta ngó thấy những cảnh tượng nơi mặt thế này, là chúng ta dòm thấy những kẻ bộ hành đi xa xứ sở, thân tộc họ ra bến tàu đưa đi, mà người đi cũng khóc, kẻ ở cũng khóc, khóc mà đi, khóc sao không ở nhà, người nhà khóc sao, để cho người ta đi, nếu khóc, thì đừng đi, bởi bộ hành nơi cửa thiên liên hàng sống kia cũng vậy, chúng ta còn dục tấn mãi, dục tấn trên nẻo thiên liên hàng sống mãi mãi thôi chúng ta đi không bờ bến. Trên càn khôn vũ trụ bao la thế này, mà con đường chúng ta phải bước đến cái đại nghiệp của Đức Chí Tôn, chưa có chân linh nào biết cái đại nghiệp vô biên. Đại nghiệp ấy chưa có ai thấu đáo cho tận cùng, các bạn cứ đi theo tôi, đặng bước vô cửa thiên liên. Có hai điều tối trọng tối yếu của chúng ta là nơi Ngọc Hư Cung, và Cực Lạc Thế Giới. Ngày giờ đó bần đạo sẽ dắt các bạn đến cung Diêu Trì. Bần đạo cũng nên chỉ rõ Đức Phật Mẫu đến tại mặt thế gian này, đã tượng trưng bên Ấn Độ. Phật giáo Ấn Độ gọi Ngài là Siva Phật, là cái hình ở trên bát quái đài chúng ta, để trên nọc đó, thấy có tinh nhũ nơi ngực của Ngài đó. Hồi buổi Chí Tôn phân định, phân tánh của Ngài, lấy khí tất nhiên là Ngài dùng cái linh pháp của Ngài biến tướng ra Phật Mẫu. Phật Mẫu thuộc về âm, Chí Tôn thuộc về dương. Âm dương hiệp lại mới biến hóa càn khôn vũ trụ, sanh ra vạn vật. Đức Siva Phật, Ấn Độ là một cái hình phân nửa giống đàn bà, còn cái tướng thì đàn ông. Bởi hồi đó con người chưa phân rõ chắc chắn nam nữ, âm dương. Đức Siva trong huyết khí tất nhiên là huyết, còn chân thần đào tạo chân thần là Đức Chí Tôn. Đức Chí Tôn là Phật, Đức Phật Mẫu là Pháp, Pháp mới sanh ra vạn vật càn khôn vũ trụ. Vạn vật ấy là do nơi tinh mà ra, tức là tăng. Thần tất nhiên là Đức Chí Tôn, thần phân định khí, khí mới sanh ra tinh. Phật là Chí Tôn, Pháp là Siva tức Phật Mẫu, tăng là vật loại trên càn khôn vũ trụ này. Ấy vậy, đạo Phật thờ Phật Mẫu chớ không phải không biết, dầu không thờ, mà Đức Phật Mẫu vẫn ngồi từ tạo thiên lập địa đến giờ, tất nhiên là đấng tạo ra vạn linh đó vậy. Phật Mẫu là gì? Mà không biết, có con mắt mà không biết Phật Mẫu là gì, kỳ tới bần đạo sẽ tự dẫn các bạn vô Ngọc Hư Cung coi cung ấy là cung gì cho biết. Phần 21, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 12 tháng 01 năm Kỷ Sửu, ngày 9 tháng 2 năm 1949. Ra Đông Thiên Liên hàng sống, em nay chúng ta rủ nhau dục tấn trên con chúng ta đã làm người, mà làm người thì đồng dung rủi trong con đường đạo của Đức Chí Tôn đến truyền giáo nơi mặt thế gian này, chính ta đem lại điều bí. Yếu hơn hết là cái chân linh cao siêu đạo giáo của Ngài, khi trước chúng ta đến quan sát các cơ quan chánh trị của càn khôn vũ trụ. Nơi Ngọc Hư Cung chúng ta cũng nên hiểu mình là gì cái đã, giờ mình đương làm gì, đừng để có cơ quan bất ngờ như chúng ta đã gặp một trận thiệt chiến nơi cung hiệp thiên hành hóa. Con người, bần đạo đã thuyết minh cái triết lý ấy có hai phần đặc biệt. Một, chân linh tất nhiên tinh thần huyền bí do Đức Chí Tôn xuất hiện. Hai, phần về hình,
Tất nhiên xác do Đức Phật mẫu đào tạo, một phần hữu hình một phần vô hình, phần vô hình ấy chí linh chí thiện, phần hữu hình nó vẫn là cơ quan riêng, phần chí linh ấy nó vẫn tăng tiến mãi mãi lên cho tới các vị thần, thánh, tiên, Phật. Xác thịt của chúng ta từ trước, các đạo giáo đã tỉ con người chẳng khác như một vị thiên thần cởi một con vật. Các nhà triết lý từ thượng cổ đến giờ họ để ra không biết bao nhiêu thí dụ về đạo giáo cơ bí mật thiêng liêng như đạo giáo bên Pháp, La Belle et la Queen, là nàng tiên và con thú. Các đạo giáo nơi nào cũng vậy, đều phân biệt ra hai lý hiển nhiên, tỉ như bên Á Đông Phật giáo của chúng ta đã ngó thấy Đức Văn Thù Bồ Tát cởi con bạch tượng, Đức Từ Hàng Bồ Tát tất nhiên Đức Quan Âm Bồ Tát cởi con kim mao hẩu, Đức Địa Tạng Vương Bồ Tát cởi con đề thính, như bát tiên kỵ thú vân vân, tỉ dụ về phần hồn, phần xác của loài người đó vậy. Nói rõ hơn nữa chẳng khác nào như cơ quan tạo đoan, nơi mặt thế này, chúng ta ngó thấy hiển nhiên là cơ quan vợ chồng. Chúng ta ngó thấy chẳng hề khi nào một người, mà lập đặng, hay làm đặng phải đồng tâm, đồng trí với nhau mới đặng, nhất là hai cái tâm hồn nó có đặc biệt với nhau. Tuy vẫn liên quan mật thiết với nhau mặc dầu, hai tâm hồn chẳng buổi nào đồng thinh đồng âm chất với nhau, luật tạo đoan cốt yếu buộc loài người, phải để ý cho lắm, thì mình tự tìm lấy mình. Vì luật thiên liêng ấy buộc mình phải đi kiếm cái sống, đến tuổi cập kê rồi mà không định đôi gả lứa, thì dường như thiếu cái sống, con người thiếu cái sống là thiếu vợ chồng đó vậy. Luật tạo đoan đã buộc mình tự xử với nhau, người nam với người nữ, mà tự xử với nhau, làm sao cho điều hòa thân ái, làm sao cho luật tạo đoan ấy được quân bình nhau không chênh, không lệch, đặng chi, đặng cho biết trong thân thể của chúng ta, thiên thần và con vật tất nhiên họ có thể hòa với nhau, họ có phương thế, hai phương thế ấy hiệp với nhau, đồng sống với nhau, đồng tăng tiến lên tới đồng phẩm vị nguyên chất thiên liêng của họ, tất nhiên yêu nên linh của họ vậy. Cả thảy khuôn luật ấy, để cho chúng ta đặt trong tinh thần một câu hỏi, con vật với người có đồng luật với nhau chăng? Không, con vật nó có luật riêng của con vật, con người có luật riêng của con người, ấy vậy trong thân thể của chúng ta, vật hình của chúng ta nó có khuôn luật của vật hình, còn về luật thiên liêng nó có luật thiên liêng, hai khuôn luật ấy nó không có tráo trộn với nhau đặng, chúng ta ngó thấy hiển nhiên trước mặt. Con người của chúng ta không đồng phẩm, không đồng tánh, không đồng chất, phương sống con vật không đồng với chúng ta không thể gì đem cơm đưa cho con ngựa, mà nó ăn, chúng ta cũng không thể gì ăn cỏ được, chúng ta không thể gì bò xuống 4 cẳng mà chạy cả ngàn dặm đặng, còn con ngựa không thể gì ngồi đồng bàn như chúng ta đặng. Một triết lý nào mà thiên hạ đã vấn nạn về tinh thần, thì con vật với con người không thể gì đồng phẩm vậy. Con vật tất nhiên xác thịt chúng ta đang ban đây, còn yêu nồn linh tất nhiên là linh hồn, hai cái không thể gì đồng với nhau, hiệp với nhau đặng. Hai mặt luật ấy vẫn đặc biệt với nhau không thể gì hiệp một. Nhưng điều mà thiên hạ đã tỉ thí nói rằng, ta đoạt đạo đặng bạch nhật chi thăng biến hóa vô cùng, mỹ thuật và mỹ pháp không có đâu. Nếu có thì Đức Tam Tạng khi đi thảnh kinh, rồi không bỏ xác trôi giữa dòng sông, sống hay chăng, đoạt đặng cả cơ quan bí mật thiên liêng, thì chẳng sống. Chúng ta không phải xác thịt mà đoạt đặng, nó là con vật, nó phải tùng theo con vật, phải tùng theo luật hữu sanh hữu loại của nó. Đoạt chăng nơi cửa thiên liêng hành sống tất nhiên là đệ nhị xác thân của chúng ta, lời tục ở ngoài gọi là vía của chúng ta đó vậy. Ấy vậy, nơi cửa Ngọc Hư Cung là nơi cầm quyền chánh trị của càn khôn vũ trụ, thì các phần hồn của mặt luật nơi càn khôn vũ trụ, về phần hồn nó không đồng với mặt luật nơi thế gian này. Hai mặt luật, hai nền chánh trị khác nhau đặc biệt, chúng ta không thể gì tưởng tượng hiệp một với cái kia, cho nên có nhiều cơ quan trị càn khôn vũ trụ khác hẳn với cơ quan trị nơi thế gian này. Dầu rằng nó có tương liên mật thiết hai nền chánh trị, mà nó không tương hiệp cùng nhau đặng, không có lấy hình luật trị thế gian này đem trị phần hồn được, vì không giống nhau. Chúng ta phải biết chúng ta đi tìm gì đây,
Đi tìm cơ quan nào làm cho chúng ta đoạt đặng ngôi vị vô hình kia về phần Yunon linh của chúng ta, đoạt phẩm vị tối cao tối trọng là Phật vị. Chúng ta làm phương thế nào đoạt cho đặng thánh đức của Đức Chí Tôn, là Chúa. Chính Ngài là một vị Phật, một vị đã sản xuất ra càn khôn vũ trụ, sản sanh các vị Phật nơi càn khôn vũ trụ. Chúng ta làm phương nào mà chúng ta đoạt vị đặng, cũng như Ngài vậy. Chẳng khác nào như cơ quan hữu hình đứa con bao giờ cũng muốn làm, quyết làm sao cho giống tính chất ông cha. Cha làm được cái gì, thì con cũng cố làm được cái nấy. Tánh đức thiên nhiên ấy không gì lạ hết. Các chân linh của loài người, bất kỳ một cá nhân nào, bần đạo đã thuyết minh dầu cho họ phàm bao nhiêu thay kệ, họ chỉ muốn làm trời thôi, dầu cho họ hèn hạ ra phàm tục thế nào. Mà nơi miệng họ bao giờ họ cũng muốn làm trời, vì tinh thần họ ngưỡng vọng đoạt phẩm vị ấy. Trong càn khôn vũ trụ, chúng ta thấy dục thúc thế nào, dục thúc bỏ con vật đặng tạo ra phẩm vị Phật. Bởi triết lý trước mắt chúng ta không thể gì chối cãi được, chúng ta không thể gì lấy hèn hạ mà sống được, hèn hạ là con vật, hèn hạ là con thú, tất nhiên là xác thịt của chúng ta đó vậy. Nó giỏi ở chúng ta trong thời gian mạnh mẽ, rồi tới chừng bạc nhược tiều tụy ta phải bỏ nó cho nó chết. Còn con ngựa chúng ta cởi nó là trong lúc nó còn tráng kiện, một ngày nào đó nó có thể dung rủi được thiên lý, tới chừng nó yếu tha già thảy bị hủy bỏ, thì nó phải chết. Không lẽ chúng ta coi con vật hơn ta, thì chúng ta không thế coi xác phàm này, con vật này hơn Yunon linh ta, không khi nào ta coi con vật hơn Yunon linh ta đặng. Vì lẽ ấy mà các nhà trí thức từ thượng cổ đến giờ người rất cần cù tìm tàn nạo cả trí óc kiếm nguyên, do cái sống của mình. Đối với càn khôn vũ trụ coi toàn cả trong ấy có gì trọng hệ, mà phải tìm. Chúng ta ngó thấy tiềm tàng một điều là tại sao Yunon linh của họ phải ở trong một con vật. Về tâm linh đến tánh linh họ có đặc biệt, bằng chẳng vậy, thì họ toàn là con vật bạc nhược, không bao giờ họ thắng nổi, tất nhiên họ phải tìm nguyên do nào mà sản xuất. Vì cớ mà chúng ta thấy chẳng bao giờ loài người dám bỏ đạo của mình, họ là con vật. Nếu họ bỏ đạo tất nhiên họ là con thú mà thôi, họ không bao giờ dám bỏ cái đạo của họ. Họ muốn tìm tàng thế nào, làm phương nào đem tâm đức của họ lập giá trị của họ, lập giá trị cho cái sống của họ. Ấy vậy kỳ này bần đạo đã mở màn bí mật ra cho chúng ta thấy, coi chúng ta phải tìm cái gì. Rồi kỳ tới bần đạo sẽ dắt cả thảy tới Ngọc Hư Cung đặng quan sát cái chánh trị của càn khôn vũ trụ cho tường tận. Phần 22, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 18 tháng 01 năm Kỷ Sửu, ngày 15 tháng 2 năm 1949. Trước khi Chí Tôn tấn bước trên con đường thiên bần đạo dắt cả thảy con cái đức liên hằng sống, nhất là vào cung Ngọc Hư, có một điều trọng yếu, nếu không thuyết minh ra, trước khi vào nơi ấy chúng ta sẽ có nhiều điều khuyết điểm. Toàn thể con cái của Đức Chí Tôn không có quyền đoán, triết lý cao siêu trọng yếu tấn triển của phần hồn, nhất là phương pháp đoạt vị của mình. Còn một thuyết trọng yếu nơi mặt thế này, làm cho các đẳng chân hồn quả kiếp biết bao nhiêu thống khổ, nhất là dục thúc chiến đấu tấn triển từ thử đến giờ, đã gây biết bao nhiêu tội tình. Văn minh, hôm nay bần đạo thuyết hai chữ văn minh của thời đại này. Văn minh là gì? Lấy theo chân tự Việt ngữ tất nhiên nho tông của chúng ta. Văn, nghĩa là những lời lẽ, hoặc là văn hóa, hay văn chương. Những lời lẽ mà chúng ta đã đoạt đặng của người khác, hay của mình đặt ra. Minh, nghĩa là minh bạch rõ ràng, sáng suốt. Lời lẽ minh bạch rõ ràng, đã giúp ta đoạt đặng những phương pháp, để mà định quyết tương lai, hay là giữ tồn tại sự tiến triển trong kiếp sống của mình. Hoặc là chúng ta dùng phương pháp về văn tự, để lưu truyền ngôn ngữ của chúng ta, đặng định một sự tấn triển của phương sống, hay phương pháp sống của xã hội. Chúng ta đã định, chúng ta đã đoạt được, tất nhiên sự tiến hóa tồn tại, bảo thủ với một phương pháp văn chương, đủ lẽ hay là giải nghĩa bao quát của chữ văn minh là civilization. Chúng ta nên hiểu có ba nghĩa civilization, có thể tưởng rằng, một là tổng số của sự tiến triển về tâm lý tất nhiên về chính lý,
về khuôn khổ, về hình thức của sự sinh hoạt con người đã đoạt đặng, và lấy trí óc bảo thủ cho nó tấn triển cho mỹ mãn hơn nữa. 2. Thứ nhì là tổng hợp các sự tấn triển của xã hội. Một quốc gia mà họ đã đoạt đặng, họ muốn bảo thủ tồn tại, nhưng họ bị tư tưởng mới mẻ, hay là những điều mới mẻ do phương tiện của sự sanh hoạt mới mẻ sản xuất, dục thúc họ, dường như muốn khám phá những cơ nghiệp của họ, đào tạo về văn hóa của họ, về phương diện hạnh phúc cho họ. Tư tưởng mới mẻ ấy có thể bỏ ra, nếu cả đại nghiệp của họ được, họ tìm phương bảo thủ cho còn tồn tại. 3. Thứ ba là phương pháp của tinh thần quyết thắng vật chất, tất nhiên là những phương pháp mà chúng ta không thể đè nén cả tinh thần về thể chất của hình thú ta. Với cái trí óc ta vẫn biết thiêng liêng, do thiên tánh, đặng làm cho người xứng đáng làm người, không hạ mình xuống tánh chất con thú. Với ba nghĩa lý ấy, nghĩa lý nào chắc? Nếu nói ba thuyết ấy chắc cả thảy ba, thì chúng ta nên nhìn nhận nghĩa lý sau chắc hết là chánh đáng. Tại sao? Mà không có thể tưởng tượng rằng, giúp cho loài người đến địa điểm có thể tưởng là hạnh phúc được. Con người bây giờ có thể bay giữa không trung, như con chim kia là máy bay, có thể lặn xuống biển được là nhờ máy móc, có thể không ở mặt đất mà lại ở trên mây, trên không khí thiêng liêng. Nó không cần đi, mà nó có thể chạy trên mặt đất, nó không cần bay, mà nó có thể ở giữa lưng trời được. Nhưng chưa phải đó là hạnh phúc, đó là theo cái văn minh mà thiên hạ tưởng tượng, có thể đào tạo hạnh phúc cho nhân loại đặng, không phải theo ôm bó hay an ủi, hoặc bợ đỡ đặng mảnh thi hài đầy đủ sung sướng hạnh phúc, hay nó giúp cho mảnh thi hài này tưởng tượng mình không còn một lực lượng nào đối phó với mình, tưởng hạnh phúc thực sự. Nhưng chưa phải là thật hạnh phúc của họ vậy. Hạnh phúc thiệt không phải là phần xác, hạnh phúc thiệt của con người là phần hồn. Chúng ta đã ngó thấy biết bao nhiêu vị vương đế đã tạo gian sang sự nghiệp. Từ thượng cổ đến giờ ai không tưởng đến, tứ hải vi thiên hạ chi giao, lấy hạnh phúc của một đấng làm chúa cả các dân tộc khác. Mà so sánh dám chắc, nếu chúng ta dở lịch sử ra coi, thì chúng ta, để dấu hỏi mơ hồ họ chưa có thể chắc hạnh phúc được. Trái lại chúng ta thấy một tấn tuồng, hễ càng cao danh vọng lại càng dày gian nan. Nếu họ không thỏa mãn về tâm hồn, thì không phải là hạnh phúc. Giàu sang trọng, sung sướng cách nào cũng chưa gọi là hạnh phúc được. Không phải tâm hồn thỏa mãn, thì không phải là hạnh phúc thật. Con người bao giờ cũng vậy, đi tìm hạnh phúc chứ không phải tìm ăn, tìm sống, nhờ sống cho họ sang cả vinh hiển phụ phê thỏa mãn. Ấy là về phần xác của họ mà thôi. Dám chắc chúng ta đoạt được dầu hạnh phúc ấy hiện hữu chúng ta thấy một vật vi hậu, con người bao giờ cũng vậy, thân thể của họ sung sướng bao nhiêu đi nữa chỉ 2-3 ngày đầu thôi, còn thú vị đến 5-3 ngày sau họ nhảm nhí, hễ họ đoạt được hạnh phúc. Về phần xác, dầu cho họ đoạt được đến địa vị bậc nào đi nữa, cũng không thỏa mãn, cái hạnh phúc không phải do nơi xác thịt này, mà sung sướng hay vinh hiển. Ấy vậy, văn minh tạo hạnh phúc cho loài người về phần xác là đời, chẳng khác nào như ngọn cỏ đầu xương, bật quá là lòe con mắt cho thiên hạ, mà thôi, chớ chưa thỏa mãn. Họ tạo dựng không phải tồn tại, không phải vinh hiển. Cái thuyết của văn minh là cái phương pháp giúp cho con người biết duy chủ con vật của mình, mà điều độ sự sống còn tồn tại nơi mặt thế này, sống tạm tại mặt thế này, làm cho họ thỏa mãn đặng điều độ mảnh thi hài, hay thể chất này thôi, duy có tinh thần đạo đức mới đặng. Một lần nữa, giải thật nghĩa hai chữ văn minh. Văn là quyền hạn, minh là sáng sủa đạo đức. Nếu văn minh, mà thiệt tướng được, là thực hiện một nền tôn giáo cao siêu tại mặt thế gian này mới thiệt hạnh phúc, về phương pháp đạo đức mới thật hạnh phúc. Phần 23, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 26 tháng 01 năm Kỷ Sửu, ngày 23 tháng 2 năm 1949. Đêm nay con đường thiên liêng hằng sống, từ bần đạo giảng tiếp dục tấn trên hôm nào tới nay đình đãi đã lâu, có nhiều điều thúc giục bần đạo phải thuyết cho gấp, thuyết đặng cho biết, bởi vì thấy họ cuốn gói trở về nhiều lắm, nam nữ cũng vậy,
cần đi cho hiểu cho quen đường về của họ. Chúng ta dục tấn từ Diêu Trì cung đến Ngọc Hư cung, tất nhiên là cung trị càn khôn vũ trụ đó vậy. Cung trị thế không cần nói, chúng ta cũng choáng biết rằng, chúng ta đến một cung rất yếu trọng, chính nơi ấy là nơi cầm quyền điều khiển càn khôn vũ trụ. Chắc mỗi người đều tưởng tượng, nếu cầm quyền điều khiển càn khôn vũ trụ, thì phải là một trường quan lại náo nhiệt lắm. Vậy chắc ai nấy đều tưởng tượng phải có một trường quan lại như mặt thế này. Chúng ta tỉ thí một chánh phủ, mà nơi nào đã lấy làm kinh đô, để cầm quyền trị một quốc gia, thì kinh đô ấy bao giờ cũng náo nhiệt. Bần đạo xin nói hẳn rằng, không phải như sự tưởng tượng của chúng ta vậy đâu. Bần đạo xin nhắc và giảng từ bước, đặng cho con cái đức chí tôn dễ hiểu. Bần đạo ngó thấy chỉ thuật lại xin cả thảy nam nữ nhất là mấy vị niên cao, kỵ trưởng, mấy vị chức sắc thiên phong phải để ý lắm và nhớ. Bần đạo sẽ thuyết cảnh tượng ấy, cả thảy đều thấy hiện tượng trước mặt. Có một điều là từ Giả cung Diêu Trì dục tấn tới nữa bần đạo thú thật khó dụ họ đi lắm. Phần nhiều về nơi cảnh ấy họ hưởng được một hạnh phúc vô đối, nhất là các đẳng chân hồn đã chịu thảm khổ một kiếp sanh. Về cảnh ấy hưởng được hạnh phúc vô biên vô đối, gần bà mẹ yêu ái vô lượng vô biên, biểu họ từ giả bà mẹ ấy mà đi thì không phải dễ. Nhưng có một điều trọng yếu hơn hết, lời tục ngữ người ta thường có nói, đi cho biết đó biết đây, ở nhà với mẹ biết ngày nào khôn, phải dục tấn tới, thấy chán chường trước mắt mình, con đường thiên liêng hằng sống, đi mãi không ngừng, chúng ta đi miết tới nữa, để học hỏi thêm nữa. Ngày giờ nào, thời buổi nào, chúng ta có thể cầm nơi tay một quyền năng vô tận như Đức Chí Tôn, đặng tạo ra một càn khôn vũ trụ khác, làm đại nghiệp của mình. Vì vậy nên con đường dục tấn không có ngừng, không có giới hạn, vô lượng vô biên vô cùng tận, cũng như càn khôn vũ trụ chúng ta thấy trước mặt chúng ta đó vậy. Nếu chúng ta ngó thấy cây phướng Diêu Trì cung trước mặt chúng ta muốn tìm cung Ngọc Hư, thì chúng ta xây qua bên mặt, chúng ta ngó ngay cung Ngọc Hư, bên trái là Diêu Trì cung đó vậy. Chúng ta đi hoài chẳng phải chúng ta dục tấn như buổi trước, bởi cảnh giới khác thường huyền bí lạ lùng. Chúng ta thấy muôn điều trước mặt chúng ta đều do chân thần xuất hiện, vạn pháp thành hình, không có điều gì chúng ta tưởng đến mà không có trước mặt. Cảnh tượng ấy nên hình, nên tướng với một cách huyền bí vô biên vô tận, chúng ta không thể gì tưởng tượng được. Tỉ như con đường dục tấn ấy chúng ta muốn có một việc lạ lùng, là nếu chúng ta muốn đi đến cho mau, thì chúng ta đi như chớp nhoáng, muốn gì đặng nấy, tưởng thì nó hiện hình liền. Ấy là một địa giới vô tận vô biên không khi nào lấy trí khôn con người mà tưởng tượng được. Ôi còn khi bước theo con đường dục tấn, thì chúng ta không thể tỏ bằng ngòi viết đặng, bởi cảnh trí khoái lạc vô biên, chúng ta hưởng hạnh phúc nơi cung Diêu Trì một cách khoái lạc, hạnh phúc mà chúng ta hưởng được tưởng là hết rồi, nhưng chúng ta dục tấn tới chừng nào độ khoái lạc ấy cứ đến với ta mãi mãi, đi tới nữa, đi tới mãi, đi tới một mức khoái lạc hạnh phúc về tinh thần, vô tận vô biên, hưởng hoài không khi nào hết. Khoảng đường mà chúng ta đi không có côi cút, đi theo đường chúng ta gặp biết bao nhiêu người thân ái, bạn tác mừng rỡ không biết bao nhiêu. Nếu chúng ta thấy một cảnh tượng của người nào lìa quê hương đi xa xứ, khi về gặp người chí chân của mình, thì sự mừng rỡ của họ thế nào, chẳng cần tả ra cả thảy đều biết. Tưởng tượng coi chúng ta gặp những người trên con đường dục tấn là những người bạn thân yêu, tình nồng nàn ấy không biết bao nhiêu, muôn kiếp mới tạo được khối tình ái ấy. Mỗi người chúng ta đều thấy trong thân tộc của chúng ta, họ hiện tượng không biết mấy muôn, mấy ngàn kiếp, chung chịu, chung đứng, chung đi với nhau trên con đường thiên liêng hằng sống. Hạnh phúc vô cùng, không thể gì tả ra bằng ngôn ngữ đặng. Bần đạo dám bảo kê rằng, nơi cảnh ấy chưa có buổi nào huyên náo, hay có tiếng nào buồn. Không có buồn, không có biết đau thảm, chúng ta đi miết tới, vui mà đi. Đến trước mặt chúng ta thoạt nhiên có một thế giới vô cùng tận, đẹp để lầu đài nguy nga chấn chở, chúng ta tưởng tượng rất huyền diệu.
Lâu đài ấy chúng ta ngó thấy một màu với nhau, chỉ có một vật tạo thành, mà thôi, vật đó dường như pha lê vậy, như kiến, ngà ngà đục đục, màu thì trong, hào quang chiếu diệu. Một cảnh trời hào quang chiếu diệu ra muôn đạo, vì tướng của nó tạo thành hình của nó. Vì vậy mà các trang đoạt đạo, khi xưa, đi về tới cảnh đó là nơi Ngọc Hư Cung, một địa giới huyền bí làm sao, không thể gì minh tả ra đặng, huyền bí về tinh thần của chúng ta, vì nó do tinh thần của chúng ta biến tượng, ta thấy hình trạng nó vuông vức, chúng ta tưởng tượng, mà ra đó vậy. Chúng ta tưởng tượng hình trạng thế nào, thì nó ra thế ấy. Nếu vị kiến trúc sư nào, hay một ông kỹ sư nào ngó thấy nó, đều muốn bỏ nghề hết, bởi không thể gì làm được. Tôi sợ cho họ ngó rồi chẳng phải bỏ nghề, mà thôi, họ còn ngơ ngơ, ngẩn ngẩn, như điên mà chớ, bởi đã hao tâm, mà làm không đặng. Chúng ta đến nơi ấy, chúng ta thấy thi hài của mình biến tướng y như hình ảnh của khuôn khổ trong địa giới, hình chúng ta biến một màu một sắc, hệ nó biến theo được mới nhập cảnh ấy được. Nếu biến theo không được, thì chúng ta bị đuổi ra, ấy là pháp thân của chúng ta nó phải nhập cảnh giới ấy, nên câu kinh, trách nhập cảnh thiên liên hành sống là vậy đó. Khi vô đặng rồi, tưởng đâu thiên hạ náo nhiệt, trùng trùng điệp điệp lạ thường lắm, không có đâu, chúng ta chỉ thấy tông đường thiên liên của chúng ta đang tiếp đón mừng rỡ, nơi hội hiệp các người thân nhân của chúng ta, từ buổi chúng ta đoạt đặng địa vị tiểu hồi, lên tới phẩm đại hồi, từ trong địa vị đại hồi ấy, mà chuyện kiếp đoạt. Đến địa vị thần, thánh, tiên, Phật cả ngàn muôn triệu kiếp sanh. Các bạn, các tông đường, các gia tộc chúng ta thấy muôn muôn, trùng trùng, điệp điệp, không có định số được. Khi họ đến mừng, họ dẫn chúng ta đến một cung họ dặn rằng, nơi đây không đặng nói tiếng, chỉ tưởng, mà thôi, hễ tưởng là như nói vậy. Tỷ dụ như, tôi tưởng tôi muốn gặp anh tôi, thì tất nhiên cái tưởng ấy thành tiếng nói, mà lại có người anh đứng trước mặt liền, cùng ấy không có dùng lời nói, duy có tưởng, mà thế cho ngôn ngữ. Người ta dặn đừng tưởng thần, thánh, tiên, Phật, bởi các đấng ấy ở cảnh đó không có. Sở dĩ mà có, là tại mặt địa cầu 68 này ta đặt ra, chớ nơi Ngọc Hư Cung không có, những danh từ thần, thánh, tiên, Phật chỉ dùng nơi trái địa cầu 68 này, mà thôi. Chúng ta biết rằng, đẳng vị thiên liêng của các chân hồn không có phẩm trật, chúng ta định, nên có ngôi vị, chỉ có ngôi vị tại mặt địa cầu 68 này, mà thôi. Chúng ta đã ngó thấy nhân loại nơi mặt địa cầu này tinh thần mỗi cá nhân đều khác, 2.700 triệu, 2.700 triệu, chân linh nơi mặt địa cầu này, thì 2.700 triệu người không đồng phẩm chất, không đồng tánh chất, không đồng chân thần với nhau, cho nên không có khi nào mà hai người giống nhau. Chưa có một chân thần nào giống nhau, thì cái thiên vị kia nó không định giá được. Mỗi người đều có một phẩm vị đặc biệt của mình, mỗi kiếp sanh đều tấn, khi tấn tới có một sở định địa vị của mình. Mỗi một bước là một đẳng cấp định giai cấp của mình, giai cấp không phải giống nhau như ở thế gian này, bởi địa vị không giống nhau, phẩm vị chỗ nào thì đứng chỗ nấy, không ai xô đuổi không ai giành giật được, từ chối gì cũng không được, bởi không có danh từ, mà danh từ dường như để sẵn, bởi có địa vị sẵn. Đức Chí Tôn đã nói, đại nghiệp của mỗi đứa thầy có sắm sẵn cho đó, bây giờ nói về tánh chất tôn ti của mình, hàng phẩm của mình, đã không có, biết lấy chi, mà định lấy nó, lấy gia tộc của mình. Bần đạo ngó thấy gia tộc của các đấng có mặt tại thế gian này, thế giới nghiệp oan của chúng ta, tất nhiên có 5 trái địa cầu có nhân loại ở, tất nhiên có tên của kẻ đoạt đạo được là kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Ngoài ra nữa chúng ta ngó thấy đại gia đình của Đức Phật Thích Ca, đại gia đình của Đức Lão Tử, đại gia đình của Đức Khổng Phu Tử, đại gia đình của Mahomet, đại gia đình của Jesus Christ, đại gia đình vinh hiển hơn hết là đại gia đình của Quan Âm Bồ Tát, tất nhiên từ hàng Bồ Tát vinh hiển hơn hết là gia đình ấy. Ấy vậy gia đình nào, thì có phần trong gia đình ấy, xây chuyển họ có tương thân với nhau một cách mật thiết.
như một chân linh kim thanh quang xuống thế này. Có lẽ đầu kiếp trong gia đình của Từ Hàng Bồ Tát, hay là của Khổng Phu Tử, hay là của Mahomet, hay là của Phật Thích Ca, cho nên các chân linh ấy họ đã liên quan mật thiết. Vì lẽ ấy cho nên càn khôn vũ trụ có tên mình. Dầu mà chúng ta muốn biết số trái địa cầu, thì chúng ta không thể gì biết được. Chỉ có 5 trái của chúng ta ở, thì chúng ta biết mà thôi. Chúng ta không biết cho hết. Còn 3.000, 3.000, thế giới kia, với 11 thế giới ở sau, giữa mấy trái địa cầu kia, chúng ta không thể gì đoán được. Có nhiều khi thấy các đấng lâm phàm, hỏi ra dường như tinh thần của chúng ta biết hết, cũng như có nhiều người bên Tây, bên Pháp mà họ biết nơi xứ Việt Nam vậy. Nói dường như họ nói trên cung trăng, nhưng thật ra họ thấu đáo cả chân tướng nơi mặt địa cầu này, họ biết huyền linh của họ biết tài phép vô biên của họ. Nói về kiếp sống của chúng ta, không phải hành hạ nó, nhưng phải tập nó hành nó. Nếu khi về được rồi thân nhân của chúng ta dắt chúng ta đến một cung có một quyển sách thiên thơ, để trước mặt ta, dở ra xem thấy tên mình và kiếp sanh của mình đã làm gì, thì trong quyển thiên thơ ấy nó hiện tượng ra hết. Chúng ta tự xử chúng ta, mình làm tòa để xử cho mình, hoặc mình phải đầu kiếp hay là đoạt đến địa vị nào, mình đứng đến mức nào, thì cũng do mình định đoạt lấy. Vị trưởng quản nơi cung ấy theo tiếng phàm của chúng ta đặt tên là Nam Tào Bắc Đẩu. Nơi Nam Tào Bắc Đẩu không có ai trị hết, chính ta trị ta, không có ai định kiếp cho ta, chính ta định kiếp cho ta, chưa có ai phân tội phước cho ta, chính ta định tội phước cho ta, mạng căn kiếp số ta định, không có một hình luật nào buộc được chúng ta. Chúng ta có quyền tự do, quyền sở hữu định mạng căn cho ta vậy. Phần 24, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 30 tháng 01 năm Kỷ Sửu, ngày 27 tháng 2 năm 1949. Bần đạo hôm chúng ta trên con đường thiên liêng này giảng tiếp dục tấn của hàng sống. Khi trước bần đạo đã dắt cả toàn con cái của Đức Chí Tôn vào Ngọc Hư Cung, bần đạo đã cho họ ngó thấy trong cung ấy, để ghi chép cả quả kiếp của loài người. Bần đạo hôm nay giảng thêm cho rằng, bởi vì cả cơ quan chánh trị của càn khôn vũ trụ là vĩ đại lắm, chúng ta tưởng tượng lại coi 3.000 thế giới, tứ đại bộ châu, thất thập nhị địa, tưởng tượng lụng lại coi, 72 trái địa cầu ở trước hơn hết, cảnh đọa Junon linh của chúng ta, 12 thế giới. Trong 12 thế giới của 72 trái địa cầu nhỏ chót hơn hết của thế giới đương nhiên chúng ta xuống, đấy là thế giới nghiệt oan. Có 5 trái địa cầu có nhân loại ở. Chúng ta đây thuộc về trái địa cầu 68. Chúng ta thử nghĩ nhân loại nơi mặt địa cầu này, hơn 2.700 triệu nhân sanh. Chúng ta thử nghĩ trái địa cầu này, có gần 100 mấy chục lần lớn hơn trái địa cầu 68 này. Như vậy chúng ta tưởng tượng xem có bao nhiêu nhân loại ở trên mặt càn khôn vũ trụ vĩ đại này. Nếu chúng ta tưởng tượng nền chánh trị càn khôn vũ trụ, kẻ sanh mạng mỗi người không sót, chẳng phải để chúng ta nghĩ lại coi, họ lấy quyền năng nào mà cầm quyền chánh trị vĩ đại ấy đặng. Chúng ta nên tìm hiểu với huyền vi bí mật ấy ở đâu, chúng ta nên kiếm coi ở chỗ nào, cơ quan trị thế phải thế nào, sửa chữa nó lại, cho nó phù hợp với cơ quan chánh trị của càn khôn vũ trụ, chừng ấy thiên hạ mới được thái bình. Tinh thần thế nào, hình thể cũng vậy, không chi lạ. Cả nhân loại chưa đoạt phép, chưa cầm được huyền vi bí mật, cho nên nhân loại còn loạn lạc. Có lẽ vì cớ ấy, chúng ta đã ngó thấy cái án kia chúng ta không thể chối, cái hình phạt dành cho chúng ta không thể tránh đặng, cầm quyền rồi thì không có cái, vì quá đáng. Bởi tại làm sao? Tại cơ quan của người ta nắm bí pháp của người ta, quyền năng vô tận vô biên, nắm giữ cả càn khôn vũ trụ, cái án, cái tội vô hình, chính nó đã có nơi pháp thân của loài người. Tất nhiên nó ở trong tay của chân thần chúng ta ghi chép, nếu chúng ta muốn chối tội, thì chối sao đặng, chính chân thần ta định cho ta. Các tội tình đều đưa ra trước mặt, từ tiểu hồi tất nhiên là giác hồn, sanh tử biết bao nhiêu kiếp sanh, mới đoạt đến đại hồi.
cả cái sanh hoạt, cả cái liên quan, cả cái căn bản, cả cái quả kiếp bất kỳ cái gì, thì trong quyển Vô Tự Kinh đều có ghi ghép, chính ta định cho ta, mà chối sao được, dầu muốn chối cũng không chối đặng, chính chân thần ta định án cho ta chớ không phải ai định án cho ta, sợ hay chăng là điều đó vậy. Ông tòa ở thế gian này, khi định án còn có trạng sư để bào chữa, còn nơi đó không có trạng sư để bào chữa cho ta, chính ta định án cho ta. Cái bí mật vô đối cầm quyền cả càn khôn vũ trụ là như vậy. Người ta để cho mình làm tòa xử lấy mình, thì còn ai binh cho mình nữa, không thể gì mình chối cải tội, cải án của mình đặng, vì chính mình định cho mình. Nếu cải đặng là qua chân thần sao, không chối cải gì được hết cả. Ấy vậy trong các chân hồn có chia ra hai phần, hai hạng, một hạng vì quả kiếp, đến trả tội cho mình, chúng ta nên đặt tên cho các đẳng linh hồn ấy là kẻ tội nhân đến để trả tội. Hai hạng nữa là hạng du học, đến để lập vị cho mình. Chúng ta ngó thấy một tấn tuồng quan lại, chúng ta nghĩ lấy làm ngộ nghĩnh. Nếu chúng ta chịu tội tình một mình ta, thì không lấy làm đau đớn gì mấy. Ngạc một nỗi, phép huyền vi vô đối của càn khôn vũ trụ, buộc cả tông đường, tổ tông từ trước phải chịu cho ta, làm chứng cho ta, có đau đớn chăng là vậy đó. Một linh hồn chịu quả kiếp nơi cảnh trần lúc trở về Ngọc Hư Cung, thì cả thảy tông đường họ đều có mặt tại Ngọc Hư Cung, để đón tiếp, quan sát coi con đường mình đã đi qua, quả kiếp đã đi qua, quả kiếp có điều chi sửa đổi hay chăng, có làm chi tội tình nữa hay chăng, thay vì quả kiếp mình đi trong con đường chí thiện, đoạt được bí pháp chí linh. Còn một vài chân linh đi ngược lụng lại thú hình gây thêm tội ác. Mình thấy, vì mình, mà cả tông đường, đều chịu tội, nên đau đớn vô cùng. Chúng ta phải biết các đấng nhập vào Ngọc Hư Cung, tất nhiên các đẳng linh hồn ấy đã đoạt kiếp được. Có những kẻ đến thế nhập vào pháp thân, mà họ đã tạo căn quả, thì cả tông đường họ khổ não lắm. Bần đạo nói tông đường Thiên Liên thường ở tại Ngọc Hư Cung, cao trọng hơn hết là tông đường của Quan Âm Bồ Tát, tất nhiên từ hàng Bồ Tát. Tông đường cao trọng thứ nhì là tông đường của Địa Tạng Vương Bồ Tát. Tông đường thứ ba là Đức Di Lạc. Ba tông đường cao trọng hơn hết, còn nhiều tông đường khác nữa. Mỗi người đều có tông đường đặng ngồi ở đây là chờ ta, cả thảy đều do nơi quả kiếp mà đầy xuống thế gian, để trả quả kiếp, trả hình phạt. Một trường thảm não, nếu chúng ta gây thêm tội ác, thay vì đi trong con đường chí thiện đặng lập thiên vị cho mình, còn một hạng gọi là hạng du học, đến để lập vị mình. Hạng này không sao hết, bởi tông đường họ nhất định cho họ đi học. Chúng ta ngó thấy con của một người thượng lưu kia cho con đi học, học để khôn, học cho hay, học cho giỏi. Nếu thi được giỏi, thì mừng lắm, nếu học dở, thì cũng vậy. Chúng ta thấy đứa con đi học bên Pháp, không có học. Đến cuối tháng bên Pháp gửi Total đi nút về thấy điểm sức học của con dở. Nó dở về moral, về geography, về Lacan Dictions, thì cười. Bất quá nói thằng biếng học vậy thôi, viết thơ biểu nó ráng học thêm mấy magister đó nữa, chưa khá mấy, hạng bình thường. Các bạn ấy họ đến giữ đạo của họ lắm, mật thiết không có đê hèn. Họ không muốn đến, mà nếu họ đến thì cao sang lắm, chẳng hề khi nào họ hạ mình xuống làm tội nhơ nhết. Chúng ta đã ngó thấy càn khôn vũ trụ, nắm quyền lực làm cho chúng ta sợ hơn hết là làm cho tông đường ta phải chịu khổ. Trước cái thương của tông đường ta, ấy là cái hình phạt vĩ đại ở cảnh thiên liêng. Đến khi mãn kiếp trở về đoạt được cái thương, hay là cái khổ của tông đường, thì mình đau khổ vô cùng, hình phạt ấy vĩ đại lắm, nên các chân hồn đều sợ sệt hơn hết. Tại sao Đức Chí Tôn đến ngày trụ cả con cái của Ngài đặng lập thánh thể hữu hình này? Tại sao vậy? Bởi vì hễ tạo được mặt luật hữu vi này, thì cả thảy con cái của Đức Chí Tôn đoạt pháp đặng. Một ngày kia đoạt vị trên cảnh thiên liêng hằng sống, chưa có hạnh phúc nào dưới thế gian này bằng hạnh phúc trên cảnh thiên liêng. Chúng ta hưởng được hạnh phúc thiệt hay chăng là do nơi đó. Thánh thể Đức Chí Tôn là gì? Là một quyền quản trị cả luật yêu ái của Đức Chí Tôn, là một khối. Khối ấy dành
để trong tâm não của Ngài. Mỗi phần tử luân hồi là mỗi phần tử của Đức Chí Tôn gieo trong cả hình luật thương yêu ấy trong tâm não tinh thần của mỗi người. Chúng ta thấy Đức Chí Tôn đã tạo thánh thể của Ngài với một cái tình yêu ái. Ngài nói, các con đã hưởng được cái quyền yêu ái vô tận. Các con nên lấy tình yêu ái truyền cho các em con thế kỷ này qua thế kỷ khác. Một hình phạt đương nhiên nơi cửa đọa này chúng ta sợ hơn hết là hình phạt trục xuất. Trục xuất là gì? Là đuổi ra khỏi cái đại gia đình, đại tông đường của Đức Chí Tôn đến đào tạo cho chúng ta. Một hình luật tại mặt thế này đặng cho chúng ta không ra khỏi các tông đường ấy. Cốt yếu là vậy, sợ hay chăng là cái đó, án trục xuất là vậy đó. Người nào bị trục xuất là bị đại gia đình mình trừ bỏ. Mà từ bỏ rồi, thì thân mình là con vật không phải tìm hạnh phúc riêng một mình được. Vì hình luật nó biểu nó phải già, rồi nó phải chết. Nó không còn sống. Cái quyền của hội thánh trục xuất chẳng khác nào bị đuổi ra khỏi đại tông đường của Đức Chí Tôn đến tạo dựng. Bị đuổi ở dưới này, ở trên kia cũng vậy. Đuổi phần xác, thì phần hồn cũng bị đuổi vậy. Ngày mình không còn ở trong tông đường của Đức Chí Tôn là ngày mình bị nhục, tưởng sống, mà thân mình trả đặng nợ, hay chưa cũng không đáng sợ. Trong tông đường của mình bị nhục mới đáng sợ. Phần 25. Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 04 tháng 02 năm Kỷ Sửu, ngày 3 tháng 3 năm 1949. Tề Thiền Liên hàng sống. Bần đạo có nhiều trước khi giảng dục tấn trên con đường điều khuyên nhủ về phương pháp thuyết pháp, tai thác tất nhiên là thuyết đạo. Trót gần 2 năm trường, cũng gần 2 năm bần đạo đã tìm phương thế cho toàn cả thánh thể của Đức Chí Tôn thuyết giáo. Có điều trọng yếu về phổ tế nhân sanh, cả thảy đều biết. Nhờ cái thuyết pháp mà chân truyền nó hiện tượng, trọng yếu của chân truyền Đức Chí Tôn là vậy. Một điều mình đã để tâm về thuyết pháp. Tất nhiên mình cần có một phiêu, để cho tinh thần cả toàn thính giả chú ý vào đây, tất nhiên cầm cây phướng thần cho chúng ta trụ lụng lại triết lý thuyết pháp của mình. Bần đạo thấy có một điều, nên sửa chữa, có người lên nói một đề nam, tới chừng thuyết đi qua đề bắc, không nhằm đề gì hết. Chẳng khác nào bần đạo nói tôi tính đi Sài Gòn, thì thiên hạ đều ngó về hướng Sài Gòn, tới chừng đi, thì đi lên mé Nam Vang thành ra không ai hiểu gì hết. Nên thuyết pháp trọn bài nghe mà không biết gì hết. Thuyết pháp tất nhiên có niêm luật của phương thuyết pháp, phải có niêm luật chớ không phải muốn nói gì thì nói. Bài thuyết pháp nó giống như bài thi vậy. Nó phải có đề, có niêm luật, có bình trắc, có thừa khóa, có trạng luận, thúc kết. Phải giữ cho ăn với cái niêm luật của thuyết pháp mới đặng. Đức Chí Tôn dạy nghiêm luật thuyết pháp một cách kỹ lưỡng, cao thượng phẩm, và bần đạo có tập 2-3 tháng vậy. Hễ cao thượng phẩm lên đài thuyết, thì bần đạo làm thính giả ngồi nghe. Cần phải tập không thể gì làm được, không thể gì không tùng theo niêm luật của đường thi vậy, không thể gì nói càng đặng. Ngoài ra niêm luật ấy nó còn phù, tỉ, hứng, thú nữa, phải học cho thuộc lòng. Bài văn hay ho là mình thuyết văn có mực thước, có phù ba, có văn chương, có tài ho phiếu mới được, không có khuẩn bất túng thiếu trong lời nói ngôn ngữ của mình. Tì là lên đó mình phải quan tiền vũ hậu lấy kim suy cổ, suy tầm những lý lẽ cho cao sâu, hứng là mình lên đứng nhập vào cảnh tượng nào, thấy hiện tượng ở thế gian. Phải cho ăn nhập vào cảnh tượng đó trong khuôn khổ đương nhiên cả toàn hình thể hiện tại đạo với đời có liên quan trọng hệ mật thiết. Bài thuyết đạo của mình, hay ho có lẽ hứng lấy tinh thần đương nhiên, đem ra tùy theo mình thuyết pháp, mình phải giải thích cho thính giả thấu đáo. Bây giờ muốn thuyết pháp cho chúng, và có đề hẳn hòi, thì phải có kinh, điển, luật, kinh là tứ kinh, điển là ngũ truyện, luật là cả luật trị thế từ cổ chí kim. Đem ra làm cái niêm luật đặng tạo bài thuyết pháp của mình, phải có niêm luật của mình phải ráng học, cần mẫn học, ấy là một điều chẳng phải dễ. Nhưng phải làm cho đặng thay thế ngôn ngữ cho Đức Chí Tôn, đem chân truyền của Ngài, để vào tinh thần của nhân loại. Nếu mình làm không đặng, cũng như mình làm cho Đức Chí Tôn câm sao, mình phải làm đặng thay thế ngôn ngữ cho Ngài. Nếu mình làm không đặng, thì thay thế cho Ngài không đặng.
Từ đây về sau Bần Đạo siết chặt lại là ngồi nghe, hễ còn nói bậy nữa Bần Đạo sẽ phạt nặng đa nghe. Đã gần 2 năm, rồi không dùng thứ nữa được. Bần Đạo cho hay trước có bị phạt đừng than đừng trách, nói khó khăn gì hết, đã cho hay trước rồi mới làm. Bây giờ cả tông đường của chúng ta, Bần Đạo nói đây là tông đường Thiên Liên Đa. Anh em chúng ta dắt chúng ta qua cung gọi là cung Phục Linh. Các bạn phải biết muôn trùng thiên hạ vạn điệp chân linh. Nếu như ở thế gian này dùng ngôn ngữ mà thông công cùng nhau, tưởng sự náo nhiệt dữ tận lắm, nhưng không cần, nên chánh trị phi thường. Các chân linh khác cũng tưởng mà nói chuyện với nhau, duy có cái tư tưởng mà thôi chớ không có ngôn ngữ. Chúng ta gặp biết bao nhiêu chân linh quen thuộc thân mến yêu ái với chúng ta. Cửa ấy chẳng buổi nào gặp một kẻ ghét hay kẻ nào không có thâm tình với chúng ta. Có một điều các anh các chị nhớ nghe, nhớ cho lung. Bần Đạo sẽ giảng có ảnh hưởng với kiếp sanh, khi chúng ta chưa vô cửa, thì những anh em trong tông đường ta có dặn trước khi vô cửa đừng có sợ sệt gì hết, phải bình tĩnh. Có điều chi thay đổi đừng sợ sệt nao núng. Có dặn trước mà khi vô dường như mất thần, mất trí, hết thảy mê muội, tưởng như không có ở trong cảnh ấy làm như thể chúng ta ám muội không biết đó là gì, không biết đó là ở đâu, không biết gì hết. Tới chừng tỉnh thấy một vị Phật cầm cây kim câu đứng trước mặt chúng ta, và thấy hộ pháp đang đứng bắt ấn giữ linh hồn chúng ta lại. Vị Phật ấy không ai xa lạ hơn chính là Phục Linh tánh Phật đó vậy, cầm cây kim câu cua một cái, thì chúng ta tỉnh lại một kiếp sanh, tới chừng sống lụng lại thấy trong kiếp sống trước nữa. Hễ mỗi lần cua thì chúng ta thấy mỗi kiếp sanh, chúng ta sống lụng lại trong cả kiếp sống của chúng ta đi thúi lại từ mức đại hồi cho tới tiểu hồi, qua cho tới vật loại. Bởi chúng ta cả thảy đều là hóa nhân, không ai ở mặt địa cầu này là nguyên nhân cả. Nguyên nhân chúng ta đã đoạt được trong lần thứ 3 là đệ tam chuyển, còn bao nhiêu, đều là hóa nhân, cả thảy đều ở trong vật loại, mà đoạt kiếp cả. Bần Đạo chỉ một điều là Đức Di Lạc Vương Phật đương cầm quyền càn khôn vũ trụ bây giờ, hồi thất chuyển mặt địa cầu này, nó chưa thoát xác của nó. Khi phán xét chót hết Đức Di Lạc còn là con giả nhân, con khỉ ở làm đầy tớ cho Đức Phật Thích Ca. Đức Phật Thích Ca buổi ấy là anh thôn quê dân da đen, hắc chủng, như mọi vậy thôi. 3 chuyển tới là đệ tam chuyển, trung yêu nôn đệ tam chuyển, thì Đức Phật Thích Ca đoạt tới Bodhisattva. Sau Đức Thích Ca được vào hàng Phật tất nhiên là Buddha. Đức Di Lạc Vương sửa soạn vào hàng Phật kỳ này, Ngài cầm quyền nữa Ngài đặng vào hàng Phật. Nếu Bần Đạo nói Đức Thích Ca đến thế này, đến trái địa cầu 68 này, hồi lúc nó chưa thoát xác của nó, thì Đức Phật Thích Ca đem hình ảnh Ngài thay lần, nên tổng số kiếp sanh của Ngài nơi mặt địa cầu này lối chừng 1.500 triệu năm chớ không có bao nhiêu đâu. Chúng ta đi vô cung Phục Linh chúng ta phải đi ngược lụng lại, đi trở lại xuống tới vật loại, tới chừng nhập vô Yunon Linh, chúng ta dường như Yunon Linh của ta sống cảnh cũng như vật loại vậy. Lát nữa Bần Đạo sẽ dắt vô trong Ngọc Hư, mà các đấng đương thông công với chúng ta, đấng ấy đương ngự tại Huỳnh Kim Khuyết là Ngọc Hoàng Thượng Đế, hay là Đại Thiên Tôn. Ngài có 2 chức, Ngọc Hoàng Thượng Đế cũng là Ngài, mà Đại Thiên Tôn cũng là Ngài. Nói lụng lại, tới chừng ta Phục Linh, chúng ta đoạt được rồi, chúng ta thấy cả càn khôn vũ trụ là bạn, là tình với chúng ta. Các chân linh rần rần, rộ rộ trước mặt chúng ta, nhưng không có ai là hết, bởi vì nó có một đức, một căn bản, bí mật là vậy đó. Bần Đạo giảng tới vô cung Phục Linh, thì mình mất cả tinh thần hết. Chúng ta thấy, đã đi gần mút con đường sơ sanh, buổi mới sanh chúng ta không biết gì. Kiếp sống bị một lần mê muội, tới hừng chết chúng ta cũng bị một lần mê muội nữa. Mê muội, rồi mới sống lại. Huyền vi bí mật là ở chỗ đó vậy. Nếu không mê, thì chúng ta biết được kiếp trước của chúng ta hết. Buổi mình định thần lại, thì mới biết, thiên hạ kêu bằng ăn cháo lú mới mê muội. Vô cung Phục Linh, nếu chúng ta không mê, thì chúng ta biết được kiếp sống, nhớ thì sống không đặng phải chết, bí mật là chỗ đó, ngày giờ chúng ta phục tánh chúng ta lại được.
Chúng ta thấy đấng tạo đoan tạo càn khôn vũ trụ là Đức Ngọc Hoàng Thượng Đế, tức là Đại Thiên Tôn đương ngự nơi Ngọc Hư Cung, dường như rủ chúng ta phải qua chỗ đó, qua đặng hiệp mặt cùng đấng ấy, phải qua cho thấy đấng ấy, dầu cho tông đường chúng ta hay bàn tác chúng ta giờ phút đó có nắm chúng ta biểu đừng đi, nhưng chân linh của chúng ta cũng đi qua Ngọc Hư Cung. Bây giờ đến cung Ngọc Hư là nơi cầm quyền chánh trị càn khôn vũ trụ, không có một ngôi sao nào, không có mặt trời nào đứng trong càn khôn vũ trụ, mà không chịu dưới quyền điều khiển của Ngọc Hư Cung. Quyền trị thế là hình ảnh của Cựu Trùng Đài, một điều mà thiên hạ tưởng tượng khác. Có trị ai đâu, Bần đạo đã thuyết các chân linh tự trị lấy mình, còn Ngọc Hư Cung duy có bảo thủ tồn tại cho họ và tác phước cho họ mà thôi, chớ không có trị. Tác phước ấy là họ muốn cho các chân linh ấy đặng hưởng phước họ không hưởng đặng, là tại quả kiếp của họ. Nếu nói nhờ người cầm quyền cho họ thấy mảy may quả kiếp của họ mà thôi, trị là một vị Phật cầm quả kiếp chúng sanh, họ cũng không phải là gắt cao lắm. Có nhiều chân linh biết quả kiếp của mình đặng nặng nề quá đổi rồi không muốn sống nữa. Quả kiếp trọng hệ lắm, nên các đấng ấy duy có giảm bớt, kiếm phương thế giảm bớt mà thôi. Trên cung hiệp thiên hành hóa cốt yếu chỉ cho người tội nhân ấy làm tòa xử lấy họ, họ biết tự tỉnh lấy họ đặng ngó thấy quả kiếp bớt oai quyền, mà quyết định tội mình. Trái lại người tội nhân làm tòa xử lấy mình, còn người cầm quyền lại, để bảo vệ hạnh phúc, giảm bớt tội tình cho ta. Cầm quyền chánh trị càn khôn vũ trụ là vậy đó. Cầm để tác phước và giảm tội chớ không phải để buộc tội, để không phải định án, định chăng là do nơi mình làm tòa cũng mình. Nếu có trạng sư cũng không qua đặng, sợ mình kêu án mình quá nặng nói trái ngược vậy đó, thành thử. Nơi Ngọc Hư Cung là nơi an ủi các chân linh trong càn khôn vũ trụ. Chính tay ấy cầm quyền trị càn khôn vũ trụ để dìu dắt binh vực, chớ không phải để trị. Các chân linh tự trị lấy mình. Các bạn nên nhớ điều ấy. Nhất là mấy anh mấy chị vẫn phải biết cái bí mật ấy đặng tự tỉnh. Tại mặt thế này mình trị mình trước đi, trị theo cái thói của mình đấy, làm cho lấy có đi. Để nửa chân linh mình về trển không có nóng, đặng ngày kia không có buộc tội mình nặng, làm theo kiểu quẹt lọ vậy, mà biết tự trị lấy mình. Đừng hối hấp, đừng sợ sệt gì hết. Cho nên Đức Chí Tôn thường dùng tiếng ăn năn là vậy đó. Tiếng ăn năn nó hay ho làm sao đâu, đặng cho mình khỏi tự trị lấy mình, quyền nơi. Ngọc Hư Cung là vậy đó. Phần 26, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 08 tháng 02 năm Kỷ Sửu, ngày 7 tháng 3 năm 1949. Hôm nay Đường Thiên Liên hằng sống, chúng ta rủ nhau dục tấn trên con thưa cùng chư chức sắc Thiên Phong Cựu Trùng Đài và Hiệp Thiên Đài, nam nữ và mấy vị lão thành. Bần đạo từ khi giảng dục tấn trên con đường Thiên Liên hằng sống, cốt ý giảng cho mấy anh mấy chị để vào cân não. Từ hôm nào tới nay láp giáp, nói nhiều quá cho anh chị được mở tinh thần, dám chắc rằng sự nguy ngập chưa đến nước đó. Bần đạo chỉ có nắm tay các người dẫn đi vào cảnh ấy cho mấy người quan sát tự mình hiểu lấy mình dễ hơn, thuyết giáo e sợ mấy người không trọn thấu được. Mình thấy để nhớ nhập trong cảnh ấy rồi mới có sự thật, mà Đức Chí Tôn muốn cả con cái của Ngài thấy cả sự thật mà thôi, không muốn cho thấy ảo ảnh. Chân truyền của Đức Chí Tôn đại kỵ điều ấy. Nếu thoảng như nhà Tịnh Thất chưa mở ra đặng, lỗi ấy không phải nơi bần đạo, là nội thể pháp mà 24 năm trường nhọc nhằn không biết bao nhiêu khổ tâm, khổ trí. Từ tuổi xanh đến bạc đầu, mà chưa rồi 6/7/10, bần đạo xin thú thật rằng, không có cái nạn làm nô lệ nào một cách vô lối như bần đạo đã làm. Hỏi ra không phải phận sự của bần đạo, mà bần đạo phải làm nhiều khi ngồi buồn muốn phế hủy, ngặt dòm lại thấy con cái của Đức Chí Tôn không người dìu dắt, phế bỏ, mà không phế bỏ được. Mặt đời là kiếp sanh tất nhiên phần xác còn chịu nhọc nhằn không lẽ phần hồn, mà phế bỏ. Bần đạo xin giảng tiếp và dắt chúng ta ra khỏi Nam Tào Bắc Đẩu. Khi thấy quyển Vô Tự Kinh rồi, thì mình đã hiểu căn phần quả kiếp của mình, mạng căn kiếp số đều hiểu nơi cùng ấy. Bây giờ muốn thuyết pháp cho chúng,
và có đề hẳn hòi, thì phải có kinh, điển, luật. Kinh là tứ kinh, điển là ngũ truyện, luật là cả luật trị thế từ cổ chí kim. Đem ra làm cái nghiêm luật đặng tạo bài thuyết pháp của mình. Phải có nghiêm luật của mình phải ráng học, cần mẫn học, ấy là một điều chẳng phải dễ. Nhưng phải làm cho đặng thay thế ngôn ngữ cho Đức Chí Tôn, đem chân truyền của Ngài, để vào tinh thần của nhân loại. Nếu mình làm không đặng, cũng như mình làm cho Đức Chí Tôn câm sao. Mình phải làm đặng thay thế ngôn ngữ cho Ngài. Nếu mình làm không đặng, thì thay thế cho Ngài không đặng. Từ đây về sau Bần Đạo siết chặt lại là ngồi nghe, hễ còn nói bậy nữa Bần Đạo sẽ phạt nặng đa nghe. Đã gần 2 năm, rồi không dung thứ nữa được. Bần Đạo cho hay trước có bị phạt đừng than đừng trách, nói khó khăn gì hết, đã cho hay trước rồi mới làm. Ngày nay Bần Đạo giảng tiếp cái chánh trị của càn khôn vũ trụ. Từ trước Bần Đạo đã có nói cái quyền của họ do nơi đâu mà có. Phương pháp trị càn khôn vũ trụ xét ra là phương pháp tự trị, ta trị ta, cả nhân loại tự trị lấy mình. Càn khôn vũ trụ minh mông đại hải, vô biên, vô giới, nếu lập luật, định quyền, thì không có quyền nào cầm nổi. Cả sự sanh hoạt của càn khôn vũ trụ cái hay hơn hết là cái bí mật huyền vi của mỗi cá nhân đều tự trị lấy mình. Ấy là chúng ta đoạt được huyền bí vô biên sự đoán của Đức Chí Tôn đó vậy, là chính mình tự trị lấy mình. Bần Đạo đã nói cái án không có chối, cái tội không có cãi, vì chính mình trị lấy mình, chính mình xử đoán cho mình, và chính mình định hình phạt cho mình, thì ai đâu chối nữa được. Còn miệng lưỡi nào mà chối cho mình, đó là quyền đã vững chắc đó vậy, cá nhân tự trị, chánh trị của càn khôn vũ trụ không có gì khác, chỉ khác cái đó. Duy có huyền bí vô biên của Đức Chí Tôn là trường quan lại của Ngài, đặng định cho càn khôn vũ trụ sanh hoạt mà thôi, không có giá trị gì hết. Mỗi chân linh đều có quyền tự trị lấy mình. Bây giờ nền chánh trị đã vững vàng chắc chắn vậy. Trong phương pháp thiên liêng kia nó đã chắc chắn không có gì ốp được, chắc chắn mạnh mẽ oai quyền làm sao. Bây giờ ta xét thấy nền chánh trị đã vững chắc, cả tinh thần của càn khôn vũ trụ hiệp là một đặng mình trị lấy mình. Bần Đạo có nói rằng, chúng ta chỉ sợ tôi lung hơn hết, khổ não hơn hết, là mình thấy tông đường mình bị tội nơi cảnh thiên liêng hằng sống. Trụ số tông tộc thiên liêng của mình trên cảnh thiên liêng hằng sống kia họ chịu nhục nhã về mình, chịu chê bai biếm nhẽ, vì mình mà bị từ bỏ, dọa nạt trên cảnh thiên liêng hằng sống và mất giá trị, cái đó mới đáng sợ. Vì cớ cho nên Bần Đạo chỉ vẽ cái thiệt tướng của càn khôn vũ trụ, tất nhiên cái chân lý của càn khôn vũ trụ, chân lý ấy hỏi nơi thế gian này có đoạt được chăng, có chớ. Bần Đạo chỉ nói cho cả thảy đều ngó thấy việc chủng của chúng ta, tất nhiên văn minh của Trung Hoa đoạt được trước hết, đoạt được cơ quan võ khí. Bần Đạo đã nói trái địa cầu này chuyển kiếp lụng lại, nó đi đã 3 chuyển kiếp rồi, kiếp trước nó đi đến thất chuyển, đã bị tiêu diệt cái hình hài của nó biến hình của nó. Trái địa cầu này nó đã đi đến tam chuyển của nó rồi, chừng tới thất chuyển nó sẽ tiêu diệt nữa, hay biến tướng trở lại tam chuyển nữa. 4 chuyển đầu tạo đoan ra giả nhân và hắc chủng, nhất chuyển thì họ duy có tự vệ mà thôi, hoặc rủ một vài người với phương pháp tự vệ mà thôi, vì bụi ấy thú mạnh hơn người, cho nên xã hội thời kỳ ấy tự vệ mà thôi. Tới đệ nhị chuyển là thời kỳ nghệ thuật, tất nhiên kiếm phương thế để tự lập mình, bày ra binh khí hiệp nhau. Mường máng này hiệp với mường máng khác, đặng chống chọi với thú dữ, cơ trời bụi ấy không được hiền từ như bây giờ. Đệ nhị chuyển thiên hạ bất định nhiều bệnh chướng, nhiều cơ quan tiêu diệt loài người, nên phải tự vệ. Muốn tự vệ được mạnh mẽ, thì họ phải tự kiếm ra cho có binh khí, thứ này thứ kia đặng họ tự vệ họ kêu là nghệ thuật, để tam chuyển xã hội hiệp chủng, khởi có chủng tộc và xã hội. Mà xã hội là gì? Là hình ảnh chánh trị thiên liêng kia, suy xét chân lý kiếm lại coi, giờ phút này đã mãn tam chuyển bắt đầu thượng Yunon tứ chuyển là hồi nhân loại tương hợp với nhau. Cả thảy nơi mặt địa cầu này, tức là thuyết đại đồng.
Nhân loại đem để nơi mặt địa cầu này một nền chánh trị cho vững chắc mới hiệp đặng, tất nhiên khởi mầm, để tạo ra chánh trị hiệp chủng đại đồng cho nhân loại. Ấy vậy nước Tàu đã đoạt được bí pháp ấy, các tông đường như họ này qua họ kia, họ Lưu, họ Trần, họ Lê, họ Lý mỗi họ đều có tông đường, để trị lấy họ. Bởi cớ cho nên nhà vua không bao giờ khó trị, phần tử trong tông đường nào, mà phạm vào tội gì, thì cả tông đường phải chịu trách nhiệm với triều chánh. Vì cớ cho nên chánh trị của nước Trung Hoa tối cổ vững chắc mạnh mẽ phi thường. Nếu có nghiêng đổ là tại họ phế cổ Tùng Kim, làm cho hủy hoại nền chánh trị tối cổ quý báu mạnh mẽ xưa kia vậy. Phương pháp chánh trị càn khôn vũ trụ cũng vậy. Còn nước Việt Nam là nòi giống Trung Hoa, của người Tàu, thì chúng ta đã có nền chánh trị về tông đường đó. Muốn cho thiên hạ hiệp lại đại đồng, thì ít ra các tông đường phải hiệp trước đã, phải đi từ cái nhỏ, mà đến cái lớn. Cái mầm tông đường hiệp nhau là vậy, cho nên bần đạo khuyên nhủ Phước Thiện tạo dựng tông đường trở lại như xưa vậy là cái bí pháp ấy muốn đại đồng, là cơ quan chánh trị của nước Việt Nam, là bổn nguyên quý hóa, bổn nguyên chắn chắn hơn xưa vậy. Phần 27, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 12 Hán 02 năm Kỷ Sửu, ngày 11 tháng 3 năm 1949. Hôm nay của chúng ta trên con đường thiên liêng bần đạo giảng tiếp sự dục tấn hàng sống. Bần đạo đã có nói rằng, khi cúng rồi cả thảy đều mệt, vì cớ cho nên giảng đạo không được dài lắm. Vả lại, khi nào thuyết pháp mà dạo đi dạo lại đã nghe không được còn thêm mệt, nên bần đạo thuyết vừa đủ chừng không cho nhạo tiếng. Nếu thuyết dài quá thành ra nhảm nhí, nói cục quá thì không đủ đề thuyết không hay. Thành thử phải gom góp thế nào cho vừa chừng, cả thảy con cái của Đức Chí Tôn không có mệt và vui nghe. Đêm nay bần đạo giảng có hơi dài và lâu chút, có mệt xin lỗi, xin tha thứ. Bần đạo giảng kỳ, rồi vô cùng phục linh. Đêm nay giảng dài dài một chút, vì bài giảng hôm nay có bí pháp giải thoát của mình. Bần đạo cho hiểu trước cái cơ bí pháp huyền vi đạo giáo của Đức Chí Tôn có cơ giải thoát. Bài giảng đêm nay ráng để ý cho lắm. Bần đạo đã giảng khi vô cung phục linh, thì chúng ta sống lụng lại nhờ Đức Phật phục linh tánh Phật gìn giữ cho nguyên kiếp của chúng ta, phục linh lụng lại, quy tụ chân linh lụng lại. Ở trên thượng nêu hàng, thì có hộ pháp bắt ấn giữ cả Yunon linh chúng ta cho vững chắc. Chúng ta sống nơi cung ấy có hồi mê muội đặng cho quên cả kiếp trước của mình. Linh hồn chúng ta đi đặng nhập mình chúng ta sống lụng lại, không biết chừng muôn triệu kiếp từ trong vật loại dị chí tới phẩm nhân loại, biết bao nhiêu kiếp, lâu chừng nào kiếp căn nhiều chừng đấy, khi chúng ta thoát qua sống lại, cơ huyền bí làm cho chúng ta nhập vô trong Yunon linh của chúng ta. Yunon linh ấy nó đoán xét muôn muôn quả kiếp chẳng khác gì xét đoán tội nhân kia vậy. Vì cớ cho nên bần đạo có nói mỗi đứa sẽ làm tòa lấy mình. Xử lấy mình là vậy, cái xử mình còn nghiêm khắc mà xử lấy mình nữa, mình xử cho mình hỏi còn ai bào chữa cho. Bần đạo nói rằng, cái án không cãi, cái tội không có chối, cái hình luật không có tránh. Tránh thế nào được, chối thế nào được, vì mình xử lấy mình chối thế nào được, Yunon linh của mình xử mình, Yunon linh của mình làm chủ cả quả kiếp của mình. Trái lại nó xử tội mình, thì còn ai mà bào chữa cho, ấy vậy, mà có phương pháp bào chữa chớ, có mà không biết, mình có thể tự mình làm trạng sư đặng bào chữa tội cho mình, vì khi mình đương sống đây muôn triệu kiếp, mình biết cái lỗi của mình, tất nhiên Yunon linh của mình cãi cho mình, cái Yunon linh cãi tội cho các chân linh, cãi cho mình thì ngày kia không có bắt tội mình nữa. Ấy vậy chân pháp chữa tội của các chân linh cao sư đoạt đạo, để lại chân pháp rất đơn giản, mà nhân sanh đương dùng không tìm tàn cái trọng hệ của nó, không tìm phương giải thoát mình. Phải chăng phương pháp nhật tam tỉnh ngô thân không phải một ngày mình thăm cha mẹ mình một lần, mà còn phải xét mình 3 lần nữa, hỏi thử tội tình của chúng ta đã làm trong kiếp sanh. Đức Chí Tôn để trong phương pháp nói rằng, tội tình các con đầy dẫy nơi mặt địa cầu này, mà đến giờ chót, các con biết kêu danh Thầy, thì Thầy đến cứu.
Thầy đem bí pháp giải thoát để trong tay các con đặng các con đoạt chân pháp giải thoát đó vậy. Kêu danh thầy là Nam Mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Chúng ta đã ngó thấy, Bần đạo đã thuyết minh rằng, khi Union Linh của chúng ta đã hiện tượng của nó, thì nó đồng tánh với càn khôn vũ trụ, đồng tánh với chí linh, là đoạt đạo. Càn khôn vũ trụ là nơi sản xuất đấng ấy, mà đấng ấy đồng tánh với nhau, tất nhiên đấng ấy có quyền tự giải thoát cho mình. Vì cớ cho nên kêu danh Đức Chí Tôn, thì đoạt cơ giải thoát. Dầu tội tình bao nhiêu chúng ta đã tạo thành nơi mặt địa cầu này, dầu có đầy dẫy đi nữa, mà giờ chót chúng ta biết kêu danh Đức Chí Tôn, tất nhiên biết kêu Union Linh của chúng ta, tất nhiên chúng ta chối cái quyền làm tòa bụi chung cui của chúng ta. Hễ ta chối cái quyền làm tòa, thì còn ai xử ta đâu? Đấng Chí Linh duy chủ, mà để quả kiếp trong tay đấng Chí Linh, thì còn ai xử ta đâu? Cơ quan giải thoát đoạt pháp là vậy đó. Bây giờ chúng ta thử. Bần đạo nói chân linh hiện tượng ra, rồi dường như có quyền năng vô tận, biểu Union Linh phải đến Chí Linh, bởi vì càn khôn vũ trụ đồng âm đức của nó hiện tượng với cơ huyền vi bí mật, bởi đồng tánh, đồng chí linh với đấng tạo càn khôn vũ trụ, bởi vậy cho nên nó mới biết. Bần đạo dám chắc rằng, và bần đạo biết trái địa cầu này, nó có đến 3.000 triệu, 3.000 triệu, 3 tỷ. Biết bao nhiêu nhân sanh, chúng ta tính gộp nội trái địa cầu 68 này, nhỏ hơn hết, mà nhân loại ở nơi mặt trái địa cầu này có hơn 2.700 triệu nhân loại, 2 tỷ 700 triệu. Trong càn khôn vũ trụ có tới 3.000 triệu quả địa cầu, thì biết bao nhiêu nhân loại. Tưởng tượng lại coi đấng chí linh cầm quyền trọn vẹn, cầm quyền xử đoán, hệ tác phước, thì xưng danh Ngọc Hoàng Thượng Đế, hệ bớt tội, thì Đại Thiên Tôn, đấng ấy làm chủ có là gì đâu. Bởi trái địa cầu từ vật loại cho đến con người nó có linh hồn của nó, mà ổng làm chúa cả sanh mạng của nó, tồn tại chẳng khác nào như thân thể chúng ta. Thử hỏi sợi lông nheo của chúng ta nó ngứa có động đến thân thể chúng ta chăng? Ngón tay nó bị lột phao chúng ta có biết đau không? Trong càn khôn vũ trụ này nhất động nhất tĩnh ổng đều biết, các vật loại đâu đâu ổng cũng đều thấu đáo, bởi vì chính thân thể của ổng là cơ quan giải thoát. Bí mật là vậy đó. Bây giờ bần đạo tả hình ảnh Ngọc Hư Cung, khi chúng ta có hạnh phúc được nhập vào cùng các đấng thiên liêng kia, chúng ta mới biết định phận của chúng ta như thế nào. Bần đạo nói, khi chúng ta đến đứng ngoài, nhất là cung Phục Linh, chúng ta thấy đài các nguy nga, chớn chở, chói lòa như hột ngọc giữa không trung. Khi bước vô rồi thấy chiếu diệu hào quang, ngước mặt lên thấy càn khôn vũ trụ xanh biếc trước mặt, cũng như khi chúng ta đứng giữa bát quái đài, thấy ngôi vị đẳng cấp thiên liêng từ mức, có Đức Chí Tôn ngự nơi huỳnh kim khuyết kia vậy. Ngó xuống thấy cả triều đình vô tận vô biên oai quyền trị thế. Thiên hạ muôn trùng vạn điệp cũng không khi nào qua khỏi. Cái nền chánh trị càn khôn vũ trụ thế nào mà nắm vững chắc nó đặng. Cái nền chánh trị hữu vi của chúng ta cũng thế. Định quyền của họ là gì? Định quyền, cầm quyền chánh trị càn khôn vũ trụ là gì? Là trị kẻ dữ. Mà cái quyền đó nó đơn giản làm sao đâu. Muốn trị kẻ dữ chưa cần tòa lên án, chưa có ngục để nhốt kẻ tội. Muốn thưởng kẻ lành không cần vương đế, không cần phần thưởng, không cần quyền năng phẩm vị cao thấp, họ không có quyền gì hết. Bởi vì cái Union Linh của chúng ta định án ta, xử lý ta. Tất nhiên nền chính trị càn khôn vũ trụ đơn giản quá chừng. Luật khó khăn hơn hết là trị tội và thưởng công. Mà hai điều ấy không có cần, thì nền chánh trị càn khôn vũ trụ để làm gì? Để đặng bảo thủ sanh tồn càn khôn vũ trụ. Để bảo thủ là gì? Tất nhiên phụng sự cái quyền cầm quyền chánh trị càn khôn vũ trụ. Tất nhiên, để phụng sự cho vạn loại và vạn linh. Càn khôn vũ trụ ấy để làm tôi của nó để phụng sự cho vạn linh. Từ thử tới giờ chưa có quyền nào dị hầm vậy, không có quyền nào vô đối vô đoán như vậy. Vì cớ cho nên cái bí mật của nhân loại đem hình ảnh hữu hình này, làm con vật tại thế gian này, có mục đích tối trọng tối thiêng liêng, đến đặng phụng sự cho nhân loại, vạn linh của mức hữu hình, phụng sự đặng định phận cho chúng ta.
Vì cớ cho nên mới có cái thuyết định phận, hễ phụng sự đắc lực, thì đoạt vị đặng, còn phụng sự bất lực, thì phạm tội. Cơ quan giải thoát Bần Đạo lặp lại một lần nữa, và nói quả quyết rằng, cơ quan giải thoát của Đức Chí Tôn, do nơi công nghiệp của chúng ta phụng sự cho vạn linh đó vậy. Phần 28, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 22 tháng 02 năm Kỷ Sửu, ngày 21 tháng 3 năm 1949. Đêm nay dục tấn của chúng ta trên con đường Bần Đạo giảng tiếp con đường thiên liêng hằng sống. Kỳ trước Bần Đạo dìu dẫn chư hiền hữu vào Linh Tiêu Điện, Ngọc Hư Cung. Đêm nay Bần Đạo giảng tiếp. Trước khi tiếp Bần Đạo có những điều trọng yếu căn dặn. Từ ngày Bần Đạo giảng cái bí pháp ấy, Bần Đạo vẫn cầu nguyện với Đức Chí Tôn luôn. Bởi vì nó có nhiều điều khó khăn, những điều mà mình ngó thấy bằng con mắt thần, lấy cái nhân khẩu của mình, mà tỏa chẳng hề khi nào đúng chắc đặng. Bần Đạo thú thật rằng 10 phần có lẽ Bần Đạo tỏa đặng 5 hay 7 phần là nhiều, sợ còn kém hơn nữa. Bần Đạo chỉ có cầu nguyện với Đức Chí Tôn, cũng như hồi trước Tam Tạng đi thỉnh kinh nơi Ấn Độ. Ngài là người Tàu mà kinh viết tiếng Phạn, muốn dịch ra rất khó lắm, lấy cả kinh luật trong tiếng Phạn đem ra rất khó cho Ngài lắm. Cho nên Ngài đại nguyện Ngài làm thế nào Ngài ráng sức Ngài âm tiếng Phạn ấy ra chữ Nho. Ngài chắc ý Ngài âm tiếng Phạn ấy chưa đúng, Ngài có hứa chừng nào mà tôi quy liễu. Nếu trong kinh luật đạo giáo mà tôi không minh tỏa ra đặng, thì khi chết cho cái lưỡi tôi đen, nếu tôi tỏa trọn vẹn, thì cho cái lưỡi tôi đỏ. May Phước Bắc Tông được hưởng một ân huệ của nhà Phật đã ban ân riêng cho Đức Tam Tạng. Khi Ngài chết người ta vạch lưỡi của Ngài ra coi, thì lưỡi của Ngài đỏ. Vì cớ mà chân giáo của nhà Phật là Bắc Tông có thể nhờ Đức Tam Tạng đã minh tỏa ra trọn vẹn. Ngày nay Bần Đạo mỗi phen lên giảng về bí pháp, thì cầu nguyện với Đức Chí Tôn cho sáng suốt, mà biết vẫn còn thiếu kém không thể gì tỏa bằng con mắt thần của mình đã ngó thấy đặng trọn một bài. Nếu thoảng như Đức Chí Tôn ban ân riêng trong nền thánh giáo của Ngài có cả thánh thể của Ngài đoạt pháp đặng, thấy đặng, có lẽ cũng chỉnh thêm. Dương dứt tay với Bần Đạo mới toàn thiện toàn mỹ đặng, ngày nay Bần Đạo giảng tiếp, khi vô Linh Tiêu Điện lúc mới tới ngoài, chúng ta ngó thấy lầu các dương ga. Bần Đạo có nói dầu cho vị kiến trúc sư nào, mà ngó thấy nó rồi, thì mơ mơ mộng mộng hoài, mơ mộng cái vẻ đẹp ấy, sợ tới điên chết, mà thôi, không thế gì tưởng tượng được cái đẹp cái khéo của nó đặng. Lầu các cất bằng ngọc muôn hình ngàn tướng, hệ chúng ta muốn tưởng tượng cái gì, thì có hiện tượng ra cái nấy. Quyền phép vô biên của Đức Chí Tôn từ trước đã thành tướng, nó là vạn pháp thành hình, nó huyền diệu vô biên vô đối, không thể gì tỏa đặng. Khi chúng ta bước vô dòm lên thấy càn khôn vũ trụ minh mông đại hải, chúng ta thấy từ trên dài tới dưới, một triều chánh không có miệng lưỡi nào tỏa cho đặng oai nghiêm huyền bí làm sao đâu. Trên hết chúng ta ngó thấy Đức Chí Tôn ngự với cái triều nghi của Ngài là Huỳnh Kim Khuyết. Lát nữa Bần Đạo sẽ tỏa cái hình ảnh của Ngài. Nơi Huỳnh Kim Khuyết trên đầu của Ngài, nơi xa xa chúng ta thấy vọi vọi, xa nữa chúng ta thấy ba vị Phật, mà hiện giờ ta thấy tượng hình trên nóc bát quái đài là Brahma Phật, Shiva Phật và Krishna Phật. Ngự trên nữa xa hơn nữa cao vọi vọi xa xăm hơn nữa chúng ta không thể gì tưởng tượng được. Con mắt mình ngó thấy như một đạo hào quang chớp nhoáng, mà không có hình ảnh gì hết. Chiếu diệu trên cái triều nghi của Ngài là Huỳnh Kim Khuyết, mà dưới Huỳnh Kim Khuyết là cửu phẩm thần tiên đương ngự triều với Đức Chí Tôn, oai nghiêm, chúng ta không thể gì tưởng tượng được. Bao nghiêm huyền bí làm sao, không miệng lưỡi nào tỏa hình ảnh ra đặng. Nếu may duyên mà chúng ta đoạt pháp đặng, đoạt vị đặng, thì dầu chúng ta hàng phẩm dưới cũng không cần gì mơ mộng tưởng tượng gì hết, pháp thân của chúng ta cũng đến mức đoạt vị đặng. Còn nếu chúng ta dòm lên, thì thấy địa vị của chúng ta không thấm vào đâu hết, mà hễ dòm lên cao nữa, mà so sánh, thì địa vị chúng ta không có nghĩa lý gì hết. Còn nếu chúng ta bị đọa, thì hại thay, khổ thay, đau đớn thay, chúng ta thấy cái triều nghi xa tuốt mút khỏi con mắt ta, rồi nó biến mất. Chúng ta thấy đứng bơ thờ, không biết thân hình đến mức nào, hay địa giới nào, hay mình đến đâu.
chỉ đứng đó mà chịu một tấn tuồng thảm khổ vô đối. Hại thay cả tội tình đều hiện ra trước mắt chúng ta không thể gì chối cãi được, đứng chịu một cách thảm khổ, mình xử lấy mình, hễ xử rồi, thì từ từ hạ lần xuống cho tới cửa trần gian. Ấy là cửa phong đô đó, chúng ta tự xử chúng ta đó vậy. Bây giờ luật triều nghi của cửu phẩm thần tiên chúng ta ngó thấy, khi chúng ta may duyên lập được một địa vị khả quan, đừng suy đoán, chúng ta sẽ thấy các đấng ấy cao sang vinh hiển dường đó. Có nhiều đấng đến gần Đức Chí Tôn xấp xỉ cùng Đức Chí Tôn cao sang vinh hiển dường ấy. Họ đã đoạt đặng huyền bí, mà chúng ta ngó thấy những vinh quang đều hiện ra một chữ khổ. Các đấng ấy lập vinh quang cao trọng là thắng khổ đó vậy. Họ đoạt được cái quyền năng vi chủ của họ, mà cái khổ muôn triệu vô số trong kiếp sanh của họ. Họ đã chịu, mà lập vị vinh quang. Chính mình ngó thấy ngay Đức Chí Tôn thấy chữ khổ, mà ổng là càn khôn vũ trụ. Bởi vì ổng có quyền năng vi chủ cái khổ của chúng ta, tưởng tượng lại coi cái khổ tại sao thắng hơn mình. Tại sao mình không thắng nó nổi, xét đoán là tại mình không đủ can đảm, không đủ tinh thần chịu khổ, sợ khổ, rồi không biết vi chủ cái khổ. Hồi lúc bần đạo chưa tin nơi huyền bí đạo giáo của Đức Chí Tôn, chỉ học thức theo thường lệ, lấy cái lương tri, lương năng của mình, mà đoạt định. Bần đạo chưa tin phẩm vị của Đức Thích Ca hay Đức Chúa Jesus Christ, để dấu hỏi ngờ vực. Chừng đó Đức Chí Tôn có trách nhiệm nặng nề cho thấy đặng đi ngay đến bổn thân của Đức Chí Tôn. Bần đạo đã ngó thấy một khối an ủi vô biên. Chúng ta đã chịu trong kiếp sanh bao nhiêu thống khổ về hình thể và tinh thần, sanh sanh, tự lập vị mình từ bước. Một mức mình được phẩm vị cao trọng hơn thua một mức, thì thấy người ta như con chim còn mình như con cá vậy. Phẩm vị đặc biệt cao siêu mình đã không có còn thua người ta một mức, vì người ta cao sang như con chim còn mình hèn hạ như con cá vậy, không có liên quan với nhau chút nào hết. Rồi khi dòm lại hình thể của Đức Chí Tôn, thì thấy như Ngài không có nói, không có thinh âm, mà tinh thần của chúng ta, và của Ngài dường như có liên quan cùng nhau vậy. Thấy Ngài còn có nhiều thống khổ, còn ta chịu có một phần, mà ta than thở thối chí sao? Thống khổ thây đã chịu muôn triệu lần. Vì cớ cho nên khi ta thấy mặt Ngài, thì những sự sầu thảm đau khổ về tâm hồn, và xác thịt chúng ta đặng an ủi, hỏi tại sao? Tại khối quyền năng vĩ đại kia là khối khổ, hình ảnh của Ngài là khổ vô tận, kho bửu pháp mà Ngài đã chịu thống khổ mới đoạt được huyền vi ấy. Vậy chúng ta được an ủi là sau khi chúng ta thắng nỗi khổ. Bần đạo dám chắc và nói quả quyết rằng, rất hạnh phúc cho những kẻ nào đã chịu nhục nhã về xác thịt, thì linh hồn họ sẽ được một hạnh phúc vô đối. Vì kẻ ấy phải chịu một thống khổ của đời mới được Đức Chí Tôn an ủi. Rất hữu hạnh cho những kẻ chịu trong kiếp sanh bị thiên hạ đè nén, khinh rẻ, chê bai, thì Đức Chí Tôn đem họ vào một địa vị phi thường vinh hiển. Những kẻ ấy do nơi tay Đức Chí Tôn nâng đỡ cho họ được vinh hiển oai quyền. Nếu chúng ta đủ can đảm mà chịu nổi cái khổ của Đức Chí Tôn là chúng ta được một kho vô tận vinh hiển đó vậy. Phần 29. Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 08 tháng 03 năm Kỷ Sửu, ngày 5 tháng 4 năm 1949. Đêm nay của chúng ta trên con đường thiên liêng bần đạo giảng tiếp sự dục tấn hành sống. Bần đạo giảng gấp chút cho rồi cái vấn đề đó, đặng có ngày giờ giảng về bí pháp. Bần đạo kỳ rồi dắt cả tinh thần con cái của Đức Chí Tôn vào Linh Tiêu Điện, Ngọc Hư Cung. Chúng ta đã gặp Đức Chí Tôn với Pháp thân Ngọc Đế tất nhiên là Hoàng đế của càn khôn vũ trụ. Ngài chưa có phải là Đại Thánh với chúng ta, còn cái hình ảnh của Đại Thiên Tôn chúng ta không ngó thấy, vì Đức Chí Tôn không muốn cho chúng ta ngó thấy. Pháp thân của Ngài chưa được Đại Thiên Tôn chưa thành tại Linh Tiêu Điện. Bần đạo đã tỏa một cái oai quyền vinh hiển của tông đường những kẻ đã đoạt vị. Hại thay, cảnh thăng vẫn khác, cảnh đọa vẫn khác, nếu bần đạo tỏa ra, dầu một người nào vững tâm thế nào đi nữa, cũng phải kinh khủng sợ sệt. Cảnh hạnh phúc mà chúng ta đoạt được với tông đường thiên liêng của chúng ta, họ đương sum họp với nhau không sót một người, đặng chứng kiến định án của chúng ta.
Nếu chúng ta đoạt vị đặng, thì con đường dục tấn của chúng ta, cả hạnh phúc đạo đức cả tinh thần cảnh thăng của chúng ta có nhiều tay nâng đỡ. Rủi thay, nếu chúng ta bị tội tình phải đọa, thì cảnh vinh hiển ấy từ từ xa lần chúng ta đứng một chỗ cảnh tượng vinh hiển ấy, cảnh tượng hạnh phúc ấy, nó dường như thối bước lần lần xa mút chúng ta. Chúng ta hết thấy nó, cảnh đi ngược lụng lại, cảnh chạy ta chớ chẳng phải ta chạy cảnh, hạnh phúc ta sợ ta, chạy ta, lánh ta. Rồi thoạt nhiên trong con đường dục tấn của chúng ta đi biết bao nhiêu khó khăn, thường trong miệng thiên hạ có nói thiên đàng, địa ngục. Tất nhiên Ngọc Hư Cung với thập điện Diêm Vương cũng không có gần nhau, mà gần nhau mới lạ lùng. Nếu chúng ta làm điều gì trọng hệ, nói tỉ thí như chúng oán giận giết người, thì đó liền có kẻ đó đứng trước mặt chúng ta tỏ vẻ sầu thảm, thiên hạ tưởng đâu kẻ đó oán giận giết lại mình, không khi nào vậy, kẻ ấy buồn thảm cho ta một cách đau đớn. Vừa ngó thấy kẻ đó, rồi linh hồn chúng ta tất nhiên là đệ nhị sát thân của chúng ta tùy theo cái tội của nó, mà đi lần xuống cảnh Diêm Cung. Trong cảnh tội tình của chúng ta đã quyết định, liền giờ ấy người tội nhân ấy đứng nơi cửa Diêm Cung địa ngục đó vậy, rồi tự mình kết án cho mình, thảm thay. Những kẻ nào không biết thương yêu nhau, những kẻ thiếu tình ái thương yêu nhau, những kẻ đó không được lời nào của một chân hồn nào an ủi. Chỉ xung quanh mình nghe tiếng than, tiếng trách móc, không biết thời gian nào định tội cho mình, hay tội tình mình định cho mình. Vì cớ tích mình không biết chừng nào án ấy đã hết, khổ não chăng là điều ấy, thỉnh thoảng rồi bần đạo sẽ tỏ. Bởi vì bần đạo chưa đặng phép đi xuống địa ngục Diêm Cung, Đức Chí Tôn có hứa, ngày giờ nào bần đạo thoát xác, trước khi về cảnh thiên liêng hằng sống, thì bần đạo sẽ được phép đi ngang qua đó đặng giải thoát cho các chân hồn oan khúc tội tình đặng siêu thăng họ. Bần đạo đã được Đức Chí Tôn và các đấng thiên liêng giải nghĩa cho biết nơi cảnh ấy thế nào, đặng con đường ấy một ngày kia bần đạo đi không có lạ, không có nhát. Ngày giờ nào nếu chúng ta được hạnh phúc, đoạt cơ giải thoát, thì gia tộc thiên liêng chúng ta mừng rỡ biết bao nhiêu. Trên 9 phẩm thần tiên chư Phật dị chí cho tới tam thế họ sẽ hạnh phúc vui vẻ không biết làm sao tỏa cho cùng, vui vẻ vinh hiển không có mực nào, miệng lưỡi nào tỏa ra cho hết. Hệ khi chúng ta đoạt vị dầu cho một cấp hay là thấp hơn một cấp đều thấy khác nhau xa. Bần đạo có tỏa người ta như con chim, mình là con cá không thấy gì so sánh được như một trời với một biển vậy. Chúng ta thắng một phẩm. Ôi thôi lễ tiếp trước ta không thể gì tỏa được cái vinh hiển ấy, có liên hệ với tông đường thiên liêng của chúng ta kia, họ sẽ làm cho chúng ta một hạnh phúc vô đối, bởi vì cả thảy trong tông đường đều được nhấc lên một bậc hết thảy, vinh hiển không biết bao nhiêu. Ngọc Hư là cảnh mà Đức Chí Tôn có nói là đại nghiệp của mỗi đứa Đức Chí Tôn đã dành để nơi cực lạc thế giới, khi định vị được nơi Ngọc Hư cung linh tiêu điện rồi. Cả gia tộc thiên liêng của chúng ta rước chúng ta về đại nghiệp mà Đức Chí Tôn đã đào tạo cho ta ở Ngọc Hư Cung, bần đạo không có miệng lưỡi nào tỏa. Chỉ cả thảy đều tưởng tượng lễ tiếp trước đem chúng ta về tông ruồng thiên liêng hằng sống đó, sẽ làm cho chúng ta vinh hiển như thế nào duy tưởng tượng, thì biết, ở cực lạc thế giới tùy phẩm vị của mình đoạt được nơi con đường thiên liêng hằng sống, cái mức đó không cùng, chúng ta cần phải đi cho đến ngày giờ nào chúng ta có thể ngồi trên huỳnh kim khuyết của Đức Chí Tôn là ngày chúng ta đoạt được mục đích đó vậy, mà còn xa lắm, cho nên về đại nghiệp của Đức Chí Tôn chúng ta được hưởng hạnh phúc tùy theo phẩm vị của ta đoạt được nơi kiếp sanh, phẩm vị của mình đoạt được cao thấp, trọng hệ hưởng được cùng chăng, ở yên cùng chăng, vui hưởng nơi đó gọi là cực lạc thế giới, vui vô cùng tận, cái hạnh phúc không thể gì tỏa được. Hạnh phúc không cùng, ở hưởng tại đó 1.200 năm, 1.200, hay là 2.400 năm, 2.400, hay là 3.600 năm, 3.600, hay là 36.000 năm, 36.000, rồi lại còn tái kiếp luận lại đặng dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống của mình nữa, khi tới bần đạo sẽ giảng cảnh cực lạc thế giới. Phần 30, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh. Đêm 13 tháng 03 năm Kỷ Sửu,
ngày 10 tháng 4 năm 1949. Xê Thiên Liên Hằng sống, kỳ trước bần húng ta rủ nhau dục tấn trên con đường đạo có hứa diều dẫn cả thảy con cái Đức Chí Tôn vào cực lạc thế giới. Hôm nay bần đạo giữ lời hứa. Chúng ta rủ nhau đi từ nơi cựu thiên khai hóa, tinh thần chúng ta quan sát. Nếu chúng ta đoạt vị đặng, thì sự đi, rủ nhau trên con đường thiên liên hằng sống. Đi trong một kiếp sanh mà chúng ta đã đào tạo, thì sự ấy vinh hiển không thể nói. Ra đi về nơi tiểu thiên cung tức là gia tộc của chúng ta lập thành trong các kiếp sanh, ta đi từ tiểu thiên cung chúng ta cho đến đại gia tộc của chúng ta. Sự vinh hiển không cùng tỏa là về đến nơi gọi là cực lạc thế giới. Từ thử đến giờ cực lạc thế giới trong Phật giáo đã truyền bá tỏa hình trạng đã nhiều cả thảy đều định. Nếu mình tu theo Phật giáo, hễ đoạt vị đặng, thì về cực lạc thế giới. Bần đạo nói cực lạc thế giới là cảnh của chúng ta tạm giải thoát, tức là cảnh của chúng ta định nghiệp của chúng ta vậy, chớ chưa phải là cảnh tối cao tối thượng của các chân linh. Thỉnh thoảng bần đạo sẽ tỏa, và sẽ dắt con cái của Đức Chí Tôn đi đến đặc điểm của mình, rồi mới thấy cực lạc thế giới, do các đạo giáo truyền bá lại chỉ có giá trị thường thức, không mấy trọng hệ. Dịch ra pháp văn là Nirvana, Quaternaire, thì nó không có nghĩa gì hết, còn có địa giới cao trọng quý báu hơn nữa, ấy là nơi định nghiệp. Nơi định vị của chúng ta cũng dường như chúng ta định nghiệp của mình nơi thế gian, tất nhiên đại nghiệp của mình đối với toàn thể gia nghiệp của quần chúng tức là đại chúng tạo trong kiếp sanh. Cực lạc thế giới hay niết bàn không có là chi cả, chỉ là nơi cho các chân linh đoạt đạo đến đây đặng nhập vào đại nghiệp của họ, nên Phật giáo coi là trọng hệ. Bởi không đoạt đặng tức là đại gia nghiệp của mình tạo chưa thành. Trước khi đến đó chúng ta cũng nên hiểu sơ lược cảnh cực lạc thế giới. Bần đạo căn dặn khi mình bước tới cửa cực lạc thế giới thấy các tăng đồ ngồi ngoài mà tụng niệm, có kẻ gặp mình, thì tỏ vẻ đau đớn thương tâm, khổ não tâm hồn lung lắm. Những kẻ ấy sau bần đạo sẽ nói rõ họ là người gì. Có một điều ta thấy họ đông đảo kẻ lại người qua, mà người gì thôi đủ thứ, có kẻ đầu cạo trọc, có kẻ râu dài thậm thượt, lại cũng có kẻ tướng tá dị hầm lắm. Nơi đó là ta mới tới ranh giới ngoại môn cực lạc thế giới, cũng như về tới ngoại ô tòa thánh vậy, thỉnh thoảng bần đạo sẽ có dịp nói đến những người ấy. Cực lạc thế giới là gì? Các chân linh dục tấn trên con đường thiên liêng hằng sống họ tự do định vị, tự do lập nghiệp trên cảnh thiên liêng, không có quyền nào trọng hệ hơn, giàu lớn thế nào, định vị cho họ, phải chăng, vì là quyền tự chủ, tự do của họ, hai cảnh ấy, một, cửu thiên khai hóa, tức là tấn hóa, một mé bên ngọc hư cung, một mé bên linh tiêu điện, hai, hư vô tịch diệt, tức là niết bàn, cực lạc thế giới. Hai cảnh ấy ta thấy tướng diện đương nhiên giờ phút này, mỗi cá nhân đều chịu hai ảnh hưởng ấy. Ví như thức thì khổ cực, ngủ thì sung sướng. Vì cớ nhiều người ham ngủ hơn thức, ngủ đê mê. Bởi thức thì khổ cực, một, thức thuộc về quyền lực cửu thiên khai hóa, hai, ngủ thuộc về quyền lực cực lạc thế giới. Chỉ có sướng với khổ, sống là cực khổ, chết là sướng và hạnh phúc, sống thuộc về quyền cửu thiên khai hóa, chết thuộc về quyền cực lạc thế giới. Cầm vạn pháp chuyển luân tức là pháp luân thường chuyển trong bí pháp dục tấn của các chân linh trong càn khôn vũ trụ, toàn thể thuộc quyền cực lạc thế giới, mà nơi hư vô tịch diệt, đoạt bí pháp chân truyền cũng thuộc về cực lạc, bên kia trị thế, bên đây định vị, hai quyền hạn đều có tương liên, ấy vậy, khi vô cực lạc thế giới rồi, ta thấy còn hạnh phúc gấp mấy lần ta ở Diêu Trì cung hưởng gần bà mẹ ta, bởi hưởng gần mẹ sự vui sướng không phải của riêng của mình, nó là của chung trong đại nghiệp của đại từ mẫu chúng ta, ấy là đại nghiệp chung, ví như, dầu mình về nơi ngôi nhà chung của cha mẹ mình tại thế này, dầu sang trọng hưởng được đặc ân của cha mẹ bao nhiêu sự vui hưởng cũng không bằng ta hưởng chính cái đại nghiệp của chính tay chúng ta đào tạo. Cái nghiệp của chúng ta tức là cái đặc tướng do chúng ta đào tạo mà vui hưởng nơi cực lạc ấy là trọng hệ hơn ta hưởng nơi của cha mẹ ta. Sự vui hưởng nơi Ngọc Hư Cung không bằng vui hưởng nơi cực lạc thế giới. Ta tạo nghiệp ấy
là tiểu thiên địa của ta cũng như Đức Chí Tôn tạo đại thiên địa của Ngài. Trong tiểu thiên địa của chúng ta cũng có ma, cũng có Phật, tại khôn khéo của ta trong mấy kiếp sanh, vì thù hận chẳng vì yêu ái, vì oán cừu chẳng vì bác ái. Hệ oán cừu thì tạo nghiệp quỷ ma, còn bác ái từ bi thì tạo nghiệp Phật, cũng như oán cừu của Đức Chí Tôn tạo nghiệp là quỷ vương, bác ái từ bi của Ngài tạo nghiệp là trời. Chúng ta giàu có quyền năng trong kiếp sanh đoạt tiểu thiên địa, mà sửa đổi những điều gì dục ta cừu hận, bán ghét, thì ta tuyệt bỏ lần nó đi. Mỗi kiếp sanh mua chuộc sự thương yêu đặng sống hưởng nơi cực lạc thế giới. 1.200 năm, hay là 2.400 năm, hay là 3.600 năm, hay 12.000 năm, hay 24.000 năm, hay 36.000 năm, theo thời gian hữu giới của nó. Ta có phương pháp mỗi kiếp sanh các chân linh trừ bớt thù hận đoạt quyền lực thương yêu y, như trên hình tượng trước đền Thánh Đức Chí Tôn, để tam thánh ký hòa ước với Ngài đó vậy. Nhờ khi mới khai đạo, Bác Nương đến để một bài thánh giáo về thương yêu rất chí thiết, cả thảy ráng hiểu thấu thêm bí pháp bà Bác Nương đã cầm cây viết mà biên cho mình, ấy là bí pháp trọng hệ. Đến nỗi Đức Chí Tôn đến ký hòa ước buộc chúng ta chỉ có luật thương yêu mà thôi. Bởi do luật thương yêu mà Ngài cầm quyền cả càn khôn vũ trụ trong tay, mà chúng ta đã định nghiệp được cao trọng, cũng do nơi quyền lực của luật ấy. Nói thật, trong kiếp sanh của chúng ta rủi có kẻ trong thân ta oán thù ta, kẻ ấy tức là ma nghiệt ta không nên sợ. Mà nếu ta khôn ngoan thì ta lấy tình yêu ái đối lại đặng cho họ diệt tận oán cừu đi. Ấy là cơ quan bí pháp mà Bần Đạo vừa hé màn bí mật cho con cái của Đức Chí Tôn nhìn thấy, để tìm cơ quan giải thoát. Cực lạc thế giới là nơi ta về cùng tiểu thiên cung của ta, nhất là bên cạnh Phật của ta, còn bên ma cảnh ta đè nó xuống. Nơi ấy là nơi cung chúng ta định pháp. Trong đạo giáo có nói chỉ ngồi tự nhiên bất động, chủ định tinh thần, mà có quyền lực của tinh thần là linh quang chiếu diệu, không cảnh nào trong càn khôn mà không thấu đáo. Chỉ ngồi một chỗ mà dời non lấp bể, đạo hải di sơn, bất kỳ quyền lực nào đều nên hình tại cực lạc. Bởi chúng ta đào tạo mỗi kiếp sanh đoạt thành chân pháp, nắm vững trong tay chân pháp, lấy hữu hình mà đào tạo bí pháp vô biên. Nó có quyền năng vô tận, có thể Đức Chí Tôn ban đặc ân cho ta chưởng quản một thế giới, có vài ba chục trái địa cầu, đặng ta làm tổng trấn nó. Ta chỉ thấy tại nơi cực lạc thế giới, mà vận hành sanh hóa trong khuôn luật không cần đi đến của cha mẹ bao nhiêu sự vui hưởng cũng không bằng ta hưởng chính cái đại nghiệp của chính tay chúng ta đào tạo. Cái nghiệp của chúng ta tức là cái đặc tướng do chúng ta đào tạo mà vui hưởng nơi cực lạc ấy là trọng hệ hơn ta hưởng nơi của cha mẹ ta. Sự vui hưởng nơi Ngọc Hư Cung không bằng vui hưởng nơi cực lạc thế giới. Ta tạo nghiệp ấy là tiểu thiên địa của ta cũng như Đức Chí Tôn tạo đại thiên địa của Ngài. Trong tiểu thiên địa của chúng ta cũng có ma, cũng có Phật, tại khôn khéo của ta trong mấy kiếp sanh, vì thù hận chẳng vì yêu ái, vì oán cừu chẳng vì bác ái. Hệ oán cừu thì tạo nghiệp quỷ ma, còn bác ái từ bi thì tạo nghiệp Phật, cũng như oán cừu của Đức Chí Tôn tạo nghiệp là quỷ vương, bác ái từ bi của Ngài tạo nghiệp là trời. Chúng ta giàu có quyền năng trong kiếp sanh đoạt tiểu thiên địa, mà sửa đổi những điều gì dục ta cừu hận, bán ghét, thì ta tuyệt bỏ lần nó đi. Mỗi kiếp sanh mua chuộc sự thương yêu đặng sống hưởng nơi cực lạc thế giới. 1.200 năm, hay là 2.400 năm, hay là 3.600 năm, hay 12.000 năm, hay 24.000 năm, hay 36.000 năm, theo thời gian hữu giới của nó. Ta có phương pháp mỗi kiếp sanh các chân linh trừ bớt thù hận đoạt quyền lực thương yêu y, như trên hình tượng trước đền Thánh Đức Chí Tôn, để tam thánh ký hòa ước với Ngài đó vậy. Nhờ khi mới khai đạo, Bác Nương đến để một bài thánh giáo về thương yêu rất chí thiết, cả thảy ráng hiểu thấu thêm bí pháp bà Bác Nương đã cầm cây viết mà biên cho mình, ấy là bí pháp trọng hệ. Đến nỗi Đức Chí Tôn đến ký hòa ước buộc chúng ta chỉ có luật thương yêu mà thôi. Bởi do luật thương yêu mà Ngài cầm quyền cả càn khôn vũ trụ trong tay,
mà chúng ta đã định nghiệp được cao trọng, cũng do nơi quyền lực của luật ấy. Nói thật, trong kiếp sanh của chúng ta rủi có kẻ trong thân ta oán thù ta, kẻ ấy tức là ma nghiệt ta không nên sợ. Mà nếu ta khôn ngoan thì ta lấy tình yêu ái đối lại đặng cho họ diệt tận oán cừu đi. Ấy là cơ quan bí pháp mà Bần Đạo vừa hé màn bí mật cho con cái của Đức Chí Tôn nhìn thấy, để tìm cơ quan giải thoát. Cực lạc thế giới là nơi ta về cùng tiểu thiên cung của ta, nhất là bên cạnh Phật của ta, còn bên ma cảnh ta đè nó xuống. Nơi ấy là nơi cung chúng ta định pháp. Trong đạo giáo có nói chỉ ngồi tự nhiên bất động, chủ định tinh thần, mà có quyền lực của tinh thần là linh quang chiếu diệu, không cảnh nào trong càn khôn, mà không thấu đáo. Chỉ ngồi một chỗ mà dời non lấp bể, đạo hải di sơn, bất kỳ quyền lực nào, đều nên hình tại cực lạc. Bởi chúng ta đào tạo mỗi kiếp sanh đoạt thành chân pháp, nắm vững trong tay chân pháp, lấy hữu hình mà đào tạo bí pháp vô biên. Nó có quyền năng vô tận, có thể Đức Chí Tôn ban đặc ân cho ta chưởng quản một thế giới, có vài ba chục trái địa cầu, đặng ta làm tổng trấn nó. Ta chỉ thấy tại nơi cực lạc thế giới, mà vận hành sanh hóa trong khuôn luật không cần đi đến. Phần 31, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 14 tháng 03 năm Kỷ Sửu, ngày 11 tháng 4 năm 1949. Hôm nay chúc, có mệt xin cảm phiền, Bần Đạo giảng có hơi lâu một trước khi Bần Đạo dìu dắt cả thảy con cái của Đức Chí Tôn vào cực lạc thế giới. Đêm nay là đêm giảng đạo. Một triết lý cả con cái Đức Chí Tôn phải để ý cho lắm, nhất là Bần Đạo sẽ dẫn đến một chỗ, một lịch cảnh, mà từ thử tới giờ trong đạo Phật thường có nói là nơi niết bàn cảnh. Nhưng trước khi giảng vấn đề ấy Bần Đạo có đôi điều căn dặn, bây giờ Bần Đạo giảng tiếp cực lạc thế giới. Bần Đạo đã nói tông đường thiên liêng của mỗi đứa đã sẵn, lời của Đức Chí Tôn đã nói bóng rằng, cái gian hiệp của các con thầy đã gìn giữ, đã dành sẵn, ấy là tông đường thiên liêng của chúng ta đó vậy. Tông đường thiên liêng của chúng ta chia ra làm ba hạng. Một, hạng trí thức tinh thần chúng ta do Junon linh của chúng ta sản xuất. Hai, hạng ngoại thân là những chân hồn chúng ta đã làm bạn khi tái kiếp làm người. Mỗi kiếp làm người chúng ta có cha, mẹ, anh, em, bạn tác, có thân quyến đó là ngoại thân. Ba, nội thân của chúng ta là chính các chân linh chính mình chúng ta giáng linh đầu kiếp. Mỗi kiếp mình giáng linh là phân thân đầu kiếp, là một người đặc biệt riêng ra. Bởi cớ cho nên các bậc cao siêu chẳng cần tái kiếp, nhưng họ có quyền vô đối của họ, là họ giáng linh đặng chuyển kiếp. Câu kinh nhất thân ức vạn diệu huyền thần biến là vậy đó. Người ta có một thân mà người ta được ức vạn diệu huyền, không thể trí thức tức là lương tri của mình, mà định được, không thế gì cái lương tâm của mình, mà định được. Cái đó là do huyền vi của mỗi người thâu đoạt, nhiều kiếp, nhiều phen mới thâu đoạt được huyền linh ấy, được Chí Tôn ban cho. Mỗi kiếp sống chúng ta có một lần chết, mỗi cái chết có cái tự khí ấy là một khối đặng làm tòa sen cho chúng ta, tất nhiên định vị cho chúng ta đó vậy. Cái khí thân của chúng ta do nguyên linh của chúng ta quyết định, cái đó trọng hệ hơn hết. Nếu chúng ta sợ mất, nao núng, sợ sệt chăng là cái đó. Trở lại hai cái kia dầu cho ngoại thân, dầu cho nội thân nó cũng vẫn phản nghịch chúng ta, mà thôi. Vì cớ cho nên chính mình Đức Chí Tôn trong nguyên căn của Ngài có Quỷ Vương. Quỷ Vương là gì? Là người bạn chí thân của Đức Chí Tôn, nhưng Ngài đem cái tánh Đức Chí thân của họ đặng ngăn ác hành của họ, mà thôi. Phản phúc với Đức Chí Tôn là định quỷ vị của họ. Ngoại thân của chúng ta thường phản phúc với chúng ta lắm, nên tấn tuồng chúng ta vẫn thấy cốt nhục, mà chừng phản nghịch, thì phản nghịch, bạn tác của chúng ta thường phản phúc chúng ta hơn hết. Bạn chí thân chỉ có một mà thôi. Bần Đạo dẫn vô niết bàn cảnh, rồi cả thảy đều thấy, dầu nội thân có một, mà biến hóa ra ức vạn đi nữa, tới chừng quy liễu lại có một, tới chừng quy pháp thân cũng có một. Duy có tai hại cho chúng ta hơn hết là phẩm vị không xứng của nó, hay địa vị không vừa lòng sở định của nó thúc giục chúng ta đầu kiếp, ngoài ra nữa không có gì hết. Ngoại thân,
Đức Chí Tôn đã có nói, chúng ta có thể làm cho nó chí thiện được. Chính mình Đức Chí Tôn cũng sợ đến đổi Ngài biểu lập sẵn như thế này đi, đặng giáo hóa họ lần lần. Bởi cớ cho nên riêng Ngài lập đạo Kêu Tương, Trang, Kỳ. Mấy vị đại thiên phong biểu mỗi người đều lập họ tất nhiên lập ngoại tộc thiên liêng của chúng ta đó vậy. Trọng yếu hơn hết là điều đó. Tại sao Đức Chí Tôn biểu lập? Nếu không có ngoại thân, thì tiểu thiên địa của chúng ta không có. Vì cớ cho nên các chân linh cao siêu người ta đã lập một thiên cung của họ rực rỡ. Điều trọng yếu hơn hết là những vị giáo chủ, là người trong thân thể của họ kêu họ đi cả thảy đặng giúp sức cho họ. Bần đạo không giấu, vì chính mình hộ pháp cũng có tông đường khá lắm vinh vang lắm, kém chăng là duy kém một đôi tông đường vĩ đại như Di Lạc, Quan Thế Âm, Di Đà mà thôi. Tông đường của hộ pháp cũng khá lắm, nên Đức Quyền Giáo Tông thường có nói giả ngộ, nói bóng nói bí mật là triều đình của họ Phạm mạnh mẽ hơn triều đình của họ Lê. Nói bóng vậy thôi. Bây giờ bần đạo nói tông đường thiên liêng của chúng ta, nếu sợ mất hay chăng là bằng chí thân của chúng ta, thiệt hại kia vẫn thường. Bần đạo dắt toàn thể con cái của Đức Chí Tôn phải để ý cho lắm. Giảng ngày nay cốt yếu giảng cho mấy người đó, chúng ta rủ nhau về đến Niết Bàn Cảnh. Bởi Niết Bàn Cảnh cũng như kinh đô cực lạc thế giới vậy, chúng ta sẽ ngó thấy Đức Phật Thích Ca nơi Kim Sa Đại Điện, tất nhiên kim tự tháp giống như bên Egypt, mà không thiệt giống, là mình nó tròn, nó là ngũ thiên ngũ giới, còn kim tự tháp bên Peru không có giống, từ trên tới dưới chạy ngay như nóc nhà bánh ếch, nó cũng ngũ thiên ngũ chuyển như pyramid, nhưng tới từng chót thì bằng kim tự tháp. Dân Peru, khi nào họ tế Đức Chí Tôn họ lên từng chót mà họ cúng, kim tự tháp Egypt giống hơn. Chúng ta tới đã thấy kim tự tháp là kim sa vậy. Có một điều là chúng ta để ý hơn hết là cửa kim tự tháp ấy có một cây dương lớn lắm, chúng ta không thể gì tả được, hình tướng cái lá nó nhỏ như sợi chỉ, chúng ta thấy nó bao trùm kim tự tháp ấy. Nếu chúng ta lấy con mắt phàm của chúng ta quan sát bề mặt của nó, chúng ta tưởng tượng lối chừng vài trăm km vậy. Nó không có cùng, thấy mút con mắt. Cây dương ấy bao phủ trên làm như tàn che tụa xuống trọn vẹn. Trong cái bí pháp của Niết Bàn là cây dương ấy, mỗi lá dương đều có giọt nước cam lồ, mỗi lá đều có một giọt nước, mỗi một giọt nước là một mạng căn trên càn khôn vũ trụ. Kim tự tháp có nấc, hằng hà sa số chư Phật, chúng ta không thể đếm được, mỗi từng ngồi trên liên đài của mình, mà thấy hằng hà sa số đủ hết. Bần đạo có nói các vị Phật ấy do nguyên linh của Đức Chí Tôn sản xuất đoạt vị, mà thôi. Nếu chúng ta có con mắt thiên liêng dòm lên liên đài của họ, thấy ngôi vị của họ truyền kiếp cho họ tạo cho đặng liên đài của mình, nhất đẳng liên quan của mình. Nếu một vị Phật muốn thăng lên nhất phẩm liên quan phải tái kiếp làm con vật, rồi đi từ con vật lên tới Phật vị, mới được một từng liên quan nữa. Chúng ta đến từng liên quan của họ vô tới kim tự tháp, chúng ta thấy họ hường nguyên pháp thân ấy giống như hồi trong kim bàn xuất hiện ra. Chúng ta thấy trong kim bàn xuất hiện còn mờ mờ mịt mịt như một ánh chim bao. Còn pháp thân khi ngự trên liên đài họ rồi, pháp thân được toàn vẹn trong trẻo và ngó thấy hiện tượng trong pháp thân của họ huyền bí vô biên. Mỗi liên quan của họ chiếu diệu tất nhiên mỗi linh pháp chuyển thế của càn khôn vũ trụ. Họ tương thân cùng càn khôn vũ trụ, mấy địa giới hết thảy, do điểm liên quan của họ chiếu diệu mà thôi. Tỉ như chúng ta ngó thấy radio phát thanh ra, các địa giới đâu đâu đều bắt được tiếng hết. Vì quyền đặc biệt của người ta cai quản, không thể đoán, không thể tưởng, càn khôn vũ trụ đều dưới quyền của họ điều khiển, không phải điều khiển về chánh trị, mà họ điều khiển bằng giáo hóa. Nên chánh trị càn khôn vũ trụ có hai cơ quan. 1. Cơ quan trị thế. 2. Cơ quan giác thế. Bên cửu thiên khai hóa cầm quyền chánh trị càn khôn vũ trụ. Bên cực lạc thế giới tất nhiên Niết Bàn duy có giáo hóa vạn linh, mà thôi. Bần đạo nói pháp thân, khi lập được liên đài, mà còn mơ mộng, duy có ngũ tầng quan hay thập tầng quan, mà thôi. Còn thua người ta,
thì tôi phải ở lại 1.200 năm. Đặng ngồi định tinh thần, mà tạo liên đài của tôi, cho đặng thêm cao trọng hơn nữa. Các chân linh đi trong con đường dục tấn, rồi vô cực lạc thế giới, cũng chỉ ước vọng có bao nhiêu đó mà thôi. Chư Phật đối với Đức Chí Tôn, tất nhiên đối với Đại Từ Phụ muôn lần không có một, cho nên con đường dục tấn của họ đi mãi mà thôi. Phần 32, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 18 tháng 03 năm Kỷ Sửu, ngày 15 tháng 4 năm 1949. Hôm nay đường Thiên Liên Hằng sống, trước bần đạo giảng dục tấn trên con bần đạo đã dìu dắt toàn cả con cái của Đức Chí Tôn vào cảnh Niết Bàn. Bần đạo đã tỏa hằng hà sa số chư Phật, và bần đạo có chỉ giữa kim tự tháp có cây dương liệu tối cổ, tàn của nó bao phủ cả kim tự tháp hết. Che trọn vẹn kim tự tháp ấy chẳng khác nào như cái thiên la bao phủ vậy. Lá của nó chúng ta ngó thấy trạng thái của nhành dương, nơi mặt thế gian này thế nào, thì nó thế ấy, lá của nó chỉ lớn hơn sợi tóc chút đỉnh vậy thôi, mà mỗi đầu lá đều có giọt nước cam lồ. Giọt nước cam lồ ấy là gì? Là hóa sanh các chân hồn trong càn khôn vũ trụ. Bần đạo có tỏa cả chư Phật. Bần đạo có nói hình trạng chẳng khác chi hồi trong kim bàn xuất hiện buổi trước. Hình ảnh nó còn lờ mờ tới chừng về ngự trên liên đài kim tự tháp, thì hình ảnh trong trẻo hiện hết pháp thân huyền bí vô biên vô tận. Tại sao? Chúng ta tìm hiểu cái triết lý nguyên do pháp thân ấy, buổi trong kim bàn xuất hiện bất quá bóng dáng mà thôi. Nhờ sanh tự thâu đoạt như nôn khí tạo đặng pháp thân của mình với cả muôn triệu kiếp sanh của chúng ta, đặng đoạt cả huyền vi bí mật quyền phép tạo đoan. Cho nên cái lúc đoạt được pháp thân rồi, tất nhiên đoạt được Phật vị vậy. Lúc đó cả huyền bí thiên liên kia, cả tạo đoan kia mình đã thấu đáo. Bần đạo đã có nói tự khí của chúng ta, tất nhiên xác của chúng ta mang nơi cảnh trần này, đặng làm bạn với vạn linh. Xác ấy tới chừng chết tất nhiên trở lại tự khí, thiên hạ tượng thúi hoại không còn gì hết. Nhưng thật ra nhờ tự khí nó tạo liên đài của chúng ta vậy đó. Bần đạo nói rõ hơn nữa. Pháp thân của các vị Phật ngự trên liên đài kim tự tháp tổng số lụng lại vạn kiếp sanh của họ. Vạn pháp thân của họ tổng số lại, nên biến tướng, nên hình ảnh vô biên vô tận của họ. Bần đạo nói, tuy vậy, nếu chúng ta thấy tự khí sợ sệt mà thật sự ra ta thèm thuồng biết bao nhiêu. Giờ phút này dưới cội cây dương liệu ấy chúng ta vẫn thấy một liên đài rực rỡ quý báu vô biên vô giới chiếu diệu cả muôn vạn linh quang trong càn khôn vũ trụ bao phủ càn khôn vũ trụ. Trên liên đài ấy giờ phút này vị trưởng giáo ở Niết Bàn là Đức Di Lạc Vương Phật đó vậy. Buổi trước ngay đó thuộc quyền của Đức Di Đà. Ngày giờ mở đại đạo Tam Kỳ phổ độ tất nhiên mở đạo Cao Đài. Đức Chí Tôn đã giao quyền lại cho Đức Di Lạc. Ngày giờ này giờ phút thiên liêng này, Đức Chí Tôn ban cho nhân loại nguyên tử lực, cũng do nơi liên đài đó vậy. Nếu chúng ta đến cảnh Niết Bàn thấy cái bí mật là chữ khí, chúng ta thấy Đức Chí Tôn đã để tại nơi sau lưng hộ pháp là nó đó chẳng khác gì. Nếu đoạt nguyên tử lực nó là khí sanh quang, còn tinh ba của nó là khí sanh của họ là nguyên tử. Đức Di Lạc ngự trên khối nguyên tử, là ngôi của Ngài, là liên đài của Ngài đó vậy. Giờ phút này liên đài của Ngài là khối nguyên tử ai cũng muốn, ai cũng thèm có chỗ đó, Đức Chí Tôn tạo cảnh đó. Các chân linh không ai, mà không muốn, không thèm thuồng, vì vinh vang, huê hạ, phú quý, giàu sang, giàu cho làm chúa cả mặt địa cầu này, giàu nơi cực lạc thế giới cũng chưa bằng các cảnh giới ấy. Còn nói gì ngự được trên kim tự tháp, ngồi trên liên đài rực rỡ ai cũng thèm ai cũng ham, mà không phải không có người được hay không là do nơi mình. Bần đạo nói Đức Phật Thích Ca đã nói hằng hà sa số Phật, Ngài không phải nói dối với chúng sanh, có thật vậy, không có số đếm. Cảnh tượng ấy bần đạo nói quả quyết, cảnh tượng của Đức Chí Tôn đào tạo dành để cho con cái của Ngài đó vậy. Ngôi vị ấy trước kia ai ngồi đặng, thì bây giờ mình cũng ngồi đặng, trước kia ai đoạt đặng, thì mình bây giờ cũng đoạt đặng, ngự đặng, ấy là kim bàn mình cũng ngồi đặng, mà ngồi đặng cũng là do nơi căn đức của mình, không phải của cải vô biên ấy, quý báu ấy.
để lựa chọn cho có người, của ấy không phải của người nào hết, ai cũng đặng. Các chân linh định quyền lập vị của mình, định quyền như ở thế gian, định quyền bao giờ cũng có thật. Muốn làm cho đặng, muốn có liên đài nơi kim tự tháp, thì cũng do nơi mình. Chúng ta muốn, mà được bền hay không bền cũng do chúng ta, sự thật vậy, chân lý nó bao giờ cũng vậy. Bần đạo nói trước khi vô cực lạc thế giới, chúng ta sẽ gặp một đám ở ngoại ô cực lạc, chúng ta thấy đủ thứ hết, đủ các sắc dân trong càn khôn vũ trụ, không phải trái địa cầu 68 này, mà thôi đâu, trọc cũng có, râu dài cũng có, đủ thứ người, mà họ đi đến cực lạc thế giới. Rồi họ gặp một bức tường cao vòi vòi cản ngăn họ, cũng như vạn lý trường thành. Chúng ta cũng lấy làm bực tức cho họ. Khi chúng ta đi trên không trung vào cực lạc thế giới dòm xuống thấy họ lao nhau lú nhú chùm nhum lại. Chòm 3, chòm 7, tới giờ cũng tụng kinh vậy, không phải nói đặng kiêu ngạo người ta, hay nhạo báng người ta, mà thấy tình trạng của họ thấy thương quá, thấy tội nghiệp quá. Các chân hồn ấy là gì? Nếu chúng ta thấy được triết lý của Đức Chí Tôn, thì không sợ cho những kẻ ấy. Những kẻ ấy là các tăng đồ của các nền tôn giáo, dầu cho tả đạo bàn môn. Nhưng mà tâm linh của mỗi người bao giờ họ cũng hướng về đạo giáo, nhiều hàng trí thức, nhiều chân linh siêu thoát. Một nền tả đạo nào biết tả đạo bàn môn đi nữa, cũng có người chỉ dẫn hướng đạo về triết lý vừa bụng họ, tinh thần họ, thấu đáo thiên hạ mới theo. Vì đó mà họ theo có gì lạ đâu, tội nghiệp cho người ta, không phải người ta duy chủ, mà là người ta lầm lạc đó, do nơi đâu có nền tôn giáo, thì người ta cứ theo không biết chân truyền là gì hết. Cũng như bây giờ chúng ta thấy cạo đầu vô chùa tu đặng thành Phật thôi, chớ không biết gì hết, lầm lạc đó, do nơi chỗ nào, chớ không phải do nơi họ. Điều hại bất ngờ cho họ, là họ không thấu đáo chân truyền. Họ không biết cảnh niết bàn thiệt tướng của nó, cực lạc thiệt tướng thế nào, biểu sao vô cực lạc cho đặng. Họ thật tâm tu, mà họ không vào được là tại nền tôn giáo nơi mặt thế gian này thất chân truyền. Rồi họ, vì nghe, vì tin mà theo, họ cũng đến cực lạc được. Duy có một điều là họ không hưởng thiệt cảnh, họ hưởng giả cảnh, mà thôi. Họ phải ở ngoại ô cực lạc một thời gian đặng họ biết, họ đào luyện tinh thần họ. Họ không có tội tình gì hết, họ chỉ đi lạc lối, mà thôi, nên họ hưởng không phải thiệt cảnh nơi cực lạc thế giới hay niết bàn. Họ chỉ ở đó ẩn thân tu luyện một thời gian 500-700 năm, rồi đầu kiếp lại tu nữa. Nếu tái kiếp lại tu nữa, chừng đó mới tìm tàng thấu đáo chân truyền, mới được nhập vào thiệt cảnh. Bây giờ chúng ta thử hỏi gặp các bạn chúng ta nơi cực lạc thế giới rủ nhau ra khỏi niết bàn cảnh. Còn đi hội hiệp nghị luận với họ, họ gặp ta, họ vấn nạn như mấy người Tây bên Pháp thấy mấy người bên thuộc địa về, gặp họ hỏi thăm sự làm ăn ra sao, anh em thế nào, thì các đấng thiên liêng kia cũng vậy, họ hỏi tình thế các chân hồn tội phước thế nào, họ có làm nên chuyện hay chăng, họ có thấu đáo hay chăng, các chân linh có biết mình hay không biết mình, chúng ta sẽ có một cuộc đàm luận rất hữu tình rất may duyên. Nhân loại họ vì cớ nào họ lập vị họ khó khăn lắm vậy? Chúng ta trả lời, họ ngờ vực, họ tưởng đến mức đó là đủ rồi, tại họ ngờ vực, họ không biết chân lý chỗ thiệt là chỗ nào, họ nói dối đã nhiều rồi, họ nghi, vì lẽ gì? Họ nghi về niết bàn không có cực lạc, họ nói không có cõi thiên cung, chỉ mờ ám hình bóng, chứ không có Phật, tiên, thánh, thần gì hết, họ ngờ vực. Đến chừng mình trả lời thì họ ngu người dốt, dị chí tới bậc thông minh quyền phép thấu đáo cả cơ thể tạo đoan. Biết lợi dụng cơ thể tạo đoan như chúng ta thấy ở thế gian này vậy, thì ở Tây Phương Phật cũng có đẳng cấp, do chân pháp tạo thành thần, thánh, tiên, Phật. Nếu ở thế gian chúng ta thấy có những bậc cao siêu đến nước đó, thì ở cảnh thiên liêng kia cũng vậy. Sự thực hiện đã có rồi, mà còn nghi, hoặc gì nữa. Tại mình không thấu đáo phẩm vị cao siêu ấy, mờ ám là tại mình. Ở tại thế gian này, đã có những bậc cao siêu hơn, tinh thần hoạt bát hơn. Nhân loại thường thấy như Đức Phật Thích Ca, Đức Chúa Jesus Christ, các vị giáo chủ trên họ còn ai nữa.
mà chính họ còn nói, họ là vị Phật tại thế, mà trên họ còn nữa. Mình chưa ngó thấy trên cửa thiên liên hàng sống, nên chưa tin vậy, chân lý không tả được, ấy vậy, sự mơ ám ngờ vực của họ do nơi quả kiếp của họ phải chịu thống khổ, phải chịu dưới quyền lực của tạo đoan, chịu tấn triển mỗi kiếp sanh của họ phải đi từ từ mà tấn hóa trong khuôn luật quả kiếp của nhân loại. Đức Chí Tôn có nói với con cái của Ngài, nếu các con biết đạo các con tu một kiếp, thì đoạt đặng. Lời nói ấy của Đức Chí Tôn nói không sai, đoạt đặng cùng chăng là do nơi mình ngó ngay Đức Chí Tôn, thì biết. Phần 33, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 22 tháng 03 năm Kỷ Sửu, ngày 19 tháng 4 năm 1949. Hôm nay trên con đường thiên liên hằng sống, Bần đạo giảng tiếp sự dục tấn kỳ trước Bần đạo đã dìu dắt toàn cả con cái của Đức Chí Tôn về tinh thần vào cực lạc thế giới. Bần đạo còn đem họ lên đặng xem niết bàn cảnh, Bần đạo còn chỉ cho họ ngó thấy cực lạc muôn ngoại, tượng các chân pháp của Đức Chí Tôn đến đây là đủ. Cựu thiên khai hóa trên nữa ít ra phải đoạt đạo mới có quyền đi đến. Trước khi Bần đạo tỏa mấy cảnh trên, tưởng cũng cần phải cho toàn cả con cái của Ngài đặng hiểu biết con đường. Đặng một ngày kia có quy liễu, thì đã hiểu rõ khỏi sợ sệt, khỏi ngập ngừng bước tấn hóa của mình. Bần đạo nên nhắc luận lại một điều trọng yếu, ghi thuộc về phận sự đặc biệt của Bần đạo. Bần đạo phải làm ở trỏng, có ảnh hưởng các nền tôn giáo, nhất là nền Phật giáo. Chúng ta từ thượng cổ đến giờ, tu thì nhiều mà thành chánh quả thì ít. Cái nguyên lý ấy là tại đạo bị bế. Bần đạo chưa có duyên phần đặng vấn nạn hay luận thuyết với các đấng thiên liêng, đặng bần đạo có hỏi cho tận tường. Khi ở Ngọc Hư Cung Linh Tiêu Điện, bần đạo đặng thánh lệnh của Đức Chí Tôn sai qua mở cực lạc thế giới. Buổi ban sơ, tinh thần của bần đạo còn hoang mang, không có biết sao lại còn có bổn phận đi mở cực lạc thế giới nữa. Cực lạc thế giới là gì? Sao lại phải đi mở? Bần đạo tự hỏi, tới chừng đi rồi mới biết tình trạng của các đẳng chân linh đã đoạt vị trong càn khôn vũ trụ chịu nạn khảo thí do nơi Kim Quang Sứ. Kim Quang Sứ đã đặng Đức Chí Tôn cho làm giám khảo kỳ thi hạ du nôn tam chuyển qua thượng du nôn tứ chuyển này. Kim Quang Sứ là ai? Bên Thánh giáo Gia Tô gọi là Quỷ Vương đó vậy. Kim Quang Sứ là một vị đại tiên có quyền hành đem ánh sáng thiên liêng Đức Chí Tôn chiếu diệu trong càn khôn vũ trụ. Vị đại tiên ấy đã gấm ghé bước vào Phật vị. Cái quyền năng của Ngài đã đoạt đặng tưởng không thua kém Đức Chí Tôn là bao nhiêu, do cái tự kiêu tự trọng còn một bước đường nữa, mà đoạt không đặng. Nếu người nhường là nhường Đức Chí Tôn mà thôi, vì người hám vọng, tự tôn, tự đại, gọi cả quyền năng Đức Chí Tôn người không nhường, tất nhiên người đủ quyền năng hơn Đức Chí Tôn mà chớ. Vì cớ cho nên Ngài dành quyền trọng đại muốn cầm quyền một quyền lực để điều khiển càn khôn vũ trụ. Chưa đoạt đặng, mà Ngọc Hư Cung đã biết tinh thần Kim Quang Sứ muốn Phạm Phúc. Phạm Phúc dám đối diện cùng Đức Chí Tôn mà Ngọc Hư Cung đã biết cho làm thống đốc một thế giới của chúng ta đương thời bây giờ. Thế giới địa hoàng này, nếu như người mà không có tự kiêu, tự đại, cái chức tước, dù cho quả là làm tổng thống của một càn khôn vũ trụ cũng không phải là hèn gì. Người không vừa, phản lại mới bị đọa vào quỷ vị. Nếu chúng ta muốn biết cái tình trạng của Ngài đoạt quyền thiên cung buổi nọ, thì coi trong chân truyền Thánh giáo Gia Tô buổi nọ, thì chúng ta thấy rõ. Ngày giờ này, Đại tiên Kim Quang Sứ đã đặng ân xá, cũng như các đẳng chân linh được ân xá. Bởi vì trong quỷ vị cũng được hưởng hồng ân Đức Chí Tôn ân xá, cũng như toàn thể các chân hồn trong càn khôn vũ trụ. Vì cớ cho nên, người quỷ chúa đàn ấy còn lãnh một phận sự tối trọng, tối yếu là làm giám khảo dược chư tiên đoạt phẩm vị Phật. Vì cớ cho nên người có dáng cơ buổi đạo đương bình tịnh, cả thánh thể của Đức Chí Tôn đương hòa ái với nhau, không có tâm tánh gì phản động, chưa có một mảy may gì gọi là loạn. Họ còn giữ theo nề nếp chân truyền của Đức Chí Tôn mà thinh không Kim Quang Sứ giáng cơ cho một bài thi chẳng khác nào như tìm đến thánh thể của Đức Chí Tôn mà luyện một tối hậu thơ. Bài thơ ấy như vậy,
cửu phẩm thần tiên nể mặt ta, thích ca dầu trọng khó giao hòa, cửa kinh bạch ngọc năng lui tới, đường đạo Tây phương thử chánh tà. Ngó thấy quyền của người ta như thế đó, hại thay, đường đi từ Ngọc Hư Cung qua cực lạc thế giới buổi nọ bị người ta ngăn đường không cho người ta đi qua, bằng không thì trở lại. Theo chúng ta lấy tình thật, thì đạo giáo sẽ chỉ điều ấy, cũng không có lạ gì với Đức Chí Tôn. Đấng mà dám đưa tay cho kẻ thù định phận, quyền năng đường ấy, để khảo dược toàn con cái của Ngài, tất nhiên là khảo dược người, mà người không có nao không có sợ. Chúng ta đủ biết quyền phép của Đức Chí Tôn hơn quyền phép Kim Quang Sứ thế nào, hơn nhiều lắm. Đối với tinh thần nhân loại đương nhiên bây giờ, đáng lẽ Đức Chí Tôn gìn giữ kỹ càng cho lắm, nhưng Ngài không cần để tâm giữ cho kỹ lưỡng điều đó mà chớ. Bởi cớ cho nên khi mở đạo, tại Từ Lâm tự Ngài đến, Ngài cầm cơ viết tên Ngài, rồi Ngài liền thăng, Ngài cho quỷ đến đặng phá, khảo dược, phá cho tiêu nền chân giáo của Ngài. Ngài đã cho phép làm, nó vẫn thi hành chớ không có sợ sệt, e lệ gì không làm. Kim Quang Sứ đã thi hành trong 20 mấy năm, cả thánh thể Đức Chí Tôn, và toàn thể con cái của Ngài nam, nữ cũng thế, đang bị tay người làm tàn hại, đủ mưu lược, đủ mưu trước đặng hại cho thất đạo. Không một điều gì, không một mưu trước gì, mà người không dùng, không mưu trước gì người không làm đặng tàn phá thánh thể của Đức Chí Tôn. Nhưng, không phải dễ dầu quyền lực Kim Quang Sứ bao nhiêu đi nữa, cũng chưa qua khỏi cái mức của Đức Chí Tôn đã gạch sẵn cho con cái của Ngài đi, thì chúng ta ngó thấy đủ bằng cớ đoạt đặng. Ngộ nghĩnh thay, tuy biết, hay là không biết mình không chịu cho Kim Quang Sứ biết, Đức Chí Tôn cho thử con cái của Ngài đặng bỏ cái phàm lấy cái thánh. Bần đạo đọc truyện sử còn nhớ buổi nọ, trước khi Hàn Tín vào quan trung, Trương Tự Phong có đưa cho một giác thư đặng được trọng dụng, Ngài đã đưa gươm hùng kiếm tất nhiên là gươm thư hùng, có một cặp, mà một cây, thì Tiêu Hà đã giữ. Còn một cây đưa ra cho người đến hớn bái công đặng nhìn Hàn Tín thâu người cho làm soái đăng đàn bái tướng. Hàn Tín đã đặng giác thơ của Trương Tự Phong lập thân danh, mà không biết thế nào người lại yểm giác thơ ấy đi, quyết lấy tài mình thi thú. Làm cho hớn bái công trọng dụng không cần phải có người tiến dẫn bằng một giác thơ. Hại thay, con người ta muốn tự mình cho người ta biết không phải dễ, cho nên Hàn Tín bị khảo dược, lấy tài bao nhiêu đi nữa, cũng không qua cái thời mà thôi. Cậy tài không được mà trái lại còn gặp giám khảo là phàn khoái làm cho Hàn Tín trổ tài trí không được, rốt cuộc lập kế gọi là ly gián, nửa đêm thoát lên ngựa về Quan Trung, tới chừng Tiêu Hà hay chạy rượt theo kịp, chừng đó mới chịu đưa giác thơ, vì cảnh tự tôn, tự đại mới ra đến thế, mà cũng có cái cao thượng, nhưng rốt cuộc rồi cũng phải chịu khảo dược mới lập thân danh được hay giá trị được. Người thứ nhì nữa là Phụng Sồ cũng y như vậy, bị Trương Phi làm giám khảo thành thử lập thân danh của người cũng không phải do tài đức của mình. Đức Chí Tôn có thể định được cho mình, mà chính mình phải lập quyền do tài đức của mình. Đức Chí Tôn có thể định vị cho mình, mà mình phải lấy đạo đức của mình, mà lập phẩm vị, tất nhiên mình phải chịu khảo dược, phải thi thú cho đậu mới đoạt đặng phẩm vị cao siêu của mình. Rất phải chịu đọa lạc không thế gì chối cãi được, giám khảo ấy rất khó. Theo cái chân pháp của người còn khó định, huống chi Kim Quang Sứ người tự tôn, tự đại, không có đấng nào, một chân hồn nào tới la lót với Kim Quang Sứ cho tôi đoạt được đâu. Bởi cớ cho nên, bần đạo phải thuật buổi, mà bần đạo do thánh lệnh của Đức Chí Tôn đi mở cực lạc thế giới. Buổi ấy, bần đạo đi với cái pháp bửu bằng Vân Sa, đi ngang qua từ Ngọc Hư Cung đến cực lạc thế giới. Khi Vân Sa đi ngang qua đó, bị Kim Quang Sứ đón đường không cho đi, bần đạo đương bối rối không biết tính làm sao. Liền khi ấy ngó thấy Đức Lý Minh Vương trong pháp thân của Đức Quyền Giáo Tông Thượng Trung Nhật cầm cây gậy cà thọt nhảy ra chiến đấu với Kim Quang Sứ. Bần đạo ngó thấy cà ạch cà ròa, chân cụt chân dài nhảy cà cua, bần đạo ngồi trên Vân Sa suy nghĩ Đức Lý Minh Vương có một mình, mà làm sao đánh cho lại người ta, thấy ban đầu có một mình Đức Quyền Giáo Tông, tất nhiên Đức Lý Minh Vương, bên kia Kim Quang Sứ,
Hai đàn đánh với nhau không phân thắng bại, đủ bối không biết bao nhiêu, mà bất phân thắng bại. Hồi lâu ngó thấy Đức Lý Minh Vương đập Kim Quang Sứ một gậy, đập văn hào quang ra như lọ nồi, như đập trong bình mực văn túa xuôi ra vậy, đập thấy biến ra người thứ nhì nữa. Đằng này, cả trong thánh thể của Đức Chí Tôn có một vị chức sắc thiên phong, mà tôi không nói tên ra cản đánh người thứ nhì đó. Kim Quang Sứ biến ra bao nhiêu, thì bên này cũng hiện ra bấy nhiêu, để đánh với nhau một trận đại chiến náo nhiệt. Bần đạo ngồi trên vân xa, cũng như người ta ngồi trên máy bay, mà kháng trận vậy. Dòm riết mỏi mòn buồn ngủ, ngủ đi rồi thức dậy thấy cũng còn đánh, ngồi lâu lắm gục xuống ngủ nữa, làm 3 lần như vậy. Tới chừng lần thứ 3 tỉnh lại thấy mặt trận đầy càn khôn vũ trụ lớn quá bên mình không biết làm thế nào, mà chiến đấu cho lại, không lẽ ngồi trên vân xa này hoài, phải có phương pháp gì giúp tay mới đặng. Bần đạo vừa nghĩ như vậy, thì pháp thân bần đạo hiện ra một người nữa. Hồi bần đạo ngồi trên vân xa mặc cái áo trắng, bịch khăn trắng y như cái đạo phục của tôi đi cúng thường ngày đây, làm bằng gì không biết, mà mặc vào mình, rồi nghe trong mình nhẹ nhàng sung sướng làm sao đâu. Tới chừng xuất pháp thân của tôi ra, tôi ngó thấy mặc đồ đại phục, mà tôi đừng nhái làm theo kiểu đó, mà cũng chưa thiệt trúng. Mặc đồ đại phục, rồi tay cầm cây giáng ma sử với cây kim tiên bay giữa không trung ở trên đầu. Có người ngồi dưới vân xa, có một điều là người ngồi dưới, và người ngồi trên biết hiểu như một người vậy. Dòm thấy mặt trận lớn quá, mới cầm cây kim tiên, còn giáng ma sử thì không có hình tướng pháp bửu ấy vô vi. Cây kim tiên của Cửu Tiên cảm ứng lôi âm Phổ Hóa Thiên Tôn, tất nhiên của Đức Thái Sư Văn Trọng. Ngài giao cho tôi một cây pháp giới, chừng vô nhà Tịnh mới ngó thấy. Pháp giới ấy để triệt quỷ đừng cho nó lộng trong đền thánh của Đức Chí Tôn, và đừng cho nó phá con cái của Ngài. Đến chừng bay giữa không trung, thấy mênh mông không biết làm sao gom lại được, để vậy đánh khó thắng lắm. Ai ngờ tôi cầm cây kim tiên định vẽ vòng gom lại, thì chẳng khác nào vải cái chài vậy. Tôi cầm cây kim tiên định thần gom lại, vừa gom, thì nó thúc nhặt mặt trận ấy lại, nhỏ lần lần thấy đàn ta đã thắng Kim Quang Sứ. Bên đạo của ta là Lý Minh Vương đã diệt được bên Kim Quang Sứ. Tới chừng rốt cuộc chỉ còn Đức Lý Minh Vương đánh với Kim Quang Sứ mà thôi, đánh với nhau một hồi, Đức Lý Minh Vương đập Kim Quang Sứ một gậy, thì Kim Quang Sứ hóa hào quang đằng vân bay mất, đi qua cực lạc thế giới, phải chăng là vì lẽ ấy trong đạo giáo có nói đạo bị bế? Phải chăng, vì lẽ đó, mà đạo bị bế? Còn nói nữa, khi tới cửa cực lạc thế giới muôn ngoại, khi gần tới thấy có hai cái chông chóng ấy quay tròn luôn, nếu chúng ta lấy trí tưởng tượng chông chóng quay, thì mặt dưới lên tới mặt trên ít nữa, nó cũng 50.000 ngàn thước đặng ngăn cực lạc thế giới muôn ngoại như vạn lý trường thành không có một người nào qua lọt. Hai cửa ấy, một cửa hóa ra hào quang trắng, một cửa hóa ra hào quang đỏ hồng hồng, mới ngó thấy hai cửa ấy tôi không biết gì hết, ấy là hai cái cửa. Tới chừng tôi dùng cây giáng ma sử trong thân tôi định thần chỉ ngay vào bảo ngừng, thì nó liền ngừng lại, coi kỹ vòng tròn trắng ấy là chữ vạn. Tôi vừa biểu ngừng, thì mấy người ở cực lạc muôn ngoại chạy ùa vào, chừng vô được một mớ. Tôi chỉ bên kia biểu ngừng cũng chạy vô được một mớ nữa. Vô rồi thấy có một vị Phật đứng ở trên hai tay bắt ấn hiện xuống chữ vạn, thì chữ vạn quay nữa, thành thử họ vô được một mớ. Khi tôi bắt đứng hai chữ vạn lại, phải chăng, vì nơi cực lạc muôn ngoại có các đẳng chân hồn, đã đoạt vị, mà bị pháp giới đã bế, khiến cho tôi đi đến đó đặng bắt hai chữ vạn ngừng lại cho họ vào. Tới chừng vị Phật kia cho hai chữ vạn chạy lại, tôi dám chắc các đẳng chân hồn vô cửa cực lạc thế giới đã hết. Đó là do thánh ý của Đức Chí Tôn chớ không phải theo con mắt của chúng ta tưởng, đó là sự tình cờ. Ấy vậy, Đức Chí Tôn sai qua mở cửa cực lạc thế giới. 1. Vì đường từ Linh Tiêu Điện Ngọc Hư Cung qua cực lạc thế giới buổi nọ bị Kim Quang Sứ đón đường. 2. Các vị tăng đồ từ trước có tu mà thành, thì không thành, vì bị thất pháp bửu, nên bị đồ lưu nơi cực lạc muôn ngoại.
Đức Chí Tôn biểu qua đó dẫn các chân hồn dành để cho có ngôi vị nơi cực lạc thế giới. Phần 34, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 26 tháng 03 năm Kỷ Sửu, ngày 23 tháng 4 năm 1949. Đêm nay của chúng ta trên con đường thiên liêng bần đạo giảng tiếp sự dục tấn hằng sống. Bần đạo giảng tiếp kể từ tạo hóa huyền thiên tức nhiên cung của Đức Phật Mẫu, phi tưởng diệu thiên, cho tới hư vô cao thiên cầm quyền giải thoát cho vạn linh. Quyền ấy, quyền thiên liêng không cho bần đạo nói mà may thay trong kinh, đã có minh tọa không là gì, minh tọa nói thêm nó cũng thừa không ít. Duy có cung hỗn dư nôn thượng thiên chúng ta đương thấy giờ này, đương trong đệ tứ chuyển này, thượng dư nôn đệ tứ chuyển này giao quyền trưởng quản trị phần hồn, và phần xác của càn khôn vũ trụ do nơi tay của Đức Di Lạc Vương Phật, mà trong cung ấy là cung chúng ta thấy mặt Đức Chí Tôn tất nhiên gần Đức Đại Từ Phụ hơn hết. Khi giảng Ngọc Hư Cung, Linh Tiêu Điện bần đạo có nói Đức Chí Tôn tất nhiên Đại Từ Phụ, nhưng khi đến Ngọc Hư Cung là vị Thượng Hoàng, mà thôi chớ không phải Đại Từ Phụ. Cung hỗn dư nôn thượng thiên ngài đến với hình thể danh từ là một vị Đại Từ Phụ. Chúng ta ngó thấy như dân Do Thái được đoạt Pháp đã quy liễu được về cung hỗn dư nôn thượng thiên, thì thấy Đức Chí Tôn tất nhiên Đại Từ Phụ hiện hình là Jehovah giáo hóa họ, đồng sống với họ, bần đạo dám chắc được hạnh phúc đó không chân linh nào không mơ ước. Chúng ta là người Tàu, nếu đoạt Pháp về được nơi cung hỗn dư nôn thượng thiên, thì chúng ta thấy Đức Đại Từ Phụ đến với hình ảnh Hồng Quân Lão Tổ. Người Ấn Độ tùy theo trường hợp hành động của họ mà Đức Đại Từ Phụ sẽ đến với hình ảnh Brahma, Shiva, hay là Krishna. Cung ấy là cung vạn linh hiệp nhất linh đó vậy, cung ấy là cung chánh pháp của đạo Cao Đài, để tại mặt thế này cho nhân loại đoạt đến. Chúng ta thấy nơi cung ấy Đức Chí Tôn cho những kẻ giàu đoạt Pháp hay không đoạt Pháp, cũng vẫn về hiệp một cùng Đức Chí Tôn, rồi chính mình Ngài đến đặng giáo hóa, đặng dạy dỗ. Chính mình Ngài đến đặng cùng chung sống con cái của Ngài. Trong buổi giáo hóa, Ngài không tiếc chi với con cái của Ngài. Đức Nguyệt Tâm chân nhân tất nhiên là Đức Trưởng Đạo có nói, làm cha nuôi nấng ân cần, làm thầy lại nhượng phẩm thần ngôi tiên. Nếu chúng ta muốn thấy hiện tượng ấy là khi đến cung hỗn dư nôn thượng thiên chúng ta mới ngó thấy được hạnh phúc ấy. Lại nữa, nơi cung hỗn dư nôn thượng thiên cốt yếu là nơi chung hợp cùng các đấng chân hồn cao siêu, trí thức, thông minh, kể từ bậc tiên thiên cho tới Phật vị, đều đến ở nơi đây. Ở nơi đây đặng tạo dựng đại nghiệp của mình, cả toàn thể trong càn khôn vũ trụ, hoặc tiêu diệt, hoặc biến sanh, cũng do nơi đó cầm chân pháp quyết định. Nơi đây nhất là nơi quyết định chương trình Long Hoa Đại hội của toàn thể vạn linh trong càn khôn vũ trụ. Bởi cớ về nơi đó thấy họ, thì thầm tưởng niệm không giờ phút nào sao lãng, không giờ phút nào không niệm danh của Đức Chí Tôn, sống trong Đức Chí Tôn và hình ảnh hiệp một cùng Đức Chí Tôn. Vì cớ cho nên đạo Pháp nhà Phật đã nói, nếu chúng ta đã xuất hiện ra, biến tướng ra, đến ngày giờ nào chúng ta trở lại đặng, tất nhiên là ngày ấy chúng ta đoạt Pháp, đoạt đạo đó vậy. Ấy vậy nơi cung hỗn dư nôn thượng thiên gọi là cung định, cung Pháp. Tại sao cung định, cung Pháp? Bởi cớ cung ấy vạn linh phải hiệp cùng nhất linh, hình ảnh của Đức Chí Tôn tên tuổi của người. Chúng ta đã ngó thấy các vị đại tiên ngự nơi đó, chính nơi đó là cung hỗn dư nôn thượng thiên. Kỳ tới bần đạo sẽ dắt con cái của Đức Chí Tôn qua Bạch Ngọc Kinh là hình ảnh của bát quái đài chúng ta, để tại mặt thế này. Phần 35, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 30 tháng 03 năm Kỷ Sửu, ngày 27 tháng 4 năm 1949. Bần đạo hôm chúng ta trên con đường thiên liêng nay giảng tiếp dục tấn của hằng sống. Bần đạo xin cả thảy đều để ý buổi thuyết giảng hôm nay cho lắm, vì nó có bí pháp đoạt đạo trong ấy. Phải để tâm hạng nhất là nghe và nhớ, trụ cả đức tin mình nơi Đức Chí Tôn đặng đoạt cơ giải thoát. Chúng ta tu, chỉ mong có bao nhiêu đó, cần yếu tu là chắc đoạt được cơ quan giải thoát mà thôi. Kỳ rồi bần đạo có dẫn toàn thể tinh thần con cái của Đức Chí Tôn được vào cực lạc thế giới nhất là chúng ta được xem biết rõ kim tự tháp,
Đêm nay Bần Đạo rủ cả thảy vô lôi âm tự, cũng như Bần Đạo, đã đến trình diện với Đức Di Đà. Bởi Đức Di Đà đã giao quyền lại cho Đức Di Lạc, giao quyền chưởng quản càn khôn vũ trụ. Đức Di Lạc ngồi ngự nơi Kim Tự Tháp, còn Đức Di Đà trở vào ngự nơi lôi âm tự. Khi đến đó chỉ học các triết lý Phật giáo từ tạo thiên lập địa đến giờ, cả triết lý ấy, để tại mặt thế gian này, duy nhân sanh không có tu, nên không có đoạt pháp, không có điều gì bí ẩn cả. Phật giáo cơ giải thoát cũng để tại mặt thế gian này, từ thượng cổ đến giờ chỉ có nền Phật giáo tối cổ nhất, một nền tôn giáo mẹ của các nền tôn giáo khác. Vào đây Bần Đạo được nghe thấy thuyết pháp của Đức Di Đà nơi đó là nền tôn giáo tối cổ của nhà Phật. Khi Bần Đạo đến lôi âm tự, liền khi đó Bần Đạo nghe tiếng chuông kêu. Trong tiếng chuông ngân ấy, lại có tiếng biểu Bần Đạo phải lên pháp xa tức nhiên vân xa, đặng đi đến Bạch Ngọc Kinh. Hai bên có hai tiên nữ và thần đồng điều khiển cái pháp xa ấy thúc giục Bần Đạo đi. Bần Đạo dòm thấy dường như họ hôi xa thúc giục Bần Đạo lên pháp xa ấy đặng đi. Ngày kia vào nhà Tịnh có, thì giờ Bần Đạo sẽ tỏa cái tướng, và cái hình của nó. Khi pháp xa ấy dung rui, trên con đường thiên liên hằng sống ấy, Bần Đạo đi ngang cung hỗn dư luân thượng thiên là nơi Đức Di Lạc đã thâu pháp, đã định vị nơi đấy. Bần Đạo có tỏa mà trong tâm còn mờ hồ không biết tại sao, vì lẽ gì Đức Phật Mẫu là mẹ phải chịu dưới quyền con là Đức Di Lạc, trong bụng coi hơi bất mãn. Liền khi ấy Bần Đạo ngó thấy cái tướng hình của Đức Phật Mẫu đứng đàn trước, còn Đức Di Lạc ở đàn sau lưng quỳ xuống đưa hai bàn tay lên, đặng tỏ cho Bần Đạo hiểu dầu cho người con ấy mạnh mẽ. Quyền hành thế nào mà quyền mẹ cũng vẫn là quyền mẹ, không thể gì qua được, Ngài chỉ tuân theo mạng lệnh của Đức Phật Mẫu đặng trị thế mà thôi. Bần Đạo dung rui, luôn không có ngừng lại, cái pháp xa ấy đi mãi mãi trên con đường thiên liên hằng sống, không thế gì luận cái thời gian ấy đặng. Thoạt tiên chúng ta thấy phía xa xăm có ánh sáng chói rọi cũng như mặt trời mọc buổi sáng, đằng xa xăm ngó thấy một ánh sáng chiếu diệu cũng như một vừng thoại khí, khi pháp xa của Bần Đạo đến thấy hào quang chiếu diệu chói vào pháp xa sáng rỡ, dường thể ánh sáng đèn pha ở thế gian này vậy. Hào quang ấy chiếu vào mình của Bần Đạo, trong mình của Bần Đạo xuất hiện một bóng hào quang trở lụng lại lạ lùng lắm, pháp xa đi đến chừng nào, thì sự vui sướng trong mình càng tăng lên mãi. Ngồi trên pháp xa ấy, mà Bần Đạo mê man không biết mình ở nơi nào, sự vui sướng vô cùng tỏa, không thể nào tỏa bằng ngôn ngữ cho hết đặng. Lại gần tới còn thấy một vật khác thường quái lạ, nhưng nó là một tòa thiên các đẹp đẽ lắm. Màu sắc đổi thay sáng rỡ, mà cả thoại khí bao quanh làm như thể vận chuyển hình trạng của nó vậy. Lầu đài chớn chở, mà nó là con vật sống chớ không như gạch đá của chúng ta làm đây, nó vận hành như con vật sống vậy, thay đổi màu sắc vô cùng vô biên, bí pháp ấy không thể gì tả đặng, ngó thấy đặc sắc lắm. Nhà cửa ở thế gian này là con vật chết, nơi Bạch Ngọc Kinh là con vật sống. Biến hóa thay đổi như thể vận hành, xung quanh thoại khí bao trùm từ Nam chí Bắc, từ Đông qua Tây, khối lửa ánh sáng ấy chúng ta ngó thấy như mặt trời vậy, mà ánh sáng mặt trời thì nóng nực, bực bội, còn ánh sáng nơi tòa Bạch Ngọc Kinh lại dịu dàng và huyền bí lắm, sung sướng khoái lạc lắm. Tại sao đài các nó là con tử vật mà nó sống là do nơi đâu? Nếu biết được thì không có lạ gì. Nơi Bạch Ngọc Kinh nó là hỗn dư nền khí, biến hình hỗn dư nền khí ra là khí sanh quang của chúng ta đã thở, đã hô hấp, khí để nuôi cả sanh vật sống, ta sống cũng do nơi nó xuất hiện, mà biểu làm sao không sống. Khi Bần Đạo ngồi trên pháp xa đến thấy các chân linh hằng hà sa số, bao vây trước cửa la liệt không thể đến. Pháp xa vừa ngừng Bần Đạo bước xuống thấy ba cửa nơi Bạch Ngọc Kinh có 12 vị thời quân mặc khôi giáp tay cầm bửu pháp đứng cản đường không cho thiên hạ vô, Bần Đạo giận quá chừng quá đổi. Ba cửa ấy xa nhau, mỗi cửa có 4 người giữ, Bần Đạo muốn nói chuyện, thì ba cửa ấy gom lại, 12 người họp lại đứng trước mặt Bần Đạo hỏi, vì cớ nào không cho người ta vô? Vừa hỏi thì họ bở gô nói người ta biểu đừng cho vô, nói người ta biểu,
thì Bần Đạo liền biết là Kim Quang Sứ biểu nó xúi nó, đừng cho các chân linh vào Bạch Ngọc Kinh. Giận qua dây mặt ra ngoài biểu các chân linh vô, họ tràn vô nghe một cái ào, dường như nước bể bờ chảy vào Bạch Ngọc Kinh vậy. Tới chừng các chân linh vô hết, liền biểu 12 vị thời quân vô, biểu họ đi, rồi đứng dòm cùng hết thảy coi còn ai ở ngoài nữa không. Bần Đạo vác cây giáng ma sử đi vô Bạch Ngọc Kinh sau hết. Bạch Ngọc Kinh chia ra làm 3 căn, cửa chính giữa các vị Phật cao siêu ngự. Mình đứng dây vô, phía bên tả là phái nữ, phía bên hữu là phái nam. Bần Đạo nghe đi rần rần rộ rộ bên kia, thì thấy hình bóng chiếu qua vách mà thôi, tấm vách thật lạ lùng trong trắng giống như sương sa vậy. Buổi đầu Bần Đạo không để ý đi tới nữa thấy cả thảy, đều có ngôi vị của họ sẵn. Bần Đạo được vô cửa thấy họ ngồi có chỗ hết, còn mình bơ thờ vác cây giáng ma sử đi vô không biết đi đâu. Nói sao người ta có chỗ ngồi còn mình không có. Vừa nói rồi, thì thấy có người đứng gần bên mình, mà không hay. Họ trả lời, cái ngai của ngài kia. Bần Đạo dòm lên thấy cái ngai tốt lắm, thấy rồi, mà trong bụng hồ nghi nói không biết họ có gạt mình hay không. Bần Đạo sợ, vừa sợ, thì có người nói, chính cái ngai đó là của ngài. Từ thử đến giờ dầu vàng kiếp sanh chịu khổ, để tạo vị nơi mặt thế gian này, cũng không bằng ngồi được trên đó. Nơi đó sung sướng lắm, sung sướng làm sao đâu. Trong bụng nói làm sao lên được trên đó, vừa tính rồi, thì dường như có nấc thang. Bần Đạo lên ngồi rồi, thì thấy trước mặt của mỗi người, đều có vật ăn, và rượu, để uống. Bần Đạo nói, sao họ có ăn còn mình không có? Vừa nói rồi, thì có một trái đào tiên, và một chung tiên tửu. Ở đó tưởng, muốn cái gì, đều có hết, nhất nhất không có món gì mình tưởng muốn, mà không có. Tôi tưởng ở thế gian giàu muôn triệu kiếp sanh, cũng chưa có cái sang trọng sung sướng giường đó. Long Hoa hội đó, Long Hoa hội chúng ta đang ngự tại Bạch Ngọc Kinh đó vậy. Đức Chí Tôn cho Bần Đạo thấy trước, và ngó thấy các chân linh ngự trước đó đặng ngày kia con cái của ngài cũng ngự như vậy. Bần Đạo làm chứng đặng nói lại với con cái của ngài. Tôi tưởng, nếu chúng ta đoạt được cơ giải thoát về hiệp một cùng Đức Chí Tôn được ngồi hưởng ngôi vị nơi đó, chúng ta đã đầu thai chịu cái khổ của đời, mà lập vị mình. Đối với cái khổ hạnh muôn kiếp của mình nó trả lụng lại một cách vô đối. Nếu có thấy mới tưởng tượng rằng Đức Chí Tôn chẳng hề khi nào chịu thiếu nợ ai cả. Rất hạnh phúc cho kẻ nào dám cả gan cho ngài vay, rất hạnh phúc cho những kẻ nào biết yêu ái, biết làm tôi tớ cho ngài sẽ đáp lại cái ơn ấy cho mình. Tới chừng đấng ấy làm tôi tớ lại cho mình, thì không có cái hạnh phúc hay giá trị gì ở mặt thế gian này bằng đặng. Bây giờ, nói đến mấy bà, ở bên kia, bên đây chỉ thấy cái bóng của họ đi, mà thôi, không biết tại sao dựng tấm vách cản ngăn không cho thấy, không biết tại sao vậy. Dựng tấm vách ấy quá chừng, lại gần coi như sương sa vậy, thò tay vào, thì nó lủng, rút tay ra, thì nó nhíp lại, bằng cái gì không biết. Bần Đạo lại có tánh tọc mạch, giận quá, muốn làm sao cho ngó thấy bên kia. Trong bụng vừa tính như vậy, thinh không nó chạy vẹt ra một bên, chưa một chỗ trống, ngó thấy bên kia toàn nữ phải không, thấy sung sướng làm sao đâu, sung sướng lắm mấy bà ơi. Bên nam thế nào, thì bên nữ cũng vậy, trên cạnh đó họ lịch sự lắm, vì cái pháp thân của họ thiên biến vạn hóa, nơi Bạch Ngọc Kinh, nên họ lịch sự lắm, không biết thế nào, mà họ lịch sự quá vậy. Mấy bà muốn lịch sự, thì ráng tu đặng về cảnh ấy sẽ lịch sự chớ ở thế gian này không có gì lịch sự đâu. Kể từ ngày Bần Đạo hội được Long Hoa hội thiên liêng rồi, thì không còn muốn sống nữa. Muốn chết đặng có về cảnh ấy, ham chết làm sao đâu, ở càng thấy thêm bực bội, trông cho nó chết đặng có về cảnh ấy, mà thôi, mà chết không đặng. Nếu ai không phải tinh thần cao siêu, thì Đức Chí Tôn không dám cho họ ngó thấy. Nếu bất tử người nào được ngó thấy tôi tưởng họ điên đi mà chớ, hay họ tự vận đặng về cảnh ấy, đặng hưởng sung sướng, tự vận về cảnh ấy không đặng. Trái lại còn phải xuống uổng tử thành ở một thời gian, để đền tội, rồi đầu thai trở lại nữa,
ráng tu, rồi về đừng có nóng nảy. Hạng nhất là mấy người ở trên núi kia, mấy ông đào núi, cạo đầu tròn vo, không phải làm như thế mà đặng đâu, đừng có lật đật. Khi Bần Đạo vô trong từ phụ muốn biết ổng là ai, ông này có phải là Đức Ngọc Hoàng Thượng Đế, mà ổng có phải là một người không? Làm sao cho tôi được biết ổng với? Tôi vừa tưởng thì xa lắm, thấy cái gì bao phủ như tấm màn che vậy, vô gặp rồi biết ổng ở trỏng. Có tấm màn che ý muốn cái màn này vạch ra đặng thấy ổng, vừa muốn, thì cái màn ấy hé vạch ra, dường như có từng có nứt xa lắm, không thể gì tỏa đặng, kế đó ngó thấy ổng bước ra mặc áo trắng, bịch khăn trắng giống như bộ đồ tiểu phục của giáo hữu mặc vậy, cũng có một hai miếng vải lồng thòng sau lưng, trâu bạc trắng coi đẹp lắm, thấy thương làm sao đâu. Trong bụng nói ổng ngồi tại Linh Tiêu Điện, mình ngó thấy ổng mặc bộ đồ khác, không lẽ hai người, chắc không phải ổng. Vừa nói rồi thì thấy ổng bước ra đứng ngay chính giữa, ngó ngay Bần Đạo, dường như thể biểu con coi đây, ngó ngay lên ổng thấy đạo hào quang chiếu dịu ra, tay cầm cây gậy coi đẹp lắm. Cây gậy của ổng quẩy cái bầu, bên mình ổng mang một cái bị, mặc bộ đồ Ngọc Hoàng Thượng Đế, nắm ngang cây gậy trên tay thành cây đòn cân, ổng kéo cái bầu ra thành cái giá cân, ổng kéo cái bị ra thành trái cân, ba món báu ấy hiệp lại thành cây cân thiên liêng, mà chính mình đã thấy ổng nơi Linh Tiêu Điện, không còn ai xa lạ nữa, cũng đại từ phụ, nhưng thiên biến, vạn hóa của ổng mà tạo ra càn khôn vũ trụ vậy. Vì cớ cho nên dầu cho một cái bông chúng ta chưa chắc là một vật, nếu chúng ta bẻ nó một cách vô lối, rủi phải nhầm sanh mạng của Phật, thì khó mà tu lắm. Còn thú, nếu chúng ta nói nó là một vật mà biết đâu trong nó là một vị Phật Bồ Tát đương chuyển kiếp, nếu mình ăn thịt, nhằm nó ngày kia nó về trẻn nó ngồi ngang mình, nó nhắc, kiếp trước Phật có ăn thịt tôi, nhắc nội bao nhiêu đó cũng đủ mang bầu, quải gậy, mà tái kiếp nữa. Chúng ta ngó thấy nơi thế gian này, hằng hà sa số con vật, mà biết đâu trong con vật lại có một vị Phật Bồ Tát đương tái kiếp, để tạo liên đài, rủi thay ta ăn, nhằm thì khó đoạt vị lắm. Vì cớ cho nên Đức Chí Tôn biểu chúng ta trường chay là phải vậy. Chừng ngó thấy rồi còn tọc mạch nữa, muốn biết hết Bạch Ngọc Kinh, vì thấy Bạch Ngọc Kinh lớn lắm, đi biết chừng nào cho cùng, coi biết chừng nào cho hết. Liền vô thưa thầy, cho con coi toàn thể trong Bạch Ngọc Kinh, vừa nghĩ rồi dường như ổng đã biết, ổng bước lại gần cái đôn này, để gần Bần Đạo, mà Bần Đạo không hay. Đến chừng Đức Chí Tôn cầm cây gậy gõ vào cái đôn ấy biến ra một ông già, nhưng Bần Đạo không biết tên gì. Từ đó đến giờ Bần Đạo chỉ gọi là ông đôn mà thôi, chớ không biết ổng gì cả. Nhờ ổng dắt Bần Đạo đi cùng khắp nơi này qua nơi khác, mỗi cảnh các chân linh đều thu nhỏ lụng lại như hòn non bộ vậy. Bần Đạo đi cùng Bạch Ngọc Kinh, mà sợ có chỗ còn sót nữa. Đi mệt quá, đi bằng chân linh, mà cũng biết mệt, càn khôn vũ trụ minh mông đại hải, không có bờ bến mà thâu hẹp lại vô trong Bạch Ngọc Kinh. Cảnh giới ấy nam cũng vậy, nữ cũng vậy. Về đến cảnh giới ấy rồi đừng sợ thiếu chỗ ngồi, không có thiếu đâu. Nếu có thiếu kêu Bần Đạo thường cho. Bần Đạo dám chắc con cái của Đức Chí Tôn, không thể gì thiếu chỗ, hay bị sa thải đâu, còn dư chỗ ngồi nhiều lắm. Ở thế gian này ráng tu xin cho được về cảnh ấy, mà thôi. Còn về chỗ ở mướn phú, mướn nhà, để Bần Đạo lo cho hết thảy. Bần Đạo cho hiểu đó, cho ngó thấy đó, đặng cho mấy người tu, mà không tu, là tại mình. Đừng để sau này nói hộ pháp không nói gì hết. Nên tôi không biết, đừng có ăn gian ăn lận, nói ngược nói ngạo gì hết thảy. Bần Đạo nói có chứng thiên hạ hết thảy. Từ đây đến sau con đường dục tấn trên cảnh thiên liên hành sống đã chấm dứt. Kỳ tới Bần Đạo sẽ khởi thuyết bí pháp. Phần 36, Đức Hộ Pháp thuyết đạo tại Đền Thánh, đêm 14 tháng 03 năm Kỷ Sửu, ngày 11 tháng 4 năm 1949. Hôm nay chút, có mệt xin cảm phiền, Bần Đạo giảng có hơi lâu một trước khi Bần Đạo dìu dắt cả thảy con cái của Đức Chí Tôn vào cực lạc thế giới. Đêm nay là đêm giảng đạo.
Một triết lý cả con cái Đức Chí Tôn phải để ý cho lắm, nhất là bần đạo sẽ dẫn đến một chỗ, một lịch cảnh, mà từ thử tới giờ trong đạo Phật thường có nói là nơi niết bàn cảnh. Nhưng trước khi giảng vấn đề ấy bần đạo có đôi điều căn dặn, bởi thời giờ đã đến, có điều trọng yếu hơn hết là kết cuộc của sự quyết định tương lai nước nhà chủng tộc Việt Nam đó vậy. Bần đạo khi nói đã tỏ ra cái hình trạng đương nhiên quốc dân Việt Nam, đối với Pháp, bần đạo đã kiếm được người, mà đòi cái nợ của quốc gia Việt Nam cho kỳ đặng, không đặng phải làm thế nào? Đòi cho kỳ đặng mà thôi, bần đạo tưởng cả toàn quốc dân Việt Nam quyết định không cho người đó thất bại, mà người đó, Hoàng đế Bảo Đại, phải đòi cho kỳ đặng độc lập và thống nhất nước nhà. Bần đạo quả quyết rằng, Hoàng đế Bảo Đại sẽ đòi đặng và đòi đặng, ngài đòi đã đành, mà còn biết bảo thủ cho tồn tại biết có đặng chăng. Điều trọng yếu nhất là điều ấy, mà cần phải giữ cho tồn tại, chẳng phải quyền nơi Hoàng đế Bảo Đại, mà do toàn quốc dân. Ngài để đoạt được phận sự của ngài phải đòi cho đặng, còn bảo thủ được hay chăng là do toàn thể quốc dân không phải do nơi ngài nữa. Bần đạo căn dặn điều nữa, điều trọng yếu nữa, trong giờ phút này, không có một người nào đứng ra nói mình đại diện cho quốc dân hay mình cầm quyền cho quốc dân. Toàn thể quốc dân chưa có ai cầm quyền mình, chưa có uy quyền nào quyết định tương lai nước nhà. Toàn thể quốc dân nam nữ cũng thế, không có kẻ trộm nào dám cả gan nói tôi đại diện cho quốc dân. Dân ngô ta đã bị ăn trộm ăn cướp nhiều lắm rồi, bần đạo tưởng toàn cả quốc dân giờ phút này, họ khôn ngoan không để cho kẻ nào làm quyền hạn ấy nữa. Bần đạo nói quả quyết lần nữa, tương lai, nên hay hư, do nơi trí độ, do tài sức, do sự sáng kiến minh lẫn khôn ngoan của nòi giống Việt Nam định tương lai vận mạng của nòi giống Việt Nam, mà thôi. Nước nhà chúng ta xem lụng lại, nhất là các cơ quan trọng yếu hơn hết, cơ quan chính tay Đức Chí Tôn đào tạo cốt yếu để dành cho đến ngày nay cần dùng ấy là đạo cao đài toàn thể con cái của Đức Chí Tôn nam, nữ cũng vậy phải minh mẫn sáng suốt hơn nữa. Cốt yếu dẫn tinh thần đạo đức cho tồn tại tương lai nước nhà, sự tồn tại của nòi giống đi đến mục đích và hạnh phúc của toàn thể quốc dân nói giống Việt Nam tất nhiên nòi giống Lạc Hồng 4.000 năm tối cổ. Bần đạo có điều căn dặn cần thiết coi chừng, mở con mắt cho lớn, phải nhặt nghiêm, khôn khéo đừng để ma dắt lối, quỷ đem đường. Nó dùng mưu trước đặng phá hoại cả cơ nghiệp của chúng ta, nó quyết định thâu chiếm lại. Trót 80 năm nô lệ, họ chỉ cả 100 con đường trước mắt chúng ta, đặng họ dẫn lối lạc lầm cho cả tinh thần nòi giống phải lạc lầm đặng nô lệ lần nữa. Bần đạo chỉ một con đường cho toàn thể quyết đoán, con đường 4.000 năm từ trước tổ phụ để lại, 4.000 năm lập nghiệp, biết bao phen cường quyền áp bức dưới một chế độ đại quốc, chịu ảnh hưởng của nước Trung Hoa, từ thử tới giờ biết bao phen, cũng vì đi theo con đường ấy, đặng định quốc của mình tới ngày nay, không có con đường nào khác hơn con đường của tổ phụ dẫn đi, phải đi thôi. Điều trọng yếu hơn hết bần đạo đã có tỏa cho hiểu rằng nhà vua kia chỉ lãm chủ một tông đường, mà tông đường đó là chúa cả thảy, tất nhiên 100 tông đường khác. Nhà vua có quyền làm chúa cả hoàng đồ này, nhà vua định vận mạng tổ quốc, không phải một mình, mà độc quyền đặng, mà còn các chủ quyền khác tất nhiên những vị chủ trương các tông đường khác. Cho nên bần đạo lập ban kỳ lão tất nhiên lập ban lão thành cả quốc dân, nam cũng vậy, nữ cũng vậy, cầm quyền đặng giúp đỡ nhà vua, đặng định vận mạng cho nước nhà. Nên toàn thể trong đạo nam nữ từ 50 tuổi đổ lên phải làm thông quy cho bần đạo biết, bần đạo sẽ cậy ngoài đời nữa, đặng kêu toàn thể lão thành nam, nữ làm cho thành tựu ban kỳ lão ấy, cho kịp ngày Đức Hoàng đế Bảo Đại hồi loan, về đặng định quốc vận của mình, điều ấy đã xong. Lời cảm tạ. Tập tài cùng khó khăn, sự thiếu thốn phương tiện liệu này đã ra đời trong hoàn cảnh vô ấn loát, cũng như vấn đề vật giá gia tăng đã gây nhiều trở ngại cho sự hoàn thành quyển tài liệu này. Nhưng dù sao hôm nay nó cũng đã nên hình tướng, ấy là nhờ ở lòng nhiệt thành giúp đỡ của quý vị, kẻ công người của đóng góp tận tình, công lao của quý vị sẽ được người sau ghi ân đời đời.
Riêng toàn ban biên tập chúng tôi xin gửi đến quý vị lời chân thành cảm ơn lòng hảo tâm của quý vị, đã giúp chúng tôi sớm thực hiện được hoài bão. Ngoài ra, để tiếp tục công việc phụng sự cho lý tưởng bảo tồn truyền thống giáo lý của đạo, chúng tôi xin trân trọng ký thác quyển tài liệu này đến quý vị. Nếu thời cuộc có đổi thay, chúng tôi tin tưởng rằng mỗi người chúng ta đều phải gánh lấy sự hy sinh vô đối để đảm nhận tới cùng trách nhiệm bảo vệ truyền thống giáo lý của mình. Ban biên tập soạn thảo tài liệu Thuyết đạo của Đức Hộ Pháp. Thành phần ban biên tập: ông Nguyễn Văn Mới, ông Ngô Minh Phát, ông Lê Kỳ Thật, ông Huỳnh Văn Tân, ông Nguyễn Văn Nghĩa, ông Phan Quang Hạo, ông Trần Tấn Gặp, ông Trần Anh Dũng. Lời thuyết đạo của Đức Hộ Pháp. Con đường thiêng liêng hàng sống. Năm Mậu Tý và Kỷ Sửu, 1948 đến 1949. Tài liệu do Ban Tốc ký Tòa Thánh Tây Ninh sưu khảo. Hội Thánh giữ bản quyền.